Người anh không chỉ chiếm hữu mà còn cố chấp, không chỉ mỗi đêm đều ôm em gái ngủ, còn muốn nhốt cô lại để cưỡng ép yêu. Lúc đầu, cô cứ tưởng anh trai chỉ là bệnh hoạn chiếm hữu. Thế nhưng mỗi đêm, cô đều mơ thấy một giấc mộng vô cùng chân thật. Trong mơ đều là cảnh đỏ mặt giữa anh trai và cô. Cô gái cuối cùng cũng phát hiện, tình yêu của anh trai hóa ra là tình yêu nam nữ. Hơn nữa, anh trai lại không phải là người. Thì ra cô gái đã bị chọn, tham gia vào một thế giới trò chơi kỳ quái. Chỉ khi sống sót được 7 ngày mới có thể rời khỏi đó. Và trong trò chơi cô đóng vai em gái. Bối cảnh trò chơi là cô và anh trai là những đứa trẻ được ba mẹ nhận nuôi từ trại trẻ mồ côi. Ban đầu gia đình 4 người sống rất hạnh phúc, nhưng đến hôm qua ba mẹ bỗng nhiên mất tích. Hành vi của anh trai cũng ngày càng kỳ lạ. Lời khuyên dành cho người mới: anh trai rất yêu bạn, nên hãy ngoan ngoãn nghe lời anh. Đừng làm trái ý anh, nếu không anh sẽ tức giận đó. Lạc Lạc nhìn dòng chữ trên bảng sáng, lộ ra vẻ mặt như bị táo bón. Trong lòng nghĩ đây là cái trò chơi rác rưởi gì vậy. Nhưng khi cô mở cửa phòng ngủ định đi ra ngoài, trước mắt bỗng xuất hiện một bóng người. Lạc Lạc hoảng sợ lùi lại một bước. Tiểu Lạc, em tỉnh rồi à? Một giọng nói dịu dàng dễ nghe vang lên bên tai. Lạc Lạc lúc này mới nhìn rõ gương mặt của bóng người. Anh ấy trông rất tuấn tú, chỉ là làn da quá trắng, khiến cho môi đỏ như máu, nhìn có chút kỳ dị. Cô biết đây chính là anh trai trong trò chơi. Cô đè nén sự hoảng loạn trong lòng, dịu dàng gọi một tiếng: anh trai. Sao anh lại đứng ngoài vậy? Anh trai giơ tay xoa đầu cô, cưng chiều nói: vì anh vừa nấu xong bữa sáng, định gọi con sâu lười em dậy ăn cơm. Lạc Lạc lập tức cảm thấy một luồng khí lạnh từ đỉnh đầu lan khắp cơ thể. Tay của chàng trai này còn lạnh hơn cả đá. Đây không phải nhiệt độ người sống có thể có, cho nên người đàn ông trước mặt rất có khả năng là quỷ. Ngay lập tức cô chỉ cảm thấy da đầu tê dần. Nhưng không thể phủ nhận tay nghề nấu ăn của anh trai rất tốt. Cô ăn hết một sừng bánh bao hấp, lại uống một bát cháo gà đầy ú ụ. Lúc này, ánh mắt nhìn anh trai cũng dịu đi vài phần. Người đàn ông đảm đang thế này, dù là quỷ cũng được. Sau khi ăn sáng xong, anh trai chuẩn bị đi làm. Anh dặn dò Lạc Lạc ở nhà phải ngoan ngoãn, nhất định không được ra khỏi nhà. Lạc Lạc giả vờ ngoan ngoãn gật đầu. Thế nhưng khi anh trai chuẩn bị ra ngoài, bỗng nhiên quay đầu lại. Tiểu Lạc có phải quên gì rồi không? Lạc Lạc trong đầu toàn dấu chấm hỏi, nhưng lại không dám hỏi. Anh trai nhìn vẻ mặt ngơ ngác của cô, khóe môi khẽ cong, rồi cúi xuống hôn lên môi cô. Cảm giác lạnh lẽo nhưng mềm mại, khiến Lạc Lạc chưa kịp phản ứng. Đến khi anh trai xoay người rời đi cô mới bừng tỉnh. Cô đưa tay sờ lên môi mình. Một cảm giác rợn tóc gáy khiến cô lạnh toát cả người. Cô nhớ lại câu nhắc nhở trong nhiệm vụ tân thủ: anh trai là người yêu bạn nhất. Tình yêu này chẳng lẽ là tình yêu nam nữ? Nhân lúc anh trai rời đi, cô bắt đầu làm quen với môi trường biệt thự. Trong phòng khách biệt thự có một bức ảnh gia đình khổng lồ. Ảnh gia đình chụp cả 4 người họ. Khi cô rời mắt đi, ánh sáng lại tập trung vào đôi mắt trong ảnh của anh trai. Đôi mắt đó di chuyển theo hành động của cô. Cô lập tức nhìn lại ảnh gia đình, nhưng bức ảnh lại trở về bình thường. Ngôi nhà này đúng là khắp nơi đều kỳ quái. Lạc Lạc chùn bước. Cô đi lên thư phòng tầng 2. Trên bàn làm việc bày đầy tài liệu lộn xộn. Lạc Lạc tiện tay lật xem, toàn là manh mối vô dụng. Lúc này ánh mắt cô chuyển sang ngăn kéo dưới bàn. Ngăn kéo bị khóa bằng ổ khóa đồng. Cô không khách sáo, tìm một công cụ thuận tay, đập vỡ ổ khóa. Thấy tài liệu bên trong, lông mày cô càng nhíu chặt. Một xấp tài liệu dày toàn là hợp đồng nhận nuôi. Ngoài của cô và anh trai ra còn hơn 20 tờ khác. Mà ngày sinh của tất cả những đứa trẻ đó đều là ngày 28 tháng 11. Hiển nhiên ngày này rất đặc biệt. Nhưng cặp vợ chồng này nhận nuôi nhiều trẻ mồ côi như vậy. Vậy những đứa trẻ đó đã đi đâu? Lạc Lạc gãi đầu tiếp tục đi quanh biệt thự. Lúc này cô phát hiện biệt thự có một tầng hầm, nhưng tầng hầm dường như bị khóa từ bên trong. Lạc Lạc chuẩn bị đi tìm dụng cụ để mở, thì đột nhiên nghe thấy âm thanh cào cào phát ra từ bên trong, giống như có ai đó đang dùng móng tay cào cửa tầng hầm. Lạc Lạc cảm thấy da đầu tê dần. Xem ra bên trong không phải thứ tốt đẹp gì. Lý trí mách bảo cô không được mở cửa tầng hầm. Cuối cùng cô quyết định đi xem phòng của anh trai. Nhưng khi nhìn thấy cảnh tượng trong phòng ngủ của anh, cô lập tức ngây người. Chỉ thấy trên 4 bức tường, toàn bộ dán đầy ảnh của cô. Những bức ảnh đó ghi lại từng nụ cười, ánh mắt của cô. Có lúc đang ăn, lúc đi dạo phố, thậm chí là lúc ngủ. Không ngờ người anh trai này lại là kẻ cuồng chụp lén. Cô vốn định lục lọi phòng của anh trai, xem có bí mật gì không. Nhưng khi thấy những bức ảnh này, cô lại âm thầm rút lui khỏi căn phòng chết tiệt đó. Cô quay lại phòng khách bật tivi lên. Giờ cô không thể rời khỏi biệt thự. Xem tivi thì
có thể giúp cô hiểu thêm về thế giới bên ngoài. TV vừa bật lên đã phát ra tiếng nhiễu, nhưng nhanh chóng trở lại hình ảnh bình thường. Đang phát một bản tin thời sự, nói rằng trong hồ ở công viên vừa vớt được một xác nam. Vì thời gian quá lâu, cơ thể đã bắt đầu trương phình lên. Đúng lúc đó, Lạc Lạc bỗng trợn trừng mắt, vì cô thấy xác chết trong thư viện động đậy. Thi thể đang nằm đó chậm rãi đứng dậy, nhưng xung quanh cảnh sát và phóng viên dường như không hề phát hiện điều gì khác lạ, vẫn tiếp tục làm công việc của mình. Trên người thi thể toàn là thịt mục và chất lỏng màu nâu nhớp nháp. Khi hắn lảo đảo bước đi, chất nhầy trên người cũng bắt đầu rơi rụng nhiều hơn. Chẳng mấy chốc, hắn đã bước tới trước màn hình TV, như thể giây tiếp theo sẽ chui ra khỏi màn hình TV vậy. Lạc Lạc ngồi trên ghế sofa, không chớp mắt lấy một cái. Dù xác chết rất đáng sợ, nhưng cô có chế độ bảo vệ tân thủ 24 giờ, nên hoàn toàn không hoảng loạn. Nhưng giây sau đó, màn hình TV lại chuyển sang cảnh tuyết trắng. Lạc Lạc đợi vài phút mà không thấy trở lại bình thường, chỉ đành tắt TV. Một lúc sau, anh trai tan làm trở về. Lạc Lạc ngoan ngoãn chạy ra đón anh, khóe môi cong lên một đường cong, rồi ôm lấy cô vào lòng. Tiểu Lạc ở nhà có nhớ anh không? Lạc Lạc nhíu mũi lại. Cô ngửi thấy trên người anh trai có mùi côn sát trùng nhẹ nhẹ và một mùi tanh máu rất khó phát hiện. Em ở nhà rất nhớ anh đó. Lạc Lạc giả vờ nói ngọt. Bất ngờ môi cô lại bị chạm vào. Người đàn ông lại hôn lên môi cô, rồi giơ tay xoa đầu cô. Tiểu Lạc ngoan lắm, anh đi chuẩn bị cơm tối cho em đây. Lạc Lạc cạn lời. Tên biến thái chết tiệt này lại hôn cô lần nữa. Nửa tiếng sau, trên bàn ăn đã bày sẵn 3 món một canh. Vừa chuẩn bị ăn cơm thì anh trai liền gắp một miếng thịt đưa đến bên miệng cô. Tiểu Lạc, anh trai đút cho em. Anh trai mỉm cười dịu dàng. Lạc Lạc không ăn cũng không được, từ chối cũng không xong. Cuối cùng vẫn phải há miệng ăn miếng thịt nhỏ đó, rồi khẽ nói cảm ơn anh trai. Anh trai dường như tìm được trò vui. Sau khi Lạc Lạc nuốt xuống, hắn lại tiếp tục đút ăn. Một bữa tối khiến Lạc Lạc ăn không thấy mùi vị. Sau bữa tối, tên anh trai biến thái không tiếp tục làm khó Lạc Lạc. Cô tắm xong, nằm lên giường chuẩn bị ngủ, nhưng luôn có cảm giác trong phòng có rất nhiều ánh mắt nhìn chằm chằm từ khắp 4 phương 8 hướng. Hệ thống, sửa xong chưa? Cái thứ rác rưởi này đến bao giờ mới sửa xong hả? Thật ra ngay từ đầu Lạc Lạc đã bị ràng buộc với một hệ thống, nhưng hệ thống đó bị nhiễm virus, luôn trong trạng thái sửa lỗi. Lạc Lạc chửi rủa hệ thống này trong lòng hơn nửa tiếng. Đồ hệ thống chết tiệt. Cuối cùng cũng thiếp đi. Đúng lúc đó, có tiếng mở cửa vang lên. Một bóng người cao lớn từng bước tiến về phía giường của Lạc Lạc. Lạc Lạc đang ngủ hoàn toàn không hay biết gì. Đôi mắt sáng như sao của anh trai phát ra ánh sáng kỳ dị trong bóng tối. Cô nhìn chằm chằm Lạc Lạc rất lâu, bất ngờ đưa tay vuốt nhẹ lên mặt cô. Lạc Lạc trong mộng dùng mình theo phản xạ. Giây tiếp theo, đôi môi mỏng lại thấy lành lạnh, khiến cô choàng tỉnh. Mở mắt ra liền thấy gương mặt của tên anh trai biến thái Tiểu Lạc. Em tỉnh rồi à? Anh trai bị bắt quả tang vẫn ung dung, thậm chí còn nhìn cô bằng ánh mắt dịu dàng. Trong lòng Lạc Lạc đã chửi rủa tổ tông 18 đời nhà hắn, nhưng trên mặt lại cố tỏ ra bình tĩnh. Anh trai, sao anh lại ở trong phòng em? Biệt thự lớn thế này chỉ có hai chúng ta thôi. Anh trai hơi sợ vào ban đêm, có thể ngủ cùng Tiểu Lạc không? Giọng điệu của anh trai như hỏi ý kiến, nhưng lại không cho phép từ chối. Khóe miệng Lạc Lạc giật giật, muốn hét lên thật to. Người đáng sợ nhất chính là anh đó. Nhưng vì tiếc mạng, cô vẫn im lặng. Được rồi, anh trai, nhưng em có một điều kiện. Trên giường anh không được chạm vào em. Nếu không, cô sợ mình chưa chết trong game, mà bị tên tảng băng di động này đông chết. Anh trai mỉm cười gật đầu. Lạc Lạc nhích người sang bên, chừa ra một nửa giường cho anh trai. Kết quả là sau khi nằm xuống, anh trai lại bất ngờ hôn nhẹ lên khóe môi cô. Tiểu Lạc, ngủ ngon. Lạc Lạc không nhịn được mở miệng. Anh trai, có thể đừng hôn môi em nữa không? Không thể. Anh trai từ chối không chút do dự. Lạc Lạc nghiến răng, cố nhịn xuống. Cô mơ mơ màng màng lại chìm vào giấc ngủ. Nhưng lần này lại mơ một giấc mơ kỳ lạ. Nội dung trong mơ có chút xấu hổ. Cô lại mơ thấy tên anh trai biến thái đó. Sáng hôm sau tỉnh dậy, không biết từ khi nào, anh trai đã rời khỏi phòng. Cô chỉ cảm thấy toàn thân rã rời mềm nhũn, không có chút sức lực. Chẳng lẽ do ngủ cạnh tên biến thái đó cả đêm nên bị cảm lạnh rồi? Bị đông lạnh, cảm mất rồi. Lạc Lạc vừa ngáp vừa đi vào nhà vệ sinh. Kết quả bị hình ảnh trong gương dọa cho giật mình. Không phải vì thấy ma nữ trong gương,
mà là vì trên cổ cô có đầy dấu đỏ. Dấu đỏ, chẳng lẽ tối qua muỗi nhiều vậy? Cắn mạnh thật đấy. Lạc Lạc bĩu môi. Lúc này mới phát hiện môi mình cũng hơi sưng đỏ. Rửa mặt xong xuống phòng khách. Anh trai đã chuẩn bị bữa sáng xong. Thấy Lạc Lạc xuống, hắn mỉm cười chào hỏi. Mặt Lạc Lạc đỏ bừng. Không kìm được nhớ lại giấc mơ tối qua. Giấc mơ đó thật quá mức chân thực. Anh trai nhìn cổ cô với ánh mắt đầy ẩn ý. Ngủ ngon không? Lạc Lạc ngượng ngùng gật đầu. Ngủ cũng được. Chỉ là tối qua có nhiều muỗi quá. Cắn cổ em mấy cái to tướng. Nhưng khi cô thấy làn da trắng bệch của anh trai thì lại cảm thấy kỳ lạ. Sao muỗi không cắn anh ấy nhỉ? Anh trai khẽ nhếch môi cười. Xem ra ngay cả muỗi cũng thích Tiểu Lạc hơn. Lạc Lạc lặng lẽ nhìn tên anh trai biến thái đang diễn trò. Ăn sáng xong, trước khi đi làm, anh trai như thường lệ hôn tạm biệt cô một cái. Lạc Lạc từ chống cự đến chấp nhận, cuối cùng chỉ còn biết coi như bị muỗi cắn. Sau khi anh trai rời đi, Lạc Lạc không có việc gì làm lại mở tivi. Kết quả vẫn chỉ là màn hình Nhiễu Tuyết loang lổ. Cô đang định tắt tivi thì đột nhiên nghe thấy từ tầng hầm vang lên tiếng đập cửa cộc cộc. Lạc Lạc tò mò đi đến, lớn tiếng hỏi, ai ở trong đó? Vừa dứt lời, tiếng đập cửa lập tức im bặt. Phòng khách trống rỗng lập tức rơi vào yên tĩnh rợn người. Cho đến một lúc sau, một giọng nói khàn khàn, khó nghe vang lên sau cánh cửa. Lạc Lạc, là mẹ đây. Mau thả bọn mẹ ra ngoài đi. Lạc Lạc vẫn dửng dưng, tôi còn là ba của cô đấy. Tùy tiện nhận người thân, tưởng tôi dễ lừa sao? Từ dưới tầng hầm lại vang lên giọng của một người đàn ông. Giọng người đàn ông đầy đau đớn, Lạc Lạc, là ba đây. Cứu ba mẹ với. Lạc Lạc đảo mắt, tôi là trẻ mồ côi mà. Làm gì có cha mẹ chứ? Lời vừa dứt, tầng hầm rơi vào im lặng. Rồi giọng người phụ nữ khàn khàn vang lên một cách kỳ quái. Có thể nào là con là đứa con nuôi mà bọn ta nhận về. Bọn ta là cha mẹ nuôi của con. Lạc Lạc giật mình, lấy tay che miệng, kinh ngạc nói, thì ra là cha mẹ nuôi thân yêu của con. Sao hai người không nói sớm? Tầng hầm lại rơi vào im lặng trong chốc lát. Giọng mẹ nuôi đầy sợ hãi, Lạc Lạc, mau cứu bọn ta, anh trai con phát điên rồi. Nó giam giữ hai đứa bọn ta dưới tầng hầm. Nó là một kẻ điên chính hiệu. Về lời nói đó, Lạc Lạc tỏ ra đồng tình. Tên anh trai biến thái này đúng là đầu óc có vấn đề. Lạc Lạc rụt rè nói, con không dám đâu. Con sợ anh ấy sẽ trừng phạt con. Vừa dứt lời, giọng mẹ nuôi càng gấp gáp hơn, anh trai, có thể không phải là anh trai của con. Nếu con không thả bọn ta ra, người tiếp theo gặp nạn sẽ là con đấy. Ngay cả anh trai con đã chết rồi. Kẻ ở ngoài kia là một con quái vật. Một con quái vật khoác ra anh trai con. Ngay lúc đó, sau lưng Lạc Lạc, bất ngờ vang lên giọng nói lạnh lùng của anh trai. Tiểu Lạc đang nói chuyện với ai thế? Lạc Lạc lập tức cứng người lại, toàn thân dựng hết tóc gáy. Sao tên biến thái này đột nhiên quay lại? Tiếng nói trong tầng hầm cũng biến mất. Xem ra cha mẹ nuôi bị nhốt kia rất sợ hắn. Lạc Lạc quay đầu lại, cười gượng, anh trai, sao anh lại về rồi? Anh trai lạnh lùng liếc nhìn cửa tầng hầm, rồi khẽ nhếch môi cười, quên lấy đồ nên quay lại. Lạc Lạc ngoan ngoãn gật đầu, vậy anh mau đi lấy đi. Anh trai bất ngờ hỏi, Tiểu Lạc, không có gì muốn hỏi anh sao? Lạc Lạc ngơ ngác. Sao cơ? Không hiểu anh trai đang nói gì. Ánh mắt sâu thẳm của anh trai khiến Lạc Lạc lạnh cả sống lưng, nhưng không dám biểu hiện ra. Ba mẹ không mất tích, mà bị anh nhốt dưới tầng hầm. Không định hỏi lý do sao? Lạc Lạc gượng cười còn khó coi hơn cả khóc. Anh trai làm vậy nhất định có lý do của anh trai. Bất kể anh trai làm gì, cô cũng sẽ ủng hộ anh trai. Văn Ngôn cúi người hôn lên trán cô, Tiểu Lạc ngoan lắm. Chỉ cần nhớ rằng, dù anh trai có làm gì, cũng là để bảo vệ em. Ba mẹ muốn hại em, người ngoài đều là kẻ xấu. Chỉ có anh trai là người yêu em nhất. Em phải mãi mãi ở bên anh trai, không được rời xa anh trai. Lạc Lạc rụt người lại, em biết rồi, anh trai. Em sẽ không rời xa anh. Anh trai trở về phòng mình, lấy một món đồ gì đó rồi rời đi. Lạc Lạc không biết hắn đã lấy gì, nhưng ngửi thấy mùi máu tanh nồng nặc. Sau khi anh trai rời đi, tầng hầm vẫn im ắng. Lạc Lạc khẽ gọi, ba mẹ, anh trai đi rồi. Mình nói chuyện tiếp đi mà. Nhưng không có ai trả lời cô. Lạc Lạc chán nản quay lại phòng khách. Vừa ngồi xuống sofa, màn hình tivi đầy Nhiễu Tuyết đột nhiên trở lại bình thường. Sáng nay lúc 9 giờ 15 phút, Cục Công an thành phố đã vớt được một xác chết nam tại hồ trong công viên Dung Hồ.
Một nam phóng viên cầm micro, đang đưa tin, nội dung giống hệt hôm qua. Đột nhiên, xác chết nam từ từ đứng dậy. Phóng viên và cảnh sát trong màn hình vẫn không hề để ý. Xác chết tiến gần về phía màn hình TV. Không biết có phải ảo giác không? Lạc Lạc ngửi thấy mùi xác thối. Giây sau đó, đồng tử cô có rút lại. Chỉ thấy cánh tay của xác chết vươn thẳng ra khỏi màn hình TV. Cánh tay mục nát nặng nề, nước dơ đục ngầu và dịch nâu đặc sệt rơi xuống nền nhà sạch sẽ. Ánh mắt nhìn thấy xác chết gần như đã bò ra khỏi màn hình. Lạc Lạc cũng dần trở nên căng thẳng. Sàn nhà bị bẩn rồi, anh trai mà thấy chắc sẽ nổi giận lắm. Đôi mắt trong veo của cô hiện lên chút hối hận. Lúc này xác chết đã bò ra hoàn toàn và đang tiến lại gần cô hơn. Bầu không khí ngày càng căng thẳng. Thế nhưng đúng lúc đó, Lạc Lạc bất ngờ rút ra một cây lau nhà, rồi nhét vào tay xác chết. Nghiêm túc nói, anh làm bẩn sàn nhà thì phải có trách nhiệm lau sạch nó. Xác chết hoàn toàn đơ người. Phản ứng lại thì lập tức vứt cây lau xuống đất, rồi lại tiếp tục tiến về phía Lạc Lạc. Trên ngực còn phát ra ánh sáng đỏ kỳ dị. Cùng lúc đó, cửa tầng hầm lại đột nhiên vang lên tiếng đập dữ dội. Thả bọn tôi ra ngoài. Xác chết nam khựng lại, có vẻ rất nhạy cảm với tiếng của hai người trong tầng hầm. Nhưng giây tiếp theo, cơ thể mục nát ấy lại lao về phía Lạc Lạc. Lạc Lạc nghiêng người nhẹ một cái, tránh được đòn tấn công đó. Cô lẩm bẩm một mình, thứ này trông đáng sợ thật, nhưng thật ra chẳng có năng lực gì đặc biệt. Xác chết bước đi loạng choạng, trông khá vụng về. Nhưng đúng lúc đó, trên người hắn bỗng tỏa ra từng luồng khói đen. Khói đen ngưng tụ thành một bàn tay khổng lồ, chụp mạnh lấy Lạc Lạc. Sắc mặt Lạc Lạc lập tức tái nhợt. Cảm giác bị bóp nghẹt khiến cô nghẹt thở. Cơn đau dày đặc bắt đầu lan khắp cơ thể. Bàn tay quỷ không ngừng siết chặt. Lạc Lạc cảm thấy xương cốt toàn thân sắp bị nghiền nát thành vụn. Nhưng khi bàn tay đó chạm tới linh hồn của cô, bàn tay đen lại rung mạnh một cách kỳ lạ. Sao không tiếp tục nữa? Lạc Lạc nghiêng đầu, khóe môi thậm chí còn nhếch lên một nụ cười quái dị. Còn bàn tay kia, khi sắp chạm vào ngực của cô, lại run rẩy dữ dội. Giây sau đó, nó biến mất không dấu vết. Tiếng đập cửa trong tầng hầm cũng lập tức im bặt. Lau sạch sàn nhà đi, nếu không thì... Lạc Lạc không nói hết câu, chỉ nở một nụ cười lạnh lẽo đầy đáng sợ. Xác chết như nhận được mệnh lệnh, cẩn thận lau sạch sàn nhà. Sau đó nhanh như chớp bò trở lại vào trong tivi. Màn hình tivi tối sầm lại. Phòng khách lập tức yên lặng đến đáng sợ. Đúng lúc ấy, trên lầu 2 vang lên tiếng vật nặng nảy lên trên sàn nhà. Lạc Lạc phát hiện âm thanh phát ra từ phòng ngủ của cô. Cô biết trong phòng có gì đó đang không kiềm chế được nữa. Cô từng bước tiến về phòng ngủ ở lầu 2. Càng đến gần, âm thanh càng lớn. Nhưng khi cô đẩy cửa ra, âm thanh bên trong lập tức biến mất. Căn phòng tối om hoàn toàn yên tĩnh. Ngay lúc ấy, một con gấu bông bất ngờ xuất hiện dưới chân Lạc Lạc. Lạc Lạc cúi mắt lẩm bẩm, lạ thật, sao con gấu này lại ở đây? Cô cúi người nhặt con gấu bông lên. Đầu con gấu to tướng, nặng trĩu. Từ bên trong truyền ra mùi hôi thối nhẹ nhẹ. Lạc Lạc cau mày, ánh mắt lộ vẻ chán ghét. Ngay lúc cô định vứt con gấu hôi hám đó đi, đôi mắt của gấu bông bỗng nhiên chuyển động. Cái miệng khâu bằng chỉ cũng mở ra một cách kỳ dị. Lạc Lạc giơ tay xoa đầu con gấu bông. Thấy ngươi cũng cố gắng thu hút sự chú ý của ta, ta quyết định sẽ tháo ngươi ra. Nói xong, cô tìm được một chiếc kéo nhỏ trong ngăn bàn. Mũi kéo sắc nhọn đâm vào cổ gấu bông, từng chút một cắt dọc lên trên. Một cái đầu người dần lộ ra. Nhìn rõ ngũ quan trên đầu đó, Lạc Lạc nghẹn thở. Dù trên đầu phủ đầy vết hoại tử, nhưng đường nét vẫn rất rõ ràng. Đó lại chính là đầu của anh trai. Đúng lúc ấy, cửa phòng đột nhiên bật mở. Đôi mắt đỏ máu nhìn chằm chằm qua khe cửa, lộ ra nửa khuôn mặt trắng bệch không chút huyết sắc của anh trai. Môi hắn khẽ mấp máy. Bị phát hiện rồi. Cùng lúc đó, cái đầu người trong gấu bông cũng đột nhiên lên tiếng, chạy đi. Chạy mau. Lạc Lạc nổi da gà khắp người, lập tức ném đầu người trong tay đi. Thấy anh trai biến thái đã bước vào phòng, cô lao vào lòng hắn, giả vờ như rất sợ hãi. Anh trai, cuối cùng anh cũng về rồi. Em thấy một cái đầu người trong phòng, sợ muốn chết luôn. Cơ thể cô run rẩy dán chặt vào anh trai, cứ như thật sự bị dọa sợ. Ngón tay thon dài của hắn nâng cằm cô lên, tựa như thợ săn thượng hạng, quan sát con mồi yếu đuối đã lọt vào bẫy. Tiểu Lạc sợ anh trai sao? Lạc Lạc ngoan ngoãn lắc đầu. Em không sợ anh trai.
Chỉ là tự nhiên trong phòng lại xuất hiện một cái đầu giống y hệt anh trai. Em cứ tưởng anh gặp chuyện rồi, giờ thấy anh trai vẫn bình an đứng trước mặt em yên tâm rồi. Giọng cô đầy lo lắng, nghe không ra chút giả vờ nào, thế nhưng ánh nhìn lạnh lẽo của anh trai vẫn không rời khỏi cô. Lạc Lạc bị nhìn đến dựng tóc gáy. Để xóa tan nghi ngờ trong lòng tên biến thái này, cô bất ngờ nhón chân lên, hôn lên môi của anh trai. Cảm giác lành lạnh, mềm mại. Sau khi chủ động hôn hắn, khí lạnh xung quanh lập tức tan biến. Khóe môi anh trai khẽ nhếch lên một nụ cười. Sau này dù có chuyện gì xảy ra, Tiểu Lạc cũng không được rời khỏi anh trai nhé. Nếu không thì... Ánh mắt hắn rơi xuống hai chân của Lạc Lạc. Lạc Lạc lập tức cảm thấy chân mình đau âm ỉ. Trong lòng nghĩ, tên biến thái chết tiệt này chẳng lẽ định chặt chân mình. Quả nhiên câu tiếp theo khiến da đầu cô tê dại. Nếu không thì anh trai sẽ chặt hai chân của Tiểu Lạc, để em mãi mãi ở lại biệt thự này bên anh trai. Lạc Lạc cố giữ bình tĩnh. Tiểu Lạc sẽ không rời xa anh trai. Văn Ngôn. Lúc này anh trai mới nhìn xuống cái đầu trên sàn. Sau đó không biểu cảm, lạnh lùng dẫm mạnh lên. Cái đầu vỡ nát như quả dưa hấu. Phòng này bẩn rồi, anh trai sẽ đổi cho Tiểu Lạc phòng khác. Khóe môi của anh trai mang theo nguy hiểm. Lạc Lạc lập tức gật đầu cảm ơn anh trai. Ánh mắt cô vô tình liếc sang góc phòng, nơi đặt các con búp bê khác. Chỉ thấy trong mắt chúng đầy sợ hãi, tựa như tất cả đều sợ anh trai. Chẳng lẽ bên trong mỗi con búp bê đều có đầu người? Những cái đầu đó có khi nào là của những cô nhi từng được nhận nuôi? Trong lòng Lạc Lạc đầy dẫy nghi vấn. Đang suy nghĩ thì cô theo anh trai đến phòng khác. Không biết vì sao, phòng này khiến cô thấy rất khó chịu. Ngược lại, anh trai lại vô cùng hưng phấn. Phòng này là anh trai đặc biệt chuẩn bị cho Tiểu Lạc đó. Lời vừa dứt, mắt cá chân Lạc Lạc bỗng thấy lạnh buốt. Tiếng keng của xiềng sắt vang lên. Sắc mặt cô tái xanh, cắn chặt môi dưới, cố nhịn không chửi ra tiếng. Tên biến thái chết tiệt này thật sự đã giam giữ cô. Phòng anh trai chuẩn bị, em có thích không? Gương mặt trắng bệch của hắn thoáng ửng đỏ nhẹ. Lạc Lạc chỉ muốn chửi, thích cái mẹ. Nhưng cuối cùng vẫn nhịn xuống, cảm ơn anh trai. Em rất thích. Câu trả lời khiến anh trai rất hài lòng. Môi lạnh của hắn nhẹ nhàng chạm vào trán Lạc Lạc. Đừng trách anh trai. Những gì anh trai làm đều là vì em. Thế là Lạc Lạc bị giam trong căn phòng tối tăm, không thấy ánh mặt trời này. Cô cam chịu nằm trên giường, tiếp tục gọi trong lòng. Hệ thống rác rưởi kia ơi, có phản hồi gì không? Đến tối, anh trai bưng một bữa tối tinh tế bước vào. Sau khi ăn xong, Lạc Lạc nói muốn tắm. Nhưng trong phòng nhỏ này lại không có phòng tắm. Nếu muốn tắm thì phải đi đến nhà vệ sinh đối diện hành lang. Anh trai ánh mắt bình thản, mở cửa giúp cô. Lạc Lạc lập tức cảm thấy nhẹ nhõm. Nhưng vừa mới đứng dậy, liền cảm thấy cơ thể đột ngột mất trọng lực. Cô theo phản xạ ôm lấy vai anh trai. Anh trai bế cô lên, khóe môi nhếch nhẹ, đừng có ý định trốn thoát. Lạc Lạc bĩu môi. Cô không định bỏ trốn, thật sự chỉ muốn đi tắm thôi. Cô phải sống sót trong thế giới này 7 ngày. Dù anh trai rất biến thái, chiếm hữu cô đến mức bệnh hoạn, nhưng không thể phủ nhận, hiện tại anh lại là người an toàn nhất. Anh trai bế cô đến phòng tắm. Mũi chân Lạc Lạc chạm đất, nhưng phát hiện anh trai không hề có ý định rời đi. Cô không nhịn được nhắc nhở, anh, em muốn tắm rồi đấy. Anh có thể ra ngoài không? Nào ngờ, anh trai biến thái lại nói, để anh giúp Tiểu Lạc tắm. Lạc Lạc chết sững tại chỗ. Cái tên biến thái này có biết xấu hổ không? Anh trai thấy cô không nói gì, liền nhướng mày, Tiểu Lạc không muốn sao? Lạc Lạc định từ chối, nhưng lời nói lại nghẹn lại nơi cổ họng. Ánh mắt cô lướt từ trên xuống dưới nhìn anh trai. Ánh nhìn từ lãnh đạm dần trở nên nóng bỏng. Anh trai có vóc dáng rất đẹp, cao khoảng 1m87, vai rộng eo thon, chân dài thẳng tắp, đặc biệt là làn da trắng nõn. Không biết sau khi cởi đồ, cuối cùng sắc dục chiến thắng lý trí. Lạc Lạc ngượng ngùng nói, vậy cùng tắm cũng được. Bàn tay xương khớp rõ ràng của anh trai vạch áo mình ra, lộ ra xương quai xanh tinh tế, cơ bắp săn chắc hiện ra lấp ló dưới lớp áo. Lạc Lạc không nhịn được nuốt nước bọt, đẹp thật đấy. Giọng nói lạnh lùng của anh trai vang lên bất ngờ. Lạc Lạc theo phản xạ gật đầu xác nhận, đẹp. Ngay giây tiếp theo, môi anh trai liền áp lên môi cô. Anh tấn công vô cùng mãnh liệt. Toàn bộ phòng ngự của Lạc Lạc trong chốc lát tan vỡ. Ánh mắt mơ màng còn xen lẫn chút cuồng dại. Nhưng ngay vào thời khắc then chốt, một tiếng điện tử vang lên trong đầu Lạc Lạc, đinh. Hệ thống của bạn đã online. Ngay sau đó là tiếng hét chói tai khiến đầu Lạc Lạc ong ong hết cả lên, a a a.
Đang làm cái gì vậy đó? Hệ thống gào lên chói tai. Không ngờ vừa mới khởi động lại thấy cảnh nóng bỏng đến vậy. Lạc Lạc bị cái hệ thống ngốc này phá hỏng hứng thú trong chớp mắt. Lúc cần thì không thấy đâu, lúc không cần thì lại nhảy ra bất ngờ. Lạc Lạc giữ lấy bàn tay không an phận của anh trai, nhẹ giọng nói, anh. Không được đâu. Hơi thở anh trai bắt đầu gấp gáp. Nhưng trước sự từ chối đột ngột của Lạc Lạc, anh vẫn dừng lại hành động. Tiểu Lạc không thích anh sao? Lạc Lạc chỉ cảm thấy toàn thân anh trai toát ra cám dỗ, luôn luôn dụ dỗ cô rơi vào hố sâu dục vọng. Nhưng sự xuất hiện của hệ thống đã kéo cô về thực tại. Em là em gái anh mà, chúng ta không nên như vậy. Nói xong liền đẩy anh ra. Anh trai chạy về phòng, không quay lại nữa. Xem ra cần phải tắm thêm để dập lửa. Lúc này Lạc Lạc nghiến răng gọi cái hệ thống trời đánh kia ra. Cô gọi thẳng nó ra. Nó nhe răng cười toe toét, bày ra vẻ mặt nịnh nọt. Em không cố ý làm gián đoạn chuyện tốt của chị đâu mà. Vậy mấy ngày nay mày chết ở đâu rồi hả? Hệ thống lắp bắp trả lời, nghiệp vụ chưa quen. Không ngờ thế giới đầu tiên em đưa chị đến lại là thế giới cao vị. Kết quả là toàn bộ năng lượng của em bị hút sạch luôn, nên em mới bị rơi vào trạng thái ngủ đông. Nhân tiện tranh thủ nâng cấp luôn. Nghe hệ thống trả lời, Lạc Lạc lập tức nhíu mày. Thế giới này thực sự rất kỳ quái. Cô vừa đặt chân đến đây đã bị ép tham gia một trò chơi kỳ dị. Chỉ khi hoàn thành nhiệm vụ mới có thể sống sót rời đi. Nhưng may mà hệ thống đã quay lại. Có sự trợ giúp của hệ thống, cô chắc có thể vượt qua trò chơi này. Nhưng hệ thống lại càng chột dạ. Lúc chị liên kết với em có nói không? Em là hệ thống chiến lược tình yêu đó. Hệ thống yêu đương. Lạc Lạc cạn lời toàn tập. Cô vốn là trong thế giới ban đầu, chỉ là một cô hồn dã quỷ lang thang. Một ngày nọ, hệ thống đột nhiên xuất hiện trước mặt cô, nói là có thể cho cô một cơ thể để sống lại. Điều kiện là phải liên kết với nó và hoàn thành một vài nhiệm vụ đơn giản. Lạc Lạc đã chán ngấy kiếp làm ma. Không được ăn món ngon của loài người, không được uống đồ uống của con người, càng không được chơi trai. Vì thế cô lập tức đồng ý. Ngay khi Lạc Lạc có lại thân xác, chuẩn bị đi tìm trai vui chơi một chút, thì ngay giây sau đã bị ném vào cái thế giới kỳ quái này. Giờ hệ thống lại nói cho cô biết, nó là hệ thống chiến lược tình yêu não si tình. Ngoài việc giúp ký chủ quyến rũ đàn ông thì vô dụng. Lạc Lạc nghĩ tới đó, ánh mắt đã chẳng giấu nổi gì nữa. Lúc này hệ thống đột nhiên phát ra tiếng nhắc. Phát hiện mục tiêu cần chiến lược. Mời ký chủ bắt đầu tấn công mục tiêu. Độ hảo cảm hiện tại 70%. Hệ thống ngạc nhiên rồi nhanh chóng trở nên phấn khích. Hảo cảm cao vậy cơ à? Ký chủ nhất định có thể tấn công thành công. Lạc Lạc nhìn anh trai vừa đứng ở cửa. Vậy mục tiêu cần chiến lược của cô chính là tên anh trai biến thái này. Nghĩ vậy, cô ngoan ngoãn gọi một tiếng anh. Dù hắn cực kỳ nguy hiểm, nhưng phải công nhận rằng hắn đúng là một đối tượng chiến lược chất lượng cao. Lúc này hệ thống lại nhảy ra hét ầm lên. Ký chủ, đừng đứng đực ra đó. Cắn môi hắn đi, rồi đè hắn xuống mà ăn sạch. Lạc Lạc chẳng thèm quan tâm đến cái đồ rác rưởi này. Cô ngáp một cái, anh ơi, em muốn nghỉ ngơi rồi. Giọng cô mềm mại như làm nũng. Ánh mắt anh trai thoáng lóe, Tiểu Lạc, nghỉ ngơi nhé. Anh không ngủ cùng em tối nay sao? Anh trai xoa đầu cô đầy cưng chiều. Hôm nay anh còn phải đi trực ca đêm. Mai anh ngủ với Tiểu Lạc nhé. Vậy anh nhớ cẩn thận nha. Lạc Lạc chủ động hôn nhẹ lên khóe môi anh. Anh trai thấy vậy khóe môi hơi nhếch. Rõ ràng tâm trạng rất tốt, nhưng trước khi đi vẫn dùng còng khóa lại cổ chân cô. Nhưng ngay khi anh vừa rời khỏi biệt thự, Lạc Lạc chỉ nhẹ xoay cổ chân một cái, còng khóa liền bị mở ra ngay. Bây giờ cô cần xác nhận một chuyện. Trước tiên đi tới thư phòng, lấy lại xấp giấy nhận nuôi từng xem. Sau đó quay lại căn phòng trước đó. Cái đầu người bị dẫm nát dính trên sàn nhà, não và máu đã khô quắt lại. Cô nhìn đống nhãn cầu ở góc tường đang phát sáng kỳ dị. Sau đó giơ tay bắt đầu đếm số lượng. Góc tường có tổng cộng 27 con búp bê, cộng thêm con gấu bông bị cô cắt ban nãy, là 28 con giấy nhận nuôi gồm cả cô và anh. Tổng cộng là 29 bản. Vậy là anh trai thật sự đã chết rồi. Cái đầu người bị đạp nát ban ngày chính là anh thật. Nghĩ tới đó, cô lại cắt mở một con búp bê khác. Một cái đầu người đã phân hủy nặng, lộ ra từ bên trong. Dù vậy vẫn có thể nhận ra, đó là một đứa trẻ mồ côi được nhận nuôi. Lạc Lạc nhìn vào cái đầu đó hỏi, rốt cuộc các cô chết thế nào? Ngay lúc đó, cái đầu đột nhiên mở mắt, sau đó gào lên một tiếng thê thảm, chạy. Mau chạy đi. Lạc Lạc thấy vậy lập tức cau mày. Dù là xác chết trong thư viện hay cái đầu người này, đều bảo cô nhanh chóng rời khỏi biệt thự. Nhưng tên anh trai biến thái đã dặn không được rời khỏi biệt thự. Xem ra trong căn biệt thự này còn giấu bí mật lớn hơn.
Dựa vào tình hình hiện tại, bí mật đó rất có thể nằm trong tầng hầm mà cô chưa vào. Đúng lúc này, âm thanh lạo xạo vang lên bên tai. Vẻ mặt Lạc Lạc lập tức thay đổi. Chỉ thấy tất cả búp bê trên sàn đồng loạt đứng dậy. Ánh mắt của chúng đỏ rực kỳ dị. Lạc Lạc không nói hai lời, trực tiếp đá văng con búp bê gần mình nhất. Sau đó nhanh chóng rời khỏi phòng ngủ, chạy về căn phòng mà anh trai đã đặc biệt chuẩn bị cho cô. Nếu anh ta yên tâm để cô ở một mình trong căn phòng này, vậy chứng tỏ mấy con búp bê đó tạm thời không thể vào được. Quả nhiên bên ngoài vang lên tiếng kêu rợn người. Lạc Lạc, mau mở cửa. Bọn tôi đến cứu cô. Mau rời khỏi biệt thự này đi. Nếu không, người tiếp theo chết sẽ là cô đó. Lạc Lạc không hề dao động, lạnh lùng nhìn chằm chằm cánh cửa. Tiếng gào thét và đập cửa bên ngoài ngày càng điên loạn. Khung cửa rung lên dữ dội, tựa như sắp bị phá tung ra bất cứ lúc nào. Hệ thống co ro trốn trong góc run lẩy bẩy. Lạc Lạc liếc mắt khinh thường cái hệ thống vô dụng này. Ngươi là hệ thống cơ mà, sao lại nhát gan vậy chứ? Hệ thống khóc rầm rứt. Có ai quy định hệ thống không được sợ ma à? Giọng Lạc Lạc chợt lạnh đi. Nhưng ta cũng là ma đấy. Hệ thống lập tức giải thích, không giống ma. Ký chủ tuy là nữ quỷ, nhưng đẹp thế này thì đâu có dọa người. Không như mấy con quỷ rối rắm kia máu me bê bết. Lạc Lạc bị câu đó chọc cười. Không ngờ cái hệ thống này lại thuộc hội yêu cái đẹp. Đám búp bê bên ngoài với cô mà nói, thực chất chẳng đáng sợ chút nào. Chỉ là hiện tại cô có thân thể con người, không thể sử dụng quỷ lực, trừ phi vứt bỏ thân xác này để trở lại làm ma. Nhưng nếu không đến bước đường cùng, cô sẽ không bỏ lại cơ thể này. Đây cũng là lý do vì sao cô luôn nhẫn nhịn trong trò chơi này. Thân thể khó khăn lắm mới có được, cô phải trân trọng nó thật tốt. Âm thanh đập cửa bên ngoài rung trời chuyển đất. Lạc Lạc ngáp một cái, rồi đeo lại còng khóa lên chân, nằm xuống giường. Dù sao thì bọn búp bê cũng không vào được, cô cũng chẳng cần lo lắng. Sáng hôm sau, Lạc Lạc nghe thấy tiếng động khẽ, mở mắt ra đã thấy anh trai bước vào. Trên người anh phảng phất mùi máu tanh khó nhận ra, cổ tay áo còn có vài giọt máu đỏ tươi. Anh về rồi à? Giọng Lạc Lạc vừa tỉnh ngủ mềm mại, êm dịu. Nhưng ánh mắt anh trai lại thoáng qua tia nguy hiểm. Ánh nhìn đáng sợ rơi vào mắt cá chân của Lạc Lạc. Xem ra sợi xích kia không có tác dụng với Tiểu Lạc rồi. Chỉ một vài chi tiết nhỏ đã khiến anh sinh nghi. Lạc Lạc thấy vậy liền rụt chân vào trong chăn. Cô nghi ngờ tên anh trai biến thái này đang có ý định đánh gãy chân mình. Nghĩ vậy liền lập tức ôm eo anh. Anh à, em nhớ anh lắm đó. Tối qua có mấy thứ đáng sợ cứ đập cửa mãi. Em ở nhà một mình sợ muốn chết. Cô biết anh trai dù biến thái nhưng rất dễ dỗ. Quả nhiên ngay giây sau, hơi thở lạnh lẽo trên người anh lập tức tan biến. Anh nhẹ nhàng vỗ về Lạc Lạc, nhẹ giọng nói, anh về rồi đây. Tiểu Lạc đừng sợ nữa. Anh mở xích ở chân cho cô. Đầu ngón tay lạnh lẽo vô tình lướt qua mắt cá chân cô. Cô không nhịn được mà rùng mình. Lúc này, anh trai đột nhiên hỏi, sắp đến sinh nhật 18 tuổi của em rồi, có món quà nào em muốn không? Lạc Lạc chợt nhớ ra, ngày cuối cùng của nhiệm vụ game chính là sinh nhật cô, cũng là sinh nhật của anh trai. Cô không trả lời, mà hỏi ngược lại, còn anh muốn món quà gì? Vẻ mặt anh, khóe môi cong lên đầy ẩn ý. Anh muốn em. Mặt Lạc Lạc lập tức đỏ bừng. Hệ thống kích động hét lên, ký chủ mau đồng ý đi. Đây là cơ hội tuyệt vời để đè anh ta đấy. Thấy cô không trả lời, ánh mắt anh trai trầm xuống, Tiểu Lạc không đồng ý sao? Lạc Lạc lập tức gật đầu, em đồng ý. Dù sao thì sau khi hoàn thành nhiệm vụ, cũng chẳng còn gặp lại tên biến thái này nữa, thì cứ ăn sạch anh ta, rồi phủi tay đi cũng được mà. Anh trai nghe vậy thì tâm trạng tốt hẳn lên. Anh cưng chiều hôn lên má Lạc Lạc. Tiểu Lạc đã đồng ý với anh rồi, thì không được nuốt lời nữa đâu đấy. Lúc này hệ thống lại phát ra tiếng, độ hảo cảm tăng thêm. Độ hảo cảm hiện tại 80%. Nhưng khi độ hảo cảm càng tăng, ánh mắt anh trai nhìn Lạc Lạc lại càng thêm kỳ dị. Anh trai đã chuẩn bị xong bữa sáng. Lạc Lạc rửa mặt xong đang chuẩn bị ăn. Anh trai đột nhiên ngoắc tay gọi cô, như đang vẫy một con cún cưng. Lạc Lạc bất lực đành phải đi qua. Anh trai kéo cổ tay cô, ôm vào lòng. Để anh đút Tiểu Lạc ăn sáng nhé. Giọng anh mang theo sự ám muội mê hoặc. Thân thể Lạc Lạc khẽ căng lên trong giây lát. Tim cũng đập càng lúc càng nhanh. Phải thừa nhận rằng cô đã bị người đàn ông này mê hoặc. Cô ngoan ngoãn để anh trai đút ăn. Một bữa sáng mà dây dưa tận hơn 1 tiếng đồng hồ. Anh làm ca đêm hôm qua, ban ngày có cần ngủ bù không? Anh trai khẽ cong khóe môi cười. Tiểu Lạc muốn ngủ cùng anh à? Đầu ngón tay Lạc Lạc khẽ cọ trong lòng bàn tay anh. Được thôi, em ngủ cùng anh. Anh trai bế cô lên lầu 2. Tay anh rất lạnh,
nhưng cơ thể cô lại nóng ran. Nam nữ ở chung một phòng, khiến người ta muốn xảy ra chuyện gì đó. Nghĩ tới đây, Lạc Lạc bỗng thấy người nhẹ bẫng, rồi ngã xuống chiếc giường mềm mại. Khuôn mặt phóng to của anh hiện ngay trước mắt, hơi thở lạnh lẽo phả lên mặt Lạc Lạc. Ngứa ngáy khiến cô thở càng lúc càng gấp. Nhưng khi cô đang mong chờ điều tiếp theo, động tác của anh lại dừng lại. Anh nói, chờ đến sinh nhật của Tiểu Lạc nhé. Lạc Lạc lập tức như bị dội gáo nước lạnh. Cái tên khốn này vừa khơi dậy dục vọng cô, lại đột nhiên phanh gấp. Anh thật xấu tính. Cô nghiến răng, cắn lên vai anh một cái, để trút giận. Anh trai không hề ngăn cản hành động đó, chỉ dịu dàng nói, ngoan, ngủ đi. Anh ôm Lạc Lạc, nhanh chóng nhắm mắt lại. Thật ra Lạc Lạc chưa buồn ngủ, nhưng nghe thấy hơi thở nhẹ nhàng của anh, cô cũng dần dần thấy buồn ngủ. Lúc tỉnh dậy, trên giường chỉ còn lại mình cô. Từ bếp bên cạnh vọng ra tiếng cộp cộp. Lạc Lạc tò mò bước qua. Cảnh tượng bên trong khiến cô sững sờ. Chỉ thấy anh trai cầm dao thái rau, máu đỏ thẫm bắn lên mặt anh. Trong bếp bày la liệt hơn 20 con búp bê, trong đó là những cái đầu người đang phân hủy, ánh mắt đầy sợ hãi. Thấy Lạc Lạc xuống, anh mỉm cười dịu dàng, Tiểu Lạc à, sáng nay em nói có thứ đáng sợ làm phiền giấc ngủ, nên anh đã xử lý hết chúng rồi. Như vậy thì buổi tối sẽ không ai làm phiền em nữa. Những cái đầu kia đồng loạt hét lên cầu cứu Lạc Lạc. Lạc Lạc, cứu bọn tôi, mau ngăn anh ta lại, chúng tôi không muốn chết đâu. Lạc Lạc không nói gì. Những cái đầu chết kia toàn nói dối, nhiều quá rồi thành quen. Trong mắt anh trai lóe lên ánh đỏ máu. Bất cứ kẻ nào muốn cướp Tiểu Lạc khỏi anh đều phải chết. Nói rồi vung dao chém xuống. Trong bếp vang lên tiếng băm thịt rùng rợn. Tối nay, anh trai không đi làm. Lạc Lạc lại trải qua một đêm an toàn trong biệt thự. Chớp mắt đã đến ngày cuối cùng của nhiệm vụ. Chỉ cần sống đến 12 giờ đêm nay, cô sẽ hoàn thành nhiệm vụ. Những ngày qua, độ hảo cảm giữa cô và anh trai đã tăng đến 95%. Hôm nay cũng chính là sinh nhật 18 tuổi của cô. Thế nhưng trong lòng lại luôn thấy bất an. Tất cả trẻ mồ côi được nhận nuôi đều có ngày sinh là 28/11. Vậy rốt cuộc hôm nay sẽ xảy ra chuyện gì? Trong mắt cô lộ ra chút mong đợi. Anh trai chuẩn bị bánh sinh nhật cho Lạc Lạc. Cô cũng chúc anh trai sinh nhật vui vẻ. Nhưng đúng vào lúc ước nguyện, cửa tầng hầm lại bất ngờ rung lên dữ dội. Tiếng của cha mẹ nuôi vang lên thê lương. Tiểu Lạc, mau chạy đi. Người đàn ông bên ngoài không phải là anh con. Hắn là một con quái vật. Hắn sẽ ăn thịt con. Lạc Lạc nghiêng đầu nhìn anh trai. Anh thật sự muốn ăn em sao? Anh trai khẽ nhếch môi cười sâu. Đúng vậy, anh muốn ăn Tiểu Lạc. Tiểu Lạc có sợ không? Không sợ, vì em cũng muốn ăn anh. Chỉ là theo cách khác thôi. Lạc Lạc vừa nói vừa liếm môi đầy ám muội. Cha mẹ nuôi trong tầng hầm nghe thấy cuộc đối thoại này, càng thêm cuống cuồng. Lạc Lạc, đừng để bị hắn mê hoặc. Chỉ cần con rời khỏi biệt thự, con sẽ được an toàn. Nhưng Lạc Lạc biết rất rõ, bọn họ cố gắng mọi cách để cô rời khỏi biệt thự. Thực chất, nguy hiểm thực sự nằm ở bên ngoài. Nhưng rốt cuộc bên ngoài đang chờ cô điều gì? Lạc Lạc đột ngột quay đầu nhìn ra ngoài cửa sổ. Bóng tối dày đặc, chẳng thấy gì rõ ràng. Nhưng ngay giây sau, ầm một tiếng lớn vang lên. Một khuôn mặt quỷ khổng lồ bám sát cửa sổ. Đôi mắt thèm khát nhìn xuyên qua lớp kính, dán chặt lấy Lạc Lạc. Anh trai thấy vậy, gương mặt trở nên lạnh lẽo, đồ không biết điều. Dám quấy rầy sinh nhật của Tiểu Lạc. Vừa nói, trong tay anh xuất hiện một con dao sắc bén. Tiểu Lạc, bất kể có chuyện gì xảy ra, cũng tuyệt đối không được rời khỏi biệt thự. Lạc Lạc ngoan ngoãn gật đầu, em biết rồi, anh. Xem ra anh đã thiết lập kết giới trong biệt thự. Lũ quái vật bên ngoài căn bản không vào được. Đây cũng là lý do vì sao đám ma quỷ trong biệt thự luôn tìm cách dụ cô rời đi. Biệt thự ngày càng rung lắc dữ dội. Căn nhà ma kia gắt gao nhìn chằm chằm vào Lạc Lạc. Đồng tử đỏ rực đầy dẫy khí lạnh rợn người. Lạc Lạc nấp sau lưng anh trai, mách lẻo, anh ơi, nó chừng em. Vậy thì anh sẽ móc mắt nó ra cho em. Nói rồi liền sải bước đi về phía cửa. Khuôn mặt quỷ kia thoáng hiện vẻ sợ hãi không dễ phát hiện. Tôi chỉ cần con nhỏ đó. Ngươi đừng xía mũi vào chuyện người khác. Anh trai nghiêng đầu, giọng nhẹ nhàng, Tiểu Lạc là của tôi. Kẻ nào dám cướp Tiểu Lạc đều phải chết. Sau khi anh ra ngoài, cửa biệt thự lập tức đóng sầm lại. Không ai nhìn thấy được bên ngoài xảy ra chuyện gì. Thế nhưng tầng hầm mới yên tĩnh chưa bao lâu, lại đột nhiên vang lên âm thanh kỳ quái. Cửa tầng hầm từ từ mở ra. Bên trong phát ra khí lạnh tà ác đáng sợ. Lạc Lạc nhìn chằm chằm vào cửa tầng hầm. Bỗng hai bàn tay đẫm máu từ trong thò ra. Tại sao lại không nghe lời cha mẹ? Đứa con không ngoan thì phải bị trừng phạt. Giọng khàn khàn như đến từ địa ngục không ngừng vang vọng trong đầu Lạc Lạc. Cuối cùng,
Cha mẹ nuôi trong tầng hầm hoàn toàn bò ra ngoài. Nhưng dáng vẻ của họ khiến Lạc Lạc kinh hãi, bởi họ đã hoàn toàn không còn hình người. Mỗi lần họ di chuyển, da thịt trên người họ lại rơi xuống từng mảng. Họ thành ra thế này, chắc chắn mọi bí mật đều nằm trong tầng hầm. Tất cả là tại mày. Nếu không có mày, chúng tao đâu ra nông nỗi này. Mày đáng chết. Cha mẹ nuôi gào thét dữ dội, từ từ bò về phía Lạc Lạc. Từng sợi khí đen từ người họ lan ra, biến thành những xúc tu đen kịt, nặng nề. Lạc Lạc vẫn bình tĩnh đứng yên không động đậy. Lúc này, những xúc tu đã quấn chặt lấy cơ thể cô. Gương mặt vặn vẹo của cha mẹ nuôi gần như điên loạn. Ha ha ha, bắt được rồi. Lấy mạng mày, sẽ đổi lại được thân xác của bọn tao. Từng chút, Lạc Lạc bị kéo xuống tầng hầm. Thế nhưng cô không hề phản kháng, thậm chí còn chủ động bước theo. Cô muốn xem, rốt cuộc trong tầng hầm có thứ gì đang bị che giấu. Tầng hầm tối đen đến mức không thấy cả bàn tay. Trong mắt Lạc Lạc thoáng qua tia sáng mờ. Và khi mở mắt, cảnh tượng hiện rõ trong mắt cô. Cô khẽ hít một hơi lạnh. Chỉ thấy chính giữa là một bàn tế hình vuông. Trên đó đặt một pho tượng đầu người cao hơn 2 mét. Tượng đá, toàn thân toát ra tà khí cuồn cuộn như sóng trào. Pho tượng đen xì xì, trên người mọc đầy những khối u sần sùi. Lạc Lạc nhìn rõ ràng, những khối u trên cơ thể tượng đá đang khẽ nhấp nhô. Pho tượng này lại là vật sống. Lúc này, tiếng của cha mẹ nuôi vang lên đầy kích động. Thưa Tà Thần đại nhân, lễ vật của ngài đã đến rồi. Chúng con sẽ tế lễ ngay bây giờ. Lạc Lạc nheo mắt nhìn cha mẹ nuôi. Vậy những đứa trẻ mồ côi được các người nhận nuôi đều là lễ vật của pho tượng này sao? Có lẽ nghĩ rằng Lạc Lạc sắp chết rồi. Cha mẹ nuôi đắc ý cười nói, tất nhiên. Những kẻ vô dụng đó được dâng làm lễ vật cho Tà Thần đại nhân, là vinh hạnh của bọn chúng. Lạc Lạc hỏi tiếp, tại sao ngày sinh của các lễ vật nhất định phải là 28 tháng 11? Vì hôm đó là ngày sinh của Tà Thần đại nhân. Ánh mắt của cha mẹ nuôi càng thêm tham lam. Mỗi tháng, vào ngày 28, chúng ta đều phải hiến tế cho Tà Thần. Còn ngươi là lễ vật hoàn hảo nhất. Chỉ cần vào đêm sinh nhật 18 tuổi của ngươi, dâng linh hồn cho Tà Thần đại nhân, chúng ta sẽ có được sự sống và tài phú bất tận. Vì hạnh phúc của cha mẹ, con hãy chết đi. Những xúc tu đen kịt siết chặt lấy Lạc Lạc, kéo cô về phía tế đàn. Nhưng khóe môi Lạc Lạc lại nở một nụ cười lười nhác. Thật đáng tiếc, ta trẻ trung xinh đẹp như thế mà đổi lấy mạng hai ông bà già các người, thật chẳng đáng tí nào. Cô giơ tay nhẹ kéo một cái, xúc tu siết cổ cô lập tức bị đứt lìa. Cha mẹ nuôi sững sờ. Lạc Lạc chỉ là người thường, sao lại dễ dàng xé được xúc tu kết tinh từ tà khí? Đối mặt với ánh mắt kinh hoàng đó, cô từ từ ngồi xổm xuống. Ba mẹ muốn thử không? Yên tâm đi, tôi ra tay nhanh lắm, đảm bảo các người chết trước khi kịp thấy đau. Lên đường vui vẻ nhé. Cha mẹ nuôi càng thêm hoảng loạn. Ngay lúc đó, khi Lạc Lạc chuẩn bị bẻ gãy cổ cha mẹ nuôi, một chiếc lưỡi to dày đột nhiên đâm xuyên qua cơ thể cô từ phía sau. Cha mẹ nuôi nhìn thấy liền cuồng nhiệt nhìn pho tượng. Tà Thần đại nhân đã hiện linh rồi. Lạc Lạc nhìn vết thương xuyên thấu ngực mình, máu tươi chảy đẫm vạt áo đỏ rực. Dù cơ thể này chỉ là một cái vỏ, có thể hồi phục bất cứ lúc nào, nhưng bị thương thì vẫn đau như thường. Chiếc lưỡi tím đen kia xoắn sâu trong vết thương, khiến vết rách càng lúc càng to ra. Cô cảm nhận được linh hồn mình đang bị kéo ra khỏi cơ thể. Đồng tử của tượng đá đen phát ra ánh sáng quỷ dị. Nó háo hức muốn nuốt lấy linh hồn của Lạc Lạc. Cuối cùng, linh hồn của Lạc Lạc cũng bị lôi ra khỏi xác. Thân thể cô ngã xuống chậm rãi. Lạc Lạc sau khi thoát xác chỉ thấy toàn thân nhẹ bẫng. Làm cô hồn dã quỷ quen rồi, vẫn là trạng thái này dễ chịu nhất. Tượng đá vốn định nuốt linh hồn của Lạc Lạc, nhưng khi phát hiện hồn cô đầy sát khí quỷ giới, liền phát ra tiếng thét thảm thiết. Lưỡi của nó bị đứt từng khúc, rơi xuống đất hóa thành từng vũng máu loang lổ. Mùi tanh hôi tràn ngập cả tầng hầm. Lạc Lạc bày ra vẻ mặt ghét bỏ, thứ buồn nôn. Nhìn mày thôi cũng thấy ô nhiễm đôi mắt. Tượng đá định bỏ chạy, nhưng một bàn tay quỷ bất ngờ xuất hiện, túm lấy đầu của pho tượng. Móng vuốt nhọn xuyên thẳng qua sọ nó, ngay giây sau liền bị bóp nát. Cơ thể pho tượng xuất hiện vô số vết nứt, từng mảnh vỡ rơi lả tả xuống đất, hóa thành từng cục thịt thối rữa. Hệ thống lập tức hiện ra nịnh nọt, ký chủ thật lợi hại. Thứ tà ác như vậy cũng bị cô bóp chết luôn rồi. Lạc Lạc lườm hắn một cái. Pho tượng chỉ là thân xác tạm, chỉ còn sót lại chút tà khí bên trong thôi. Thứ thật sự tà ác đang bị nhốt ngoài biệt thự. Không biết tên biến thái kia có thắng không nữa. Vừa dứt lời, cửa tầng hầm xuất hiện một bóng đen. Là anh trai, toàn thân nhuốm máu. Từng giọt máu đỏ rơi qua kẽ tay anh, nhỏ xuống nền gạch,
Khi nhìn thấy xác của Lạc Lạc, không khí xung quanh lập tức trở nên băng giá. Lạc Lạc trong trạng thái linh hồn gọi, anh ơi. Rồi nhào đến ôm lấy anh. Nhiệm vụ trong game sắp kết thúc, nhưng tiến độ công lực vẫn chưa xong. Quan trọng nhất là vẫn chưa ngủ với ảnh. Anh trai run rẩy đưa tay chạm lên mặt cô. Xin lỗi Tiểu Lạc, anh không bảo vệ được em. Lạc Lạc thở dài, anh làm tốt lắm rồi. Là Tiểu Lạc số khổ thôi. Chỉ tiếc là ước nguyện sinh nhật của em sẽ không bao giờ thành hiện thực nữa. Ước nguyện sinh nhật của Tiểu Lạc là gì? Lạc Lạc ghé sát tai anh trai. Ước nguyện của em là được ngủ với anh. Văn Ngôn lùi lại một bước, kéo giãn khoảng cách. Gương mặt tuấn tú mang vẻ điên cuồng và yêu dị. Ước nguyện của em anh sẽ giúp em thực hiện. Dù em sống hay chết, anh cũng sẽ không để em rời khỏi anh đâu. Vừa dứt lời, Lạc Lạc lập tức cảm nhận được khí tức trên người anh trai bắt đầu trở nên tà ác. Anh ôm thi thể của Lạc Lạc đặt lên giữa tế đàn. Ngọn lửa bùng lên từng đốm, soi sáng cả tầng hầm. Cha mẹ nuôi vẫn chưa chết. Họ hoảng loạn bò lết muốn trốn khỏi tầng hầm, muốn bò ra khỏi đây, nhưng bị anh trai đạp gãy cổ. Sau đó vứt họ xuống phía dưới tế đàn. Anh bắt đầu niệm những câu chú kỳ lạ. Lạc Lạc tuy không hiểu, nhưng cô đoán được anh muốn làm gì. Anh đang tế sống cha mẹ nuôi. Lúc này phía dưới cha mẹ nuôi xuất hiện một pháp trận kỳ dị. Họa tiết cổ quái bắt đầu điên cuồng hút đi sinh lực của họ. Thân thể họ vặn vẹo co giật, da thịt và máu thịt tan rã nhanh chóng. Cuối cùng chỉ còn lại hai cái xác khô. Trên tế đàn, vết thương trên cơ thể Lạc Lạc cũng đã lành lại. Cô quay trở lại cơ thể, nhìn người đàn ông anh tuấn đầy khí chất tà dị. Cô khẽ gọi một tiếng, anh trai. Lúc này hệ thống vội vàng giục, ký chủ, đừng chần chừ nữa. Mau lật anh ta ra trong thời gian còn lại. Kéo đầy độ hảo cảm rồi rút lui luôn. Nhưng cả hai vẫn còn đầy máu. Anh trai có thể đi tắm trước được không? Văn Ngôn liền bế cô lên, được. Anh trai tắm cùng Tiểu Lạc luôn. Nhớ đến lần tắm trước suýt mất kiểm soát. Má cô càng đỏ hơn. Nước ấm từ vòi sen phun xối xả. Lạc Lạc chủ động giữ chặt lấy anh. Cô không còn nhiều thời gian. Nhưng khi hai người sắp đến giới hạn, trước mắt Lạc Lạc chợt lóe lên ánh sáng trắng. Tiếng thông báo kết thúc trò chơi vang lên trong đầu. Tất cả hình ảnh tan biến. Khoảnh khắc cuối cùng, cô thấy khuôn mặt u ám đen kịt như mực của anh trai. Hảo cảm vốn sắp full 99%, lại rớt cái bịch về 50%, khiến hệ thống tức đến bốc khói. Chửi ầm lên, cái hệ thống trò chơi kinh dị ngu ngốc này. Nếu không phải đánh không lại, tao đã gỡ cài đặt nó từ lâu rồi. Chẳng bao lâu, Lạc Lạc bước vào phó bản thứ hai. Lúc này cô đang ở trong một căn phòng lạ. Không khí tràn ngập mùi thuốc khử trùng nồng nặc. Trên giường đối diện, một cô gái đang ngồi, vẻ mặt hoảng hốt bất an. Đúng lúc này, trong đầu Lạc Lạc vang lên thông tin trò chơi. Tên trò chơi, chế độ chơi, bệnh viện tâm thần quỷ dị. Nhiệm vụ trò chơi 4 người. Trốn thoát khỏi bệnh viện tâm thần. Nhân vật, bệnh nhân mắc chứng hoang tưởng. Bối cảnh, bạn là một bệnh nhân mắc chứng hoang tưởng. Trong bệnh viện, bạn thường xuyên thấy những con quái vật kỳ lạ. Nhưng khi kể điều đó với bác sĩ, họ lại bảo tình trạng của bạn càng nghiêm trọng. Cô gái ngồi đối diện rụt rè hỏi cô có phải cũng là người chơi không. Lạc Lạc gật đầu không biểu cảm. Nhân vật Châu Tử Nhược là bệnh nhân mắc chứng hoang tưởng bị hại. Cô ta luôn cảm thấy Lạc Lạc muốn hại mình. Khi nhìn Lạc Lạc, ánh mắt cô ta hiện rõ sự sợ hãi, thậm chí có ý định chạy khỏi phòng bệnh. Lạc Lạc cũng nhanh chóng nhận ra sự thay đổi tâm trạng ấy. 1281, 0 giờ 29 phút 33 giây phẩy 700, lớn hơn 0 giờ 29 phút 35 giây phẩy 266. Lúc này cửa phòng bệnh bất ngờ mở ra. Một nữ y tá bưng khay thuốc đi vào. Khi thấy gương mặt y tá, đồng tử Châu Tử Nhược co lại. Toàn thân run rẩy như cầy sấy. Số 74, số 75, đến giờ uống thuốc rồi, giọng nữ y tá khàn khàn. Khuôn mặt cô ta đầy sẹo chằng chịt. Vết thương mưng mủ nghiêm trọng, đang hoại tử. Mùi thối giữa bốc lên gây buồn nôn. Nữ y tá đi đến bên Châu Tử Nhược, ra lệnh bằng giọng đầy áp bức, số 75. Uống thuốc đi. Châu Tử Nhược không dám kháng cự, run rẩy cầm viên thuốc nuốt vào bụng. Sau đó y tá đi đến chỗ Lạc Lạc, ra lệnh cô uống thuốc. Lạc Lạc ngoan ngoãn làm theo. Thấy cả hai đều uống thuốc ngoan ngoãn, nữ y tá lộ vẻ hài lòng. Số 75, cảm thấy cơ thể khá hơn chưa? Châu Tử Nhược lập tức hoảng hốt yêu cầu đổi phòng bệnh, chỉ tay run rẩy về phía Lạc Lạc. Cô ta muốn giết tôi. Nhưng y tá không những không quan tâm, mà còn tỏ ra vô cùng hài lòng. Rồi lại hỏi Lạc Lạc, số 74, cô cảm thấy thế nào? Lạc Lạc mặt không cảm xúc, không trả lời. Thấy vậy y tá giọng đột ngột cao vút, cô bị điếc à?
Lạc Lạc bĩu môi tỏ vẻ không vui, tôi không phải số 74. Tôi là một loài bướm quý hiếm đến từ Nam Mỹ. Tên của tôi là bố cô. Nữ y tá không hiểu là cô đang chửi mình, còn nở nụ cười mãn nguyện thêm lần nữa. Lạc Lạc nhìn chằm chằm bóng lưng cô ta rời đi. Quả nhiên sau khi vào phó bản này, người chơi sẽ bị ảnh hưởng bởi nhân vật, trở nên càng lúc càng bất thường. Mà thuốc y tá phát là để khiến bệnh nặng thêm. Bây giờ là 1 giờ chiều. Cô định ra ngoài quan sát một chút môi trường trong trại tâm thần. Hành lang âm u và tối tăm. Lác đác thấy những bệnh nhân hoảng hốt. Họ đờ đẫn như những cái xác biết đi. Lạc Lạc nhanh chóng nhận ra điểm bất thường. Vì những bệnh nhân ở đây không tàn tật, thì cũng thiếu mũi mất mắt. Chẳng lẽ y tá và bác sĩ ở đây lén lút ngược đãi bệnh nhân? Trong nhà vệ sinh, cô bỗng thấy một khung kính treo trên tường. Bên trong là nội quy của trại tâm thần. Nội dung đầy rùng rợn. 1. Bệnh nhân chưa khỏi bệnh, không được lén rời khỏi trại tâm thần. 2. Sau 12 giờ đêm, bệnh nhân không được rời khỏi phòng. 3. Đêm khuya có người gõ cửa, tuyệt đối đừng mở. 4. Trong trại tâm thần, không có y tá nữ nào mang giày cao gót đỏ. 5. Trại tâm thần không có tầng 4. 6. Không được tiếp xúc với bệnh nhân số 1. Mỗi điều đều ẩn chứa thông tin quan trọng. Xem ra muốn rời khỏi trại tâm thần thì trước tiên phải xác nhận mình không có bệnh. Nhưng vấn đề là làm sao biết mình không bệnh. Lúc này phía trước bỗng náo loạn. Một bệnh nhân cầm dao, điên cuồng hét lớn, tôi không muốn sống nữa. Công ty tôi phá sản rồi. Vợ tôi chạy theo lão Vương hàng xóm. Con tôi lại là con của bố tôi. Mà tôi với bố tôi lại chẳng có huyết thống. Giờ thì tiền mất rồi. Tình yêu tan, gia đình cũng chẳng còn. Tôi không còn muốn sống nữa. Lạc Lạc ban đầu chỉ định nhìn một chút. Nhưng lúc này hệ thống vốn im lặng bỗng nhắc bệnh nhân đó cũng là người chơi. Tên người chơi đó là Lưu Hoa Cường. Đã vượt qua 4 phó bản. Nhân vật lần này của anh ta là một bệnh nhân tâm thần phân liệt dạng tự sát. Chỉ cần một chút kích thích là có thể trở thành nguyên nhân tự sát. Lạc Lạc không ngờ nhanh như vậy đã có người chơi mất kiểm soát. Đã là người chơi, Lạc Lạc không thể làm ngơ. Cô tiến lên một bước, chân thành khuyên nhủ, bệnh hữu à, anh đâu có mất hết mọi thứ đâu. Anh vẫn còn bệnh mà. Lưu Hoa Cường sững sờ, vì cảm thấy lời Lạc Lạc quá có lý. Nhưng khi vừa buông lỏng cảnh giác, một nhóm y tá bỗng xuất hiện, mang theo kim tiêm to như xô nước, đâm thẳng vào cổ anh ta. Lưu Hoa Cường lập tức co giật toàn thân rồi ngã gục. Tình trạng bệnh nhân số 76 đột nhiên chuyển nặng, có khả năng gây nguy hiểm cho bản thân, cũng như đe dọa đến sự an toàn của bệnh nhân khác. Đưa cô ta lên tầng 4 để điều trị. Ánh mắt Lạc Lạc khẽ động. Cô nhớ trong nội quy có ghi rõ, bệnh viện này không hề có tầng 4. Chờ tất cả mọi người rời đi, một bệnh nhân bất ngờ lén lút bước đến gần Lạc Lạc. Cô cũng là người chơi trong phó bản này đúng không? Lạc Lạc bình thản gật đầu. Người đàn ông lập tức kích động. Tôi là người chơi xếp hạng 82, Triệu Đại Xuyên. Mới vừa rồi thôi, tôi phát hiện ra một bí mật rất quan trọng. Lạc Lạc tò mò hỏi. Là bí mật gì? Triệu Đại Xuyên hưng phấn nói. Thật ra thân phận thật của tôi là một con giỏi. Chỉ cần tôi ăn hết 5 tấn phân thì có thể vượt qua phó bản này thành công. Vì vậy sau khi cô đi vệ sinh, có thể đừng xả nước được không? Lạc Lạc nghe xong chỉ biết câm nín. Còn Triệu Đại Xuyên đã bắt đầu bò sát dưới sàn, chuyên tâm nhập vai làm giỏi. Lạc Lạc tiếp tục lang thang quanh bệnh viện, dần dần nắm được đại khái tình hình. Bệnh viện tâm thần này có tổng cộng 7 tầng. Bệnh nhân sẽ được phân đến từng tầng khác nhau, dựa theo mức độ bệnh tình. Lạc Lạc là bệnh nhân ảo giác nhẹ, hiện đang ở tầng 2. Trời dần sập tối, các tầng khác lần lượt bật đèn sáng. Chỉ có tầng 4 vẫn tối om. Lạc Lạc khẽ nhếch môi cười đầy ẩn ý. Không biết nếu vi phạm hết mấy điều trong nội quy thì sẽ xảy ra chuyện gì. Đêm khuya yên tĩnh, y tá nữ kỳ dị lại bưng khay thuốc vào phòng bệnh, bảo Lạc Lạc và Châu Tử Nhược uống thuốc lần nữa. Châu Tử Nhược sau khi uống thì lập tức thiếp đi. Cơ thể Lạc Lạc không phản ứng gì. Cô dõi mắt nhìn theo y tá rời đi, phát hiện cô ta đang mang giày cao gót trắng. Nhưng đúng lúc đóng cửa, đôi giày bỗng chuyển sang màu đỏ. Tiếng giày cao gót dẫm trên sàn vang vọng rất gần mà cũng rất xa. Sau đó lại thêm một tiếng bước chân xa xôi vọng lại, cuối cùng dừng lại trước cửa phòng bệnh của Lạc Lạc. Cô nghe thấy tiếng tay nắm cửa bị xoay, cánh cửa từ từ mở ra. Lạc Lạc lập tức nhắm mắt giả vờ ngủ. Một bóng đen chậm chậm tiến lại gần giường cô. Cô cảm nhận được luồng khí lạnh thấu xương bao trùm lấy cơ thể. Thậm chí cô còn ngửi thấy mùi máu tanh quen thuộc.
Một thứ gì đó lạnh buốt áp sát vào mặt, chậm rãi trượt xuống, cuối cùng dừng lại ở cổ cô. Lạc Lạc lập tức mở to mắt. Khi thấy người trước mặt, đồng tử lập tức co rút. Cô thật không ngờ anh trai lại xuất hiện ở đây. Mà trong tay anh, mũi dao sắc bén đang kề sát cổ cô. Tiểu Lạc, mấy ngày nay em trốn đi đâu? Lạc Lạc cảm nhận được anh rất tức giận. Hơn nữa là kiểu cực kỳ khó dỗ. Nhưng hệ thống lại vô cùng kích động. Ký chủ, nhất định phải nắm bắt cơ hội để cưa lại anh ta. Lần này chắc chắn sẽ hoàn thành nhiệm vụ. Lạc Lạc hơi chột dạ, vì ánh mắt của anh thật sự như muốn giết cô. Ngay sau đó, cô lập tức ôm chầm lấy anh. Mũi dao sắc rạch một đường nơi cổ cô. Máu tươi đỏ sẫm nhuộm đỏ làn da trắng ngần. Nhưng cô dường như chẳng hề cảm thấy đau. Miệng thì nói, anh à, em rất nhớ anh. Ánh mắt anh dần tối đi. Tiểu Lạc đúng là không ngoan chút nào. Cơ thể Lạc Lạc chợt cứng đờ. Cô cảm nhận được ngón tay anh lướt dọc lưng mình. Cảm giác lạnh lẽo khiến cô rùng mình. Anh à, hôm đó em cũng không biết đã xảy ra chuyện gì. Tỉnh dậy thì đã thấy mình trong viện tâm thần rồi. Gò má cô ửng đỏ. Dù gì thì cũng đang làm chuyện đó với anh, mà đột nhiên biến mất. Không biết có để lại ám ảnh tâm lý gì cho anh không. Thế nhưng ngay lúc đó, anh liền bế bổng cô lên. Tiểu Lạc xuất hiện ở đây là bởi vì cơ thể em đang bị bệnh. Anh phải kiểm tra toàn thân cho em mới được. Lạc Lạc lúc này mới để ý thấy trên ngực trái của anh có đeo một tấm thẻ công tác hình chữ nhật. Trên đó ghi rõ bác sĩ, Bệnh viện Tâm thần Tây Thành. Hóa ra công việc bí ẩn của anh là bác sĩ tâm thần. Bảo sao mỗi lần tan ca về, người anh lại toàn mùi thuốc sát trùng. Nhưng những vết máu đó là từ đâu ra? Anh bế cô bước vào thang máy, rồi ấn nút tầng 7. Khi thấy nút sáng lên, Lạc Lạc hơi nhướng mày. Chiều nay cô cũng từng kiểm tra thang máy, nhưng nút ấn lại không phản hồi. Xem ra chỉ có nhân viên y tế mới dùng được. Thang máy không có nút tầng 4. Từ tầng 3 nhảy thẳng lên 5. Nhưng khi đi qua khoảng giữa hai tầng đó, cô chợt cảm nhận được luồng khí tà dị. Lạc Lạc biết chắc chắn tầng 4 có thứ gì đó bất thường. Rất nhanh, thang máy đến tầng 7. Vừa bước chân vào hành lang, khí lạnh đã ập đến. Bệnh nhân ở tầng 7 là những người có bệnh tình nghiêm trọng nhất, và họ cực kỳ có tính công kích. Khi đi ngang qua những phòng bệnh đã đóng kín, Lạc Lạc lờ mờ nghe thấy tiếng rên rỉ đầy đau đớn bên trong. Thậm chí còn có tiếng gầm gừ như dã thú. Phòng cuối hành lang là một phòng điều trị. Lạc Lạc nhìn thấy vô số thiết bị kỳ quái, lập tức thấy có điểm xấu. Quả nhiên giây sau, anh trai đã đặt cô lên bàn trị liệu và dùng còng khóa lại tay chân cô. Anh à, phải làm gì mới có thể giữ em mãi mãi bên cạnh anh đây? Lạc Lạc giọng run run hỏi. Anh muốn làm gì? Nhưng trong lòng lại không giấu được sự hưng phấn. Khóe môi anh trai khẽ cong lên. Anh muốn điều trị cơ thể cho Tiểu Lạc. Rồi cầm lấy dao phẫu thuật, đặt lên cúc áo nơi cổ cô. Chúng ta nên bắt đầu từ đâu đây? Lạc Lạc ngoan ngoãn chiều chuộng anh. Anh muốn làm gì cũng được, em sẽ không phản kháng. Vừa dứt lời, dao phẫu thuật trên tay anh trai cắt một đường. Cúc áo nơi cổ Lạc Lạc bung ra. Em nói thử xem, anh nên giết em, làm thành tiêu bản vĩnh viễn không phân hủy, hay là giữ linh hồn của Tiểu Lạc vĩnh viễn bên cạnh anh đây? Lạc Lạc biết anh trai biến thái này không nói chơi. Cô cười khúc khích nói, anh à, em nghĩ còn có lựa chọn khác. Là gì nào? Lúc này lưỡi dao đã mở đến cúc thứ 2. Tiểu Lạc cảm thấy có thể làm anh thành tiêu bản, hoặc là giam giữ linh hồn anh bên cạnh em suốt đời. Cô đem lựa chọn ban đầu trả lại cho anh. Đầu lưỡi liếm qua hàm răng, mắt nhìn anh rực cháy. Tiểu Lạc cũng không muốn rời xa anh. Họ yêu em, hy sinh một chút vì em thì có gì là quá đáng. Đôi khi đối phó với kẻ biến thái cũng phải dùng cách biến thái. Ánh mắt anh trai sâu thẳm, không biết đang nghĩ gì. Nhưng ngay sau đó, anh lại khẽ cong môi, cười nhạt như tiểu hồ ly. Lạc Lạc mỉm cười ngọt ngào, nói, anh à, em muốn hôn anh một cái. Không biết từ khi nào, còng tay đã mở. Cô đứng dậy, nhẹ nhàng nâng cằm anh trai lên, rồi hôn một cái. Anh trai mặt không đổi sắc, nhưng hệ thống trong đầu đã gào rú điên cuồng. Mục tiêu chiến lược tăng 20 độ thiện cảm. Hiện tại, 70%. Quả nhiên mỹ nhân kế là hiệu quả nhất. Ký chủ, mau ăn sạch miệng hắn cho ta. Hãy giành lại toàn bộ độ hảo cảm đã mất của chúng ta đi. Lạc Lạc đảo mắt bảo nó cút sang một bên. Trong bầu không khí mập mờ thế này, mà có cái hệ thống ồn ào trong đầu làm loạn, thật đúng là phá hỏng tâm trạng. Lạc Lạc hôn rất nhẹ. Anh trai tuy sắc mặt không đổi, nhưng khi Lạc Lạc định rời ra một chút, anh lại bất ngờ.
siết chặt lấy eo cô. Lạc Lạc cảm thấy môi mình nhói đau. Tên anh trai biến thái này cắn rách môi cô. Thế nhưng khi hai người đang mải mê cuốn lấy nhau, ngoài cửa đột nhiên vang lên tiếng gõ u ám. Anh trai nheo mắt đầy khó chịu. Bị quấy rối lúc này là điều anh không thể tha thứ. Anh cầm dao nhọn bước ra ngoài. Hành lang tối mờ mịt vắng tanh. Kỳ lạ là tiếng gõ cửa vẫn không hề dừng lại. Lạc Lạc nhớ lại điều luật số 3 của viện tâm thần. Ban đêm nghe thấy tiếng gõ cửa, tuyệt đối đừng mở cửa. Cô cũng tò mò thò đầu ra xem. Tí tách, có máu nhỏ xuống sàn. Cô ngẩng đầu nhìn lên trần nhà, thấy có một sinh vật đỏ lòm bám dính trên đó. Một cái lưỡi đen tím đầy gai nhọn đang đều đặn đập vào cánh cửa. Anh trai ra hiệu cho Tiểu Lạc quay vào, dặn dù có nghe gì cũng đừng ra ngoài. Lạc Lạc chớp mắt, nói rằng muốn ở bên anh. Chỉ khi nhìn thấy anh em mới cảm thấy an toàn. Vậy thì bám sát anh nhé. Anh vừa dứt lời, con quái trên trần tỏ vẻ mất kiên nhẫn. Nó há miệng rộng đầy máu tươi. Lưỡi của nó mọc ra hàng loạt móc nhọn, quật thẳng về phía anh trai. Anh không hề có ý định né tránh. Anh vung con dao nhọn trong tay, chém đứt lưỡi của con quái vật. Con quái gào lên vì đau đớn, phẫn nộ lao thẳng về phía anh. Nhưng giây sau đã bị anh trai đá văng đi. Lạc Lạc đứng một bên, mắt sáng lấp lánh thốt lên, anh lợi hại quá. Nghe vậy tai anh trai hơi đỏ lên, hiển nhiên là rất hưởng thụ. Nhưng giây sau cơ thể quái vật phục hồi, thân hình to gấp đôi, ánh mắt tham lam nhìn chằm chằm vào Lạc Lạc. Anh trai thấy nó dám nhòm ngó Tiểu Lạc, khí thế lập tức bùng lên. Tiểu Lạc chỉ có thể là của anh. Quái vật cảm nhận được nguy hiểm, hơi lùi lại. Nhưng giây sau anh trai đã xuất hiện ngay trước mặt, dùng tay không xé toạc cánh tay quái vật. Quái vật đau đến vặn vẹo cả mặt mũi, nhưng cánh tay lại nhanh chóng mọc ra lại. Nó vung vuốt nhắm vào anh quật xuống. Nếu trúng thì chắc chắn sẽ bị dập thành thịt vụn. Thế nhưng anh trai không hề nhúc nhích, sát khí tràn ngập, khóe môi nhếch lên đầy giễu cợt. Đồ rác rưởi thấp kém, mày cũng muốn tổn thương tao à? Ngay khi móng vuốt sắp vung xuống người anh, một luồng hắc khí quấn chặt lấy con quái, nhanh chóng hút cạn sinh lực của nó. Cơ thể nó thối rữa với tốc độ mắt thường. Cuối cùng, quái vật cũng cảm thấy sợ hãi, to xác nhưng lại cố lùi lại. Anh trai cầm dao xẻ toạc bụng nó, ruột gan nội tạng rơi ra ngoài, biến thành một đống thịt thối. Hành lang lập tức tràn ngập mùi thối ghê tởm. Lạc Lạc nghiêng đầu hỏi, sao trong bệnh viện lại có quái vật? Anh trai từ tốn dùng khăn ướt khử trùng, lau máu dính trên tay. Nó không phải quái vật, mà là một bệnh nhân ở viện này. Những bệnh nhân bệnh tình ngày càng nặng, cuối cùng sẽ hóa thành quái vật khủng khiếp. Nhưng Tiểu Lạc đừng sợ, anh sẽ bảo vệ em. Nụ cười dịu dàng của anh lại thoáng nét kỳ lạ. Lạc Lạc cảm thấy có gì đó sai sai. Bỗng nhớ ra một manh mối từng bị bỏ quên. Trong trò chơi đầu tiên, cô từng thấy trong ngăn kéo của cha mẹ nuôi có thỏa thuận nhận nuôi anh trai. Ở mục tình trạng sức khỏe có ghi rối loạn lưỡng cực, mà rối loạn lưỡng cực cũng là bệnh tâm thần, nên anh trai cũng là. Một giọng khàn khàn vang lên sau lưng, số 1 lại trốn khỏi phòng bệnh nữa rồi. Lạc Lạc quay đầu lại, thấy một người mang giày cao gót đỏ. Y tá mang giày cao gót đỏ đứng sau lưng. Cô không ngờ anh trai lại là bệnh nhân số 1. Anh lạnh lùng nhìn cô y tá. Tôi chỉ đưa em gái ra ngoài ngắm trăng, tốt nhất đừng xen vào chuyện người khác. Y tá khinh khỉnh bĩu môi. Đúng là thần kinh. Giữa đêm thế này làm gì có trăng. Cuộc đối thoại khiến Lạc Lạc giật khóe miệng. Có vẻ như y tá này cũng không bình thường. Nhưng khoảnh khắc sau, cô lại nhớ tới quy tắc số 4 của bệnh viện. Trong bệnh viện tâm thần, không có y tá nào mang giày cao gót đỏ. Nếu anh có thể giả làm bác sĩ tâm thần, thì bệnh nhân khác cũng có thể giả làm nhân viên y tế. Và khi đèn tắt vào ban đêm, Lạc Lạc đã tận mắt thấy giày trắng của y tá hóa đỏ. Cho nên, nhân viên y tế ban ngày và ban đêm là một. Nhưng vào ban đêm, họ cũng trở thành bệnh nhân tâm thần. Và những bệnh nhân bình thường thì hóa thành. Nghĩ đến đây, cô nhìn xác con quái vật dưới đất. Y tá lạnh lùng nhìn chằm chằm vào Lạc Lạc, không vui nói, số 1, quản cho tốt thú cưng của cô, đừng để nó chạy loạn khắp nơi. Anh trai nhếch môi khinh thường. Cô đang ra lệnh cho tôi à? Y tá nghẹn lời. Gặp ánh mắt lạnh lẽo của anh trai, cô ta không nói thêm gì nữa. Nhưng ánh mắt vẫn dán chặt vào Lạc Lạc. Trong ánh mắt cô ta lộ rõ sự tham lam. Mấy thứ ghê tởm này đều thèm khát linh hồn của cô. Cô liền làm nũng với anh trai. Anh ơi, ánh mắt cô ta khiến em khó chịu. Anh móc mắt cô ta ra cho em chơi được không? Anh trai dịu dàng xoa đầu cô. Tiểu Lạc muốn gì?
Tất nhiên anh sẽ đồng ý. Nghe vậy y tá hoảng loạn hét lên, số 1. Anh không thể làm thế. Nhưng anh trai cho cô ta hai lựa chọn. Tự mình móc mắt, hay để tôi ra tay. Y tá dường như không dám chống đối. Cô ta tự móc mắt ra khỏi hốc mắt, rồi chủ động đưa cho anh trai. Anh trai nhìn Lạc Lạc cười nói, Tiểu Lạc, lấy đi nào. Nhưng cô lại nhăn mặt lắc đầu. Bẩn quá, em không thèm nữa. Y tá tức đến nỗi suýt bóp nát mắt mình. Tên nhân loại khốn kiếp dám đùa giỡn cô ta. Cô ta nhất định sẽ ăn sống nuốt tươi cô. Lạc Lạc trốn sau lưng anh, yếu ớt nói, anh ơi. Cô ta hung dữ quá, Tiểu Lạc hơi sợ. Ánh mắt anh tràn đầy sát ý nhìn y tá. Cô làm em gái tôi sợ rồi. Y tá cảm nhận được nguy hiểm, toan lùi lại. Nhưng lập tức bị chém bay đầu. Đây là trừng phạt cho cô. Nếu dám bất kính với em gái tôi lần nữa, lần sau tôi sẽ nghiền nát đầu cô. Y tá không dám mở miệng. Trong viện này, trừ tầng 4 ra, số 1 là kẻ đáng sợ nhất. 5 phút sau, anh đưa Lạc Lạc đến một phòng bệnh. Khi cửa mở ra, khóe miệng Lạc Lạc giật giật. Vì trên tường dán kín ảnh của cô. Có vẻ đây là phòng riêng của anh. Cô nhào vào lòng anh trai, anh ơi, chúng ta tiếp tục được không? Từ lần trước trở đi, quỷ lực của cô lại tăng thêm chút ít. Cô muốn biết tiếp tục nữa có hiệu quả không? Ngón tay anh rơi nhẹ trên xương quai xanh của cô. Bầu không khí trong phòng nóng dần lên. Do xe chạy quá nhanh, sợ các bảo bối bị say nên đoạn này nhảy qua. Sáng hôm sau, Lạc Lạc tỉnh lại tinh thần phơi phới. Quả nhiên quỷ lực lại tăng lên. Bên cạnh trống trơn không ai. Nhưng ánh mắt Lạc Lạc lại bùng cháy. Trong lòng cô, đã xem anh trai là đại bổ dược. Lúc này, ngoài cửa vang lên tiếng tay nắm cửa xoay chuyển. Cô tưởng là anh. Ai ngờ lại là y tá đêm qua. Cổ cô ta khâu kín bằng chỉ phẫu thuật. Hai con mắt cũng được đặt lại vào hốc mắt. Thấy Lạc Lạc, ánh mắt cô ta đầy oán hận. Con đàn bà chết tiệt. Bây giờ không có số 1 bảo vệ. Xem tao lột da róc xương mày. Lạc Lạc nhướng mày, tỏ vẻ ghét bỏ. Thôi quá đi mất. Tôi ghét nhất là loại nữ quỷ bẩn thỉu không sạch sẽ như cô. Bị khiêu khích, y tá lập tức trở nên dữ tợn. Giơ bàn tay thối rữa lao về phía Lạc Lạc. Đi chết đi cho tao. Nhưng Lạc Lạc không tránh, mà còn cầm dao mổ rạch vào cổ mình. Cắt một nhát thật sâu. Máu đỏ tươi lập tức phun trào. Y tá sững sờ đến trợn mắt há mồm. Rõ ràng không ngờ cô lại tự sát. Nhưng khi thấy linh hồn cô tách khỏi thân xác, khóe môi đen xì của cô ta lại rỉ ra một vệt nước dãi. Linh hồn của người phụ nữ này có sức hấp dẫn rất lớn với cô. Lạc Lạc liếc nhìn thi thể của mình, có chút bất đắc dĩ. Là một nữ quỷ, muốn dùng quỷ lực thì phải tự giết mình trước. Thời gian có hạn, chúng ta phải giải quyết nhanh. Lạc Lạc nghiêng đầu nhìn y tá với ánh mắt quỷ dị. Y tá bỗng dưng cảm thấy sợ hãi. Giây tiếp theo, vô số móng vuốt quỷ từ sàn nhà đột ngột trồi lên, lao về phía cô ta khiến cô sợ đến tè ra quần. Rõ ràng không ngờ linh hồn của Lạc Lạc lại đáng sợ đến vậy. Cô ta vùng vẫy muốn thoát ra, nhưng những móng vuốt càng siết chặt hơn. Từng mảng thịt bị xé toạc khỏi người, chỉ trong chớp mắt đã bị ăn sạch sẽ. Cuối cùng chỉ còn lại cái đầu và một cánh tay của y tá. Giữ lại cái đầu vì anh từng nói, nếu cô ta bất kính lần nữa, sẽ đạp nát đầu cô ta, nên phải giữ lại để tặng cho anh trai. Giữ lại một cánh tay là vì chỉ dấu vân tay của nhân viên y tế mới dùng được thang máy. Cô muốn xem tầng 4 rốt cuộc có gì. Thế là một tay xách đầu, một tay cầm cánh tay bước ra ngoài. Cái đầu y tá hoảng loạn hét chói tai. Cô ta cuối cùng cũng nhận ra, người phụ nữ này mới là ác quỷ thực sự, còn đáng sợ hơn cả thứ ở tầng 4. Từ miệng y tá biết được, muốn đến tầng 4, phải đi thang máy xuống tầng 3 trước, sau đó bấm tầng 5. Khi tới tầng 5 bước ra khỏi thang, rồi âm thầm đếm đến 5 giây. Sau đó vào lại thang máy bấm nút. Khi đó nút tầng 4 sẽ xuất hiện. Lạc Lạc lầm bầm, phiền phức thật đấy. Thật muốn phá nát cái viện tâm thần này. Làm theo từng bước, cô đến được tầng 4. Chỉ thấy hành lang sáng sủa. Hai bên tường trắng tinh không chút bụi bẩn, tựa như một bệnh viện hoàn toàn bình thường. Nhưng Lạc Lạc lại cảm nhận được tà khí dày đặc bám theo. Đúng lúc đó bỗng vang lên một tiếng hét chói tai đầy thê lương của một người phụ nữ. Lạc Lạc lập tức nhận ra đó là giọng của người chơi khác. Châu Tử Nhược. Cô đi theo hướng phát ra âm thanh. Một mùi tanh hôi như cá chết càng lúc càng nồng. Thấy Châu Tử Nhược bị khóa trên ghế, một chiếc xúc tu to từ trần nhà thò xuống, chui vào cổ họng của cô. Từng cục thịt sần sùi trên xúc tu trượt vào miệng cô, từng khối, đến mức bụng cô phình to sắp nổ tung.
Nhưng biểu cảm của Châu Tử Nhược không hề đau đớn, ngược lại còn đầy khoái cảm. Nhưng Lạc Lạc lại thấy rõ, xúc tu đang ăn mòn máu thịt và nội tạng của cô. Tuy bên ngoài nhìn vẫn nguyên vẹn, nhưng cơ thể đã bị khoét rỗng. Trên làn da trắng nõn, mọc ra từng cục thịt sần sùi bằng móng tay. Lúc này, xúc tu đã hoàn toàn chui vào bụng Châu Tử Nhược, và bụng cô ta lập tức phẳng lì trở lại. Châu Tử Nhược ngồi dậy khỏi bàn trị liệu. Gương mặt cô đã trở nên thảm hại không nỡ nhìn, nhưng vẫn nhìn Lạc Lạc cười điên dại. Tôi sẽ giết hết các người. Ha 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 ha. Chỉ cần các người chết hết, sẽ không còn ai hại tôi nữa. Hắn ta như một con cóc người, toàn thân bốc ra mùi hôi tanh gây buồn nôn. Giây sau liền lao về phía Lạc Lạc. Lạc Lạc bình thản né đòn tấn công của hắn. Cô tự nguyện thành quái vật sao? Châu Tử Nhược liếm môi bằng lưỡi dài ngoằng. Đúng vậy, tôi tự nguyện làm sứ giả của Tà Thần đại nhân. Chỉ cần hiến tế máu thịt của mình, sẽ được ban cho sức mạnh to lớn, giúp tôi sống bất tử. Lạc Lạc nghiêng đầu thản nhiên nói. Nhưng tên đó lừa cô rồi. Tà Thần không hề lừa tôi. Giờ tôi đã có được sức mạnh khủng khiếp, và tôi có linh cảm rằng chỉ cần ăn cô, sức mạnh của tôi sẽ tăng vọt. Nước dãi nhỏ giọt từ kẽ răng. Ánh mắt nhìn Lạc Lạc tràn đầy thèm khát. Do quỷ lực của Lạc Lạc quá mạnh mẽ và tà ác, những sinh vật như hắn vốn ưa thích linh hồn và máu thịt tươi mới. Trong mắt bọn chúng, Lạc Lạc chẳng khác gì một món đại bổ. Miệng Châu Tử Nhược ngoác to hết cỡ. Lạc Lạc, cô đang ở trạng thái linh hồn, nghĩa là cô đã chết rồi. Nếu vậy thì để tôi nuốt linh hồn cô luôn nhé. Nhưng khi hắn còn chưa kịp tới gần, thì đã bị một bàn tay ma quái xuất hiện, vỗ bay đi như ruồi. Xương toàn thân của Châu Tử Nhược lập tức gãy nát. Hắn không thể tin được, trước mặt Lạc Lạc, mình lại yếu đuối đến vậy. Lạc Lạc đứng cao nhìn xuống hắn. Đã nói rồi mà, cô bị lừa rồi. Bởi vì cô chẳng mạnh lên chút nào, ngược lại còn yếu đến thảm hại. Châu Tử Nhược bỗng phát điên, miệng lẩm bẩm không ngừng. Không thể nào. Hắn máu me đầy mặt, cầu xin Lạc Lạc đừng giết mình. Hắn chỉ muốn sống. Vì muốn sống, nên hắn đã bán linh hồn và máu thịt cho Tà Thần. Nhưng hắn không hối hận vì lựa chọn đó. Chỉ là bản năng cầu sinh mà thôi. Lạc Lạc không giết Châu Tử Nhược. Dù sao trong mắt cô, hắn đã là kẻ chết rồi. Giao dịch với Tà Thần, kết cục đã được định sẵn. Lạc Lạc rời khỏi phòng trị liệu, tiếp tục tiến vào hành lang. Ánh sáng phía trước ngày càng mờ, nhiệt độ xung quanh giảm xuống mức đóng băng. Bức tường vốn sạch sẽ, chớp mắt đã nhuộm đầy vết máu. Lờ mờ có thể thấy ngũ quan người trong tường. Vẻ mặt họ đau đớn vặn vẹo. Từng cánh tay thối rữa vươn ra từ tường, muốn túm lấy Lạc Lạc. Miệng không ngừng gào lên cứu tôi. Cứu tôi với. Lạc Lạc mỉm cười nói. Chúng ta đều là đồng loại, nên phải đoàn kết yêu thương và giúp đỡ lẫn nhau. Tôi có cách giúp các người thoát ra khỏi bức tường. Nếu các người sẵn lòng, thì hãy nghe theo tôi. Ngay lập tức, các bàn tay ma quỷ ngừng vẫy. Hệ thống không nhịn được hỏi, ký chủ, họ đều là linh hồn đã hiến tế cho Tà Thần. Cô định cứu họ kiểu gì? Dù cô rất mạnh, nhưng cứu cùng lúc nhiều oan hồn thế này sẽ tiêu hao rất nhiều quỷ lực đó. Lạc Lạc không đáp lại hệ thống, mà bất ngờ nắm lấy một tay từ mỗi bên hành lang, đặt hai tay đó lại với nhau, nghiêm túc nói, đã mạnh thế rồi thì cứ nắm tay nhau, kéo nhau ra ngoài là được mà. Hành lang tức thì rơi vào tĩnh lặng. Nhưng vài giây sau, các bàn tay từ hai bên hành lang nắm chặt lấy nhau và bắt đầu kéo với toàn bộ sức lực. Còn Lạc Lạc thì tiến vào một phòng hồ sơ bệnh án. Trong phòng bệnh án bừa bộn vô cùng. Sàn nhà đầy tài liệu lộn xộn. Trên tài liệu toàn là hồ sơ bệnh lý của bệnh nhân. Chỉ khi khỏi bệnh mới được rời khỏi bệnh viện. Nhưng muốn được xem là khỏi bệnh, phải có giấy xác nhận của bác sĩ. Nhưng trong viện tâm thần này, cô vẫn chưa thấy bác sĩ nào thật sự. Vậy thì, những bác sĩ và y tá thật trước kia rốt cuộc đã đi đâu? Lạc Lạc vẫn đang cầm đầu của y tá nữ. Cô đặt cái đầu ấy lên bàn, rồi hỏi thẳng, trong bệnh viện này, các nhân viên y tế trước kia đâu? Nữ y tá nở nụ cười âm hiểm đáng sợ. Cô nghĩ tôi sẽ nói thật cho cô sao? Đối mặt với sự khiêu khích của hắn, Lạc Lạc ánh mắt tối sầm, túm lấy tóc nữ y tá, thô bạo đập mạnh đầu cô ta vào tường. Nữ y tá hét lên điên cuồng. Khuôn mặt vốn đã biến dạng, giờ càng thêm thê thảm. Cuối cùng trong cơn sợ hãi tột độ, cô nói ra sự thật. Thì ra nơi này từng là một trại tâm thần đen tối. Bệnh nhân được đưa tới thường xuyên mất tích bí ẩn. Nữ y tá đã bị đưa đến trại tâm thần này từ 6 năm trước. Vì bệnh nhân mất tích ngày càng nhiều, ai cũng hoang mang sợ hãi, nên ai cũng muốn trốn thoát.
Kết quả lại phát hiện ra một bí mật kinh hoàng. Thì ra, các bác sĩ và y tá ở đây đang thờ phụng tà thần. Dâng tế tà thần, bằng máu thịt và linh hồn của bệnh nhân, để đổi lấy tài lộc và danh vọng. Dù là người tâm thần, nhưng đâu phải kẻ ngốc. Khi biết sự thật, họ cũng lập giao ước với tà thần. Sau đó bẫy ngược bác sĩ và y tá, đổi lấy cơ thể khỏe mạnh. Nhưng những người bị đưa đến đây đều là những kẻ xui xẻo bị người thân vứt bỏ. Dù có khỏe mạnh trở lại, cũng không nơi nương tựa. Cuối cùng quyết định ở lại trại tâm thần. Và từ đó, biến từ kẻ bị hại thành kẻ gây hại. Giả làm y bác sĩ trong trại tâm thần, tiếp tục hành hạ bệnh nhân. Lạc Lạc nghe xong mà không chút cảm xúc. Theo luật lệ, chỉ có bệnh nhân khỏi bệnh mới được rời khỏi trại. Qua bức tranh của nữ y tá có thể biết, muốn khỏi bệnh, phải dâng tế và giao kèo với tà thần. Cô rời khỏi phòng bệnh án. Hành lang phía trước tối đen như mực, nhầy nhụa, mặt đất bốc mùi tanh hôi. Không biết đã đi bao lâu, phía trước bất ngờ hiện ra một bệ tế khổng lồ. Trên đó đặt một bức tượng kỳ dị, mà bức tượng này lại giống hệt tượng đá trong biệt thự bản sao đầu tiên. Lúc này, một giọng nói quỷ dị vang lên bên tai Lạc Lạc. Chỉ cần ngươi hiến linh hồn cho ta, ta có thể giúp ngươi thực hiện bất cứ điều ước nào. Đồng thời, những xúc tu đen từ bóng tối trồi lên, đã quấn lấy chân cô. Lạc Lạc nhướng mày đầy ẩn ý. Lời ngươi khiến ta rất động lòng. Nhưng nếu ta hiến linh hồn rồi, lỡ ngươi không thực hiện được thì sao? Đối mặt với sự nghi ngờ của cô, tượng đá trở nên trầm mặc. Lạc Lạc lập tức nói tiếp. Ngươi cần chứng minh năng lực trước mặt ta mới có thể chọn tin ngươi. Hay là giúp ta thực hiện 3 điều ước nhỏ trước đi. Nghe vậy, bên trong tượng đá co giật dữ dội. Những người khác luôn cung kính với hắn, chưa từng gặp kẻ nào mặt dày như vậy. Nhưng linh hồn của Lạc Lạc thật sự quá hấp dẫn đối với hắn. Vì thế hắn đành chấp nhận. Khóe môi Lạc Lạc nhếch lên, nói ra điều ước đầu tiên. Cô muốn bệnh tình của mình khỏi hẳn. Vừa dứt lời, một luồng ánh sáng xanh bao phủ lấy thân cô, sau đó nhanh chóng biến mất. Lúc này, thông tin hệ thống trò chơi về người chơi Lạc Lạc nhanh chóng được cập nhật. Bệnh tình đã khỏi hẳn, có thể rời khỏi bệnh viện tâm thần Tây Thành bất cứ lúc nào. Nói cách khác, chỉ cần cô rời khỏi cổng bệnh viện ngay lúc này, nhiệm vụ sẽ lập tức hoàn thành. Nhưng Lạc Lạc vẫn chưa chơi đủ. Cô cong môi đỏ lên, nói tiếp. Điều ước thứ 2 của tôi là mong có thể lấy lại thứ đã mất. Điều ước này nghe có vẻ đơn giản, nhưng ngay sau đó, cơ thể của tượng đá liền nứt ra mấy khe. Hắn hoảng loạn hét lên. Thứ ngươi mất là cái gì vậy? Vừa rồi hắn định dùng tà lực để thực hiện điều ước, nhưng lại gặp phải một thế lực đáng sợ, ngay lập tức nuốt chửng tà lực của hắn sạch sẽ. Nếu không phải hắn rút lui nhanh, có khi giờ đã trở thành một bức tượng đá vô dụng. Lạc Lạc nghiêng đầu, cười híp mắt đáp. Là ký ức. Từ khi có ý thức, cô đã là một linh hồn lang thang không ký ức, chỉ biết tên mình là Lạc Lạc, vốn định dựa vào sức mạnh tà thần để nhớ lại điều gì đó. Không ngờ lại là thứ vô dụng thế này. Tượng đá nói không thực hiện được điều ước này, bảo cô đổi điều khác. Lạc Lạc nhếch môi, cười ác ý. Điều ước của tôi là khiến ngươi biến mất khỏi thế giới này mãi mãi. Lời vừa dứt, tượng đá lập tức trở nên dữ tợn. Hắn không ngờ bị một tên sâu nhỏ chơi xỏ. Vì quá tức giận, cả cơ thể hắn run rẩy dữ dội, nhìn có vẻ sắp xé nát linh hồn của Lạc Lạc. Nhưng Lạc Lạc lại chẳng thèm quan tâm, còn ngáp một cái. Xem ra cầu thần chẳng bằng cầu mình. Thôi để ta tự tay tiễn ngươi vậy. Xúc tu trên chân càng siết chặt hơn. Nếu là cơ thể con người, có lẽ cả chân sẽ bị siết đứt. Nhưng Lạc Lạc bây giờ không phải là người. Cô chán ghét liếc nhìn đám xúc tu ghê tởm kia. Ngay sau đó, tất cả đều đứt rời. Tượng đá kinh ngạc vô cùng. Phải biết rằng, những xúc tu đó là tà khí do hắn tạo ra. Một linh hồn nhỏ bé mà có thể cắt đứt tà khí của hắn. Khóe môi của Lạc Lạc càng lúc càng cong lên. Từng sợi tóc đen buông trước trán, che một nửa khuôn mặt. Ánh mắt tà ác xuyên qua làn tóc, nhìn chằm chằm vào tượng đá. Trong khoảnh khắc đó, tượng đá cứng đờ. Một nỗi sợ chưa từng có dâng trào lên trong lòng. So với tà vật, ai đáng sợ hơn nhỉ? Lạc Lạc nâng bàn tay trắng muốt lên, ngón tay cong lại như móng vuốt. Tượng đá hóa ra xúc tu trơn trượt như lửa, xoắn lấy nhau. Nhưng vừa chạm vào Lạc Lạc, liền tan thành tro bụi. Khoảnh khắc này hắn không thể giấu nổi sự hoảng loạn. Lạc Lạc trước mắt khiến hắn run rẩy từ sâu thẳm linh hồn. Không cần linh hồn ngươi nữa, ngươi mau rời khỏi đây đi. Nhưng Lạc Lạc càng cười càng tà dị. Cô rất muốn biết tà thần có vị gì. Tượng đá sợ hãi đến mức nhảy khỏi tế đàn, định bỏ chạy. Nhưng ngay giây sau,
lại bị vô số sợi tóc đen quấn chặt. Tóc như lưỡi dao sắc siết chặt lấy thân hắn. Hắn hoảng hốt hét lên, tha cho ta. Ta sẽ giúp ngươi có được mọi thứ ngươi muốn. Lạc Lạc không động lòng. Tà thần gì đó cô vẫn chưa từng nếm thử. Tuy hơi xấu xí, nhưng biết đâu lại ngon thì sao. Tượng đá tuyệt vọng gào thét thảm thiết. Ngày càng nhiều tà khí trào ra khỏi người hắn, như đang vùng vẫy lần cuối. Lạc Lạc mất kiên nhẫn. Cô dùng tay siết mạnh một chút. Đầu tượng đá lập tức nứt thêm vài vết nứt lớn. Dần dần tượng đá không còn phản kháng. Ánh sáng trong mắt hắn cũng dần tắt lịm. Lạc Lạc dùng tóc cắt đầu tượng đá, cẩn thận quan sát một lúc. Trông có vẻ hơi cứng rắn. Không biết có ăn được không, cô nghĩ. Hay là nấu chín lên đã rồi tính sau. Nhưng sau khi do dự một chút, vẫn ôm đầu tượng quyết định ăn sống. Cô há đôi môi đỏ mọng cắn một miếng nhỏ. Không ngờ lại giòn và khá ngon. Nếu thêm chút gia vị chắc sẽ ngon hơn nữa. Hơn nữa, cô có thể cảm nhận rõ ràng một luồng sức mạnh tà ác đang theo cổ họng tràn vào trong bụng. Sau khi hấp thụ luồng tà lực đó, lực lượng quỷ dị trong cô lại tăng thêm chút nữa. Thứ này quả nhiên là bổ phẩm với cô. Nhưng ngay khi cô định cắn thêm miếng nữa, giọng của anh trai đột ngột vang lên phía sau. Tiểu Lạc, em đang làm gì thế? Lạc Lạc bất giác thấy mình như bị bắt quả tang. Em đói rồi, nên ra ngoài kiếm gì ăn. Nghe câu trả lời ấy, ánh mắt của anh trai trở nên dịu dàng. Tiểu Lạc, đừng ăn linh tinh bẩn thỉu, sẽ đau bụng đó. Anh nhìn thấy thứ trong tay cô là đầu tượng đá, mà mặt vẫn không hề biến sắc. Anh chỉ lấy nó rồi vứt xuống đất, như ném một món rác rưởi, cuối cùng hóa thành một đống bột nát. Lạc Lạc khẽ bĩu môi, thở dài tiếc nuối, cô còn muốn gặm thêm vài miếng nữa cơ. Anh trai thấy vậy, cưng chiều nắm lấy tay cô. Tiểu Lạc, đừng giận, anh đã chuẩn bị món ngon hơn cho em rồi. Nghe vậy, Lạc Lạc gật đầu đầy mong chờ. Chỉ là cô cũng nhận ra trong mắt anh trai ẩn chứa một tia ác ý khó lường. Cùng anh rời khỏi không gian tối tăm, hành lang bên ngoài dường như bị bóc trần, tường vỡ nát, xác thối rữa nằm rải rác khắp nơi. Đây mới là bộ mặt thật của tầng 4, khi không còn tà thần che phủ. Bệnh viện tâm thần tàn tạ, chẳng khác gì tòa nhà chết hoang phế, tỏa ra mùi hôi thối mục rữa. Cùng lúc đó, tại tầng 2 bệnh viện, người chơi Triệu Đại Xuyên đang dùng tay trần móc phân trong nhà vệ sinh. Nhưng ngay sau đó, ý thức mơ hồ của anh ta đột nhiên tỉnh táo. Nhìn vật màu nâu trong tay, mặt anh ta từ đen sang trắng, rồi lại đen, cuối cùng phát điên mà nôn thốc ra. Triệu Đại Xuyên suýt hóa điên thật. Mọi hành vi trong thời gian qua hiện lên rõ mồn một trong đầu. Nghĩ đến chuyện mình đã ăn nhiều như vậy, anh ta nôn đến mức mật cũng trào ra. Ở hành lang đầy xác chết, một thi thể đã thối rữa một nửa, bất ngờ nắm lấy cổ chân của Lạc Lạc. Cứu tôi không muốn chết. Lạc Lạc cúi đầu, phát hiện đó là Châu Tử Nhược máu me đầm đìa. Thân thể hắn đã hoàn toàn thối rữa, tỏa ra mùi hôi thối khiến người ta buồn nôn. Lạc Lạc lạnh nhạt kéo chân mình ra xa. Thực ra Châu Tử Nhược đã chết rồi. Nội tạng, máu thịt đều đã bị moi sạch. Bây giờ chỉ còn lại linh hồn, bị nhốt trong xác chết. Chỉ là cái xác biết đi mà thôi. Châu Tử Nhược còn định bám lấy Lạc Lạc, nhưng bị anh trai đá bay đi trong chớp mắt. Linh hồn sa đọa như thế quá bẩn, không xứng chạm vào Tiểu Lạc. Lạc Lạc theo anh đến phòng điều trị tầng 7. Khóe môi cô cong lên đầy ẩn ý. Anh à, món ăn anh chuẩn bị cho em đâu? Anh không biểu cảm, vén tóc cô. Tiểu Lạc, tại sao lại đến tầng 4? Tuy giọng nói bình thản, nhưng đôi mắt lại toát lên tà khí khiến hồn bay phách lạc. Lạc Lạc chớp mắt, ngoan ngoãn đáp, em nói rồi mà, là vì đói nên mới ra ngoài tìm đồ ăn. Nghe vậy, ánh mắt anh càng thêm u ám. Ngón tay lướt qua cổ Lạc Lạc, vạch ra một vết xước đỏ. Tiểu Lạc nói dối, em đến tầng 4 là để tìm cách rời khỏi nơi này, lại muốn lén rời xa anh nữa đúng không? Đúng lúc đó hệ thống vang lên cảnh báo, phát hiện trạng thái mục tiêu công lực không ổn định. Ký chủ tuyệt đối không được kích thích hắn, nếu không, tiến độ công lực có thể về lại điểm xuất phát. Hệ thống nhắc nhở yếu ớt, nhân tiện vẽ ra một sơ đồ đơn giản. Bây giờ cô phải ổn định cảm xúc của hắn, đợi tiến độ công lực hoàn tất, lúc đó hắn muốn giết ai thì mặc xác hắn. Nghe hệ thống nhắc vậy, ý định trói tên anh trai biến thái lại ban nãy bỗng chốc tan biến. Cô suýt nữa thì quên mất phải công lực hắn. Tiểu Lạc sẽ không rời xa anh đâu, Tiểu Lạc sẽ mãi bên anh. Cô nhón chân hôn lên môi hắn. Luồng tà khí nguy hiểm quanh người anh ngay lập tức giảm đi vài phần. Lúc nào cũng dễ dỗ như vậy. Lạc Lạc tiếp tục nũng nịu, em thích anh, muốn sống bên anh cả đời.
Dù anh có đuổi em đi, em cũng không rời xa anh. Trong mắt anh lộ ra xúc động. Anh và Tiểu Lạc cả đời không xa rời. Thấy Lạc Lạc nói dối trôi chảy như nước, hệ thống vừa an ủi vừa âm thầm cười khẩy, ha ha. Miệng đàn bà, toàn là lời dối trá. Lúc này, tiến độ công lực chỉ còn lại 1% cuối cùng. Lạc Lạc quyết định giao lưu với anh lần nữa. Nhưng đúng lúc đó, giọng lạnh băng của hệ thống trò chơi kinh dị vang lên. Bỗng vang lên giọng nói lạnh băng. Tà thần thứ nhất đã chết. Bệnh viện tâm thần Tây Thành sẽ bị tiêu hủy sau 5 phút. Người chơi hãy lập tức rời khỏi bệnh viện, nếu không sẽ bị xử lý là thất bại nhiệm vụ. Nghe thấy tiếng thông báo, Lạc Lạc nhíu mày, hệ thống rác rưởi, đúng là phá hứng. 5 phút, phải nhanh chóng giải quyết. Biết đâu vẫn kịp. Lúc này hệ thống game kinh dị bắt đầu đếm ngược trong đầu Lạc Lạc. Chỉ còn một bước cuối cùng. Lạc Lạc bỗng đẩy anh trai ra, anh à, xin lỗi. Tiểu Lạc phải rời đi rồi. Nghe vậy, gương mặt anh ngay lập tức phủ đầy sương lạnh. Hắn muốn ngăn Lạc Lạc, nhưng cô đã nhảy thẳng ra ngoài cửa sổ. Cơ thể rơi xuống nhanh chóng. Nhìn thấy đôi mắt đỏ rực của anh, lạnh như băng, không chút ấm áp. Tiểu Lạc, em lại lừa anh nữa rồi. Anh khẽ mấp máy môi. Tiếng gió do rơi xuống tạo ra, gào thét bên tai Lạc Lạc. Nhưng cô vẫn nghe rõ lời anh nói. Trò chơi kết thúc. Chúc mừng người chơi Lạc Lạc hoàn thành nhiệm vụ. Ngay khoảnh khắc cuối cùng, cô nhìn thấy tòa nhà bệnh viện nứt toác. Từng vết nứt lớn hiện ra, gạch đá rơi xuống từng mảng lớn. Gương mặt anh cũng dần bị làn bụi mịt mù che khuất. Lúc này Lạc Lạc đã được truyền tống đến phó bản thứ 3. Trước mắt là cánh cổng sắt rỉ sét. Trên đó viết rõ 5 chữ lớn, Cô nhi viện lĩnh Bắc. Mà nơi đây chính là cô nhi viện từng nhận nuôi cô và anh. Lúc này, thông tin phó bản của trò chơi hiện lên. Tên game, Cô nhi viện lĩnh Bắc. Chế độ, 5 người. Nhiệm vụ, sống sót 5 ngày. Và tìm ra đứa trẻ mất tích 15 năm trước. Vai trò, tình nguyện viên của cô nhi viện. Bối cảnh câu chuyện, bạn từng sống tại cô nhi viện lĩnh Bắc, sau đó được một cặp vợ chồng giàu nhận nuôi. Giờ đây, bạn quay lại nơi này làm tình nguyện viên, nhưng lại phát hiện ra một bí mật kinh hoàng chưa ai biết. Lạc Lạc có một linh cảm. Nếu cô có thể xuất hiện ở đây, thì chắc chắn anh cũng sẽ tìm thấy cô. Cô bỗng nổi lên chút hứng thú, thậm chí mong chờ được gặp lại anh một lần nữa. Lúc này một người phụ nữ trẻ đẹp bước ra, chào hỏi cô. Tiểu Lạc, lâu rồi không gặp. Lạc Lạc khẽ nhướng mày đầy ẩn ý, bởi vì hắn nhìn xuyên qua lớp da đẹp đẽ của người phụ nữ, thấy được một linh hồn già nua xấu xí. Chắc là nhờ tế hiến tà thần mới có được dung mạo không già. Hắn thản nhiên đáp lại một câu, đó. Lâu lắm rồi không quay về. Lạc Lạc đi theo người phụ nữ vào nhà. Hơn chục đứa trẻ đang vui vẻ chơi đùa bên cạnh. Cạnh đó là 4 người lớn với sắc mặt khác nhau. Xem ra họ là 4 người chơi còn lại. Đã đủ người rồi. Vậy để tôi giới thiệu trước nhé. Tôi là viện trưởng của cô nhi viện Lâm Bắc, Thẩm Gia. Cảm ơn các vị hảo tâm đã đến làm tình nguyện viên. Tại cô nhi viện, lũ trẻ rất vui vì mọi người đã đến. Không biết có phải ảo giác không? Mọi người cảm thấy khi người phụ nữ nói câu cuối, trong đáy mắt thoáng qua một tia lạnh lẽo thâm sâu. Điều khiến họ bất ngờ hơn là viện trưởng cô nhi viện lại trẻ đẹp như vậy. Bọn trẻ thấy có các anh chị mới đến, đã không chờ được muốn chơi đùa cùng rồi. Một bé gái đeo nơ bướm màu hồng trên đầu đột ngột lên tiếng. Các anh chị ơi, mọi người có thể chơi trò gia đình với bọn em không? Các người chơi đương nhiên không từ chối, đồng loạt gật đầu đồng ý. Bé gái trước tiên chọn 2 người trông có vẻ hiền lành vô hại, làm ba mẹ. Sau đó nhìn về phía Lạc Lạc. Chị gái xinh đẹp này đóng vai người giúp việc trong nhà nhé. Lạc Lạc có chút không hài lòng với vai diễn này. Cô đề nghị, tôi có thể đóng vai bà nội trong nhà được không? Bé gái tỏ ra rất không hài lòng vì Lạc Lạc tự ý thay đổi, không để ý đến Lạc Lạc, rồi chỉ vào 2 nam người chơi còn lại. Một người đóng vai quản gia trong nhà, người còn lại làm chú chó cưng của gia đình. Tiếp theo chúng ta làm gì đây? Người đóng vai mẹ là Lưu Thi Thị dịu dàng hòa nhã, cố gắng phối hợp với màn diễn của bé gái. Lúc này nụ cười của bé gái bỗng trở nên kỳ quái. Chúng ta là một gia đình hạnh phúc. Hơn nữa ba mẹ còn nhận nuôi rất nhiều em nhỏ. Nhưng lại có một tên sát nhân biến thái giỏi ngụy trang đang ẩn nấp giữa chúng ta. Hắn sẽ giết một người mỗi ngày. Chúng ta phải nhanh chóng tìm ra tên sát nhân đó. Được chứ? Người chơi Tiền Đại Thành không nhịn được thì thầm. Đóng vai chó cưng thì phải làm sao? Chẳng lẽ cứ nằm mãi trong chuồng chó sao? Họa lạc, bé gái đột nhiên trừng mắt nhìn Tiền Đại Thành. Giọng nó lạnh lẽo thấu xương. Cún con thì không được nói chuyện.
Tiền Đại Thành lập tức trong mắt đầy hoảng sợ. Ngay khi anh định mở miệng xin lỗi, lưỡi anh đột nhiên đau đớn đến xé lòng. Miệng anh bị cưỡng ép há to. Từ trong đó thò ra một bàn tay nhỏ nhắn. Và trong tay nhỏ ấy, đang nắm chặt một cái lưỡi đỏ tím. Lưỡi bị kéo ngày càng dài, cho đến khi bị kéo đứt hẳn. Máu đỏ tươi nóng hổi phun ra tung tóe. Giờ thì cún con sẽ không phá nữa rồi. Khuôn mặt bé gái lại hiện lên, nụ cười ngây thơ vô tội. Các người chơi lập tức dùng mình nổi da gà. Xem ra đây không phải trò chơi gia đình đơn giản, mà là trò kinh dị trong trò kinh dị. Chỉ cần sơ suất là vạn kiếp bất phục. Thế nên mọi người bắt đầu nghiêm túc nhập vai của mình. Dĩ nhiên, trừ Lạc Lạc thì vẫn chán đến chết. Chớp mắt đã 3 ngày trôi qua. 5 người tình nguyện trừ Lạc Lạc ra, tất cả đều vô duyên vô cớ lĩnh cơm hộp. Nhưng người ở cô nhi viện vẫn mặt lạnh như băng, hoàn toàn không quan tâm cái chết của người chơi. Có lúc cũng có trẻ nhỏ không nghe lời, nhưng đều bị viện trưởng dì dẫn xuống tầng hầm trừng phạt. Mà sau khi bị trừng phạt rồi, những đứa trẻ ấy không bao giờ xuất hiện lại. Chiều hôm đó, trong viện đột nhiên lại đến một tình nguyện viên mới. Lạc Lạc nhìn người đến, ánh mắt hơi lóe lên. Chỉ thấy môi hắn đỏ thắm khẽ nhếch lên, như đang âm thầm nói, tìm được em rồi. Ánh mắt sâu thẳm của anh trai rơi lên người Lạc Lạc. Tiểu Lạc, không ngờ em cũng ở đây. Lạc Lạc lặng lẽ nhìn người anh đang giả vờ trước mặt. Em còn tưởng anh đến đây là cố tình để tìm em cơ. Lúc này Thẩm gia cười nói, suýt nữa thì quên. Lục Thị và Tiểu Lạc từng được cùng một cặp vợ chồng nhận nuôi. Bây giờ hai người là anh em đấy. Lúc này anh mới chuyển ánh mắt sang Thẩm gia. Lâu rồi không gặp. Nghe vậy, nụ cười trên mặt viện trưởng dì Thẩm gia lập tức biến mất. Lục Thị đúng là biết nói đùa. Tôi già đến vậy sao? Bà ta sờ lên mặt mình, chạm vào thấy vẫn mịn màng mới thở phào nhẹ nhõm. Lúc này, bé gái thắt nơ bướm hồng bất ngờ đi tới trước mặt anh. Anh ơi, anh đẹp trai quá đi mất. Anh với chị Tiểu Lạc, có thể làm ba mẹ tụi em không? Bé gái đầy ánh mắt mong chờ, nhưng anh lại lạnh lùng từ chối ngay lập tức. Khí chất của anh trai rất lạnh lẽo. Lũ trẻ trong cô nhi viện, ngoài bé gái thắt nơ bướm hồng ra, những đứa còn lại đều không dám lại gần anh trai. Tối đó, Lạc Lạc vừa về phòng, anh trai liền đẩy cửa bước vào. Ánh mắt anh lạnh lẽo như phủ một tầng sương. Nhưng còn chưa kịp trách tội vì chuyện trước, thì thấy Lạc Lạc lao thẳng vào lòng anh. Anh ơi! Tiểu Lạc rất vui vì được gặp lại anh. Cô dụi đầu trong lòng anh trai, giọng mềm mại mang chút làm nũng. Ngón tay lạnh lẽo của anh trai nâng cằm cô lên, nghĩ rằng nịnh nọt tôi một chút là có thể xóa sạch chuyện trước kia sao? Bị nhìn thấu nhưng Lạc Lạc không hề hoảng hốt. Cô hôn lên đôi môi lạnh của anh. Vậy anh định trừng phạt Tiểu Lạc sao? Anh trai lạnh giọng, về nhà với anh sẽ tha thứ cho sự lừa dối trước kia. Anh đã biến căn biệt thự đó thành một nhà tù tối tăm không lối thoát. Chỉ cần Tiểu Lạc về cùng anh, họ có thể sống bên nhau mãi mãi. Thế nhưng Lạc Lạc lại lắc đầu, không được đâu, anh à. Nếu em rời khỏi nơi này là sẽ chết ngay lập tức. Mưu đồ của anh trai Văn Ngôn đều đã bị đè xuống, thay vào đó là một nguy hiểm lớn hơn. Lạc Lạc chớp mắt, ngoan ngoãn nói, anh cũng biết mà. Mỗi lần Tiểu Lạc đều biến mất đột ngột là vì em bị ép buộc phải liên kết với một hệ thống. Nếu không hoàn thành nhiệm vụ hệ thống giao, em sẽ lập tức bị xóa sổ. Em không hề lừa anh đâu, mà anh lại rất thông minh. Chắc anh cũng đã sớm nhận ra rồi. Nhưng khoảnh khắc này, toàn thân anh phủ đầy cô độc khó diễn tả. Vậy nên Tiểu Lạc nhất định sẽ rời xa anh sao? Lạc Lạc vỗ vai anh trai, nghiêm túc nói, vậy nên anh à, anh thật sự không muốn để Tiểu Lạc làm mẫu vật, rồi để em đóng gói anh mang đi sao? Tiểu Lạc hoàn toàn không muốn rời xa anh. Cô vẫn luyến tiếc người anh trai biến thái này. Dù sao được anh ôm một lần là tăng được quỷ lực. Trong lòng cô, anh là đại bổ chi vật. Khóe miệng anh trai khẽ co giật. Không biết có phải ảo giác không? Anh cảm thấy ánh mắt Tiểu Lạc nhìn mình lúc này giống như sói đói nhìn thấy thịt. Anh ôm chặt Lạc Lạc vào lòng. Tiểu Lạc, không ai có thể chia cắt chúng ta. Lạc Lạc nghịch ngợm ngẩng đầu, hôn lên cằm anh trai. Trước khi tìm được cách giải quyết, thời gian của chúng ta không còn nhiều, nên những việc muốn làm, chúng ta phải tranh thủ làm cho xong. Cô nằm trong vòng tay anh trai, rõ ràng cảm nhận được hơi thở của anh bắt đầu rối loạn. Nhưng anh vẫn giả vờ không hiểu mà hỏi, Tiểu Lạc muốn làm gì? Lạc Lạc cười tít mắt mà không đáp, mà lập tức đè anh trai ngã xuống đất. Nhưng đúng lúc này, bên ngoài bỗng vang lên tiếng gõ cửa đột ngột. Trong đáy mắt Lạc Lạc lóe lên sát khí. Ai mà không đến sớm không đến muộn, lại đến phá chuyện tốt vào lúc quan trọng. Lục Thực,
Cô có ở trong phòng Tiểu Lạc không? Tôi có chuyện quan trọng muốn bàn với cô. Bên ngoài vang lên giọng của Thẩm Gia. Lạc Lạc hơi nhíu mày. Tuy rất không vui, nhưng cũng có chút tò mò. Không biết Thẩm Gia tìm anh rốt cuộc vì chuyện gì. Anh trai bất đắc dĩ mở cửa. Viện trưởng gì tìm tôi có chuyện gì sao? Thẩm Gia liếc nhìn Lạc Lạc một cái. Dường như là vì nghĩ cho Lạc Lạc. Chúng ta đổi chỗ nói chuyện nhé. Đừng làm phiền giấc nghỉ ngơi của Tiểu Lạc. Anh trai tuy không hài lòng, nhưng vẫn gật đầu. Chỉ là sau khi họ rời đi, Lạc Lạc cũng lặng lẽ đi theo sau. Vừa bước vào văn phòng, Thẩm Gia liền nước mắt lưng tròng trước mặt Lục Thực. Cầu xin cô hãy giúp tôi rời khỏi cô nhi viện này. Đám trẻ ở đây thật đáng sợ. Chúng đều là một lũ quái vật. Bề ngoài thì trông đáng thương, nhưng anh trai chỉ nhìn là biết không có ý tốt. Thậm chí còn có vẻ đang quyến rũ anh. Nhưng anh vẫn giữ vẻ mặt lạnh lùng. Chúng biến thành thế này, chẳng phải là điều viện trưởng gì mong muốn sao? Sắc mặt Thẩm Gia khẽ biến, cô nói gì? Tôi hình như không hiểu lắm. Khóe môi anh trai khẽ nhếch lên. Anh đột nhiên giơ tay nắm lấy cổ Thẩm Gia. Viện trưởng gì à? Có vẻ gì đã quên mất. Cái nhan sắc này từ đâu mà có? Nhưng đừng lo, tôi sẽ giúp dì nhớ lại cho rõ. Sắc mặt Thẩm Gia lập tức tái nhợt. Ban đầu cô ta định dùng sắc đẹp để đổi lấy lòng thương xót của Lục Thực, nhưng ánh mắt của Lục Thực quá lạnh lẽo, như thể anh đã nhìn thấu tất cả. Lúc này cô ta cảm thấy nghẹt thở mãnh liệt, hoảng sợ nói mình bị ép buộc. Là hắn ép tôi làm thế. Thẩm Gia khi nhắc đến hắn, giọng nói đầy sợ hãi không thể che giấu, bởi vì chính hắn mới là con ác quỷ thực sự trong cô nhi viện này. Lúc này, một giọng nói âm u lạnh lẽo đột nhiên vang lên. Viện trưởng gì đã vi phạm quy tắc của cô nhi viện? Thẩm Gia trợn to mắt nhìn ra cửa. Bóng tối ngoài kia trống rỗng, nhưng nỗi sợ đã lan khắp tứ chi hắn. Lạc Lạc vẫn luôn ẩn mình trong bóng tối. Cô cảm nhận rõ ràng, không khí tràn ngập mùi máu tanh mạnh mẽ. Luồng tà khí này còn mạnh hơn cả biệt thự hay bệnh viện tâm thần trước đó. Lục Thực buông cổ Thẩm Gia ra. Thẩm Gia được thở dốc, ngay lập tức quỳ xuống trước bóng tối ngoài cửa. Xin lỗi, tôi sai rồi. Xin hãy cho tôi một cơ hội nữa. Giọng nói lạnh lẽo kia lại vang lên. Không được đâu. Viện trưởng không đạt yêu cầu sẽ bị trừng phạt. Ánh mắt Thẩm Gia lập tức tuyệt vọng. Hắn không cam lòng cầu xin Lục Thực, bởi vì hắn biết chỉ có Lục Thực mới cứu được mình. Hắn biết thân phận thật của Lục Thực. Cặp vợ chồng kia, khi tế hiến con gái ruột cho tà thần, đã đọc sai một câu chú và triệu hồi ra Lục Thực. Lục Thực là một tà thần khác, chỉ có hắn mới có thể cứu mình. Nhưng Lục Thực lại chẳng thèm đoái hoài. Trong mắt hắn, chỉ có Lạc Lạc là tồn tại đặc biệt. Sự sống chết của người khác chẳng liên quan gì đến hắn. Lúc này, lớp da người đẹp đẽ trên mặt Thẩm Gia bắt đầu mục rữa, bong tróc, dần dần lộ ra gương mặt già nua xấu xí. Máu thịt trên người hắn cũng nứt toác từng mảnh. Lục Thực đứng bên cạnh không có chút cảm xúc nào. Trong mắt hắn, chỉ có em gái là đặc biệt. Sự sống chết của người khác chẳng liên quan gì đến hắn. Thẩm Gia hoảng loạn nhặt lấy lớp da người rơi dưới đất, cố gắng dán lại lên mặt. Hắn vì muốn có dung mạo xinh đẹp, đã lần lượt tế hiến bọn trẻ trong cô nhi viện cho tà thần. Thế nhưng giờ đây vẻ đẹp đó bị tước đoạt trong chớp mắt. Và đám trẻ trong cô nhi viện không biết từ lúc nào đã đứng chật kín cửa. Khi chúng thấy Thẩm Gia đầy máu thịt, lập tức lao tới, xé xác hắn thành từng mảnh. Tiếng hét thê lương của Thẩm Gia vang vọng, cho đến khi chỉ còn lại một đống xương trắng. Lúc này, Lạc Lạc nhìn về một hướng trong bóng tối. Kẻ mà Thẩm Gia nhắc đến vừa nãy đang ở rất gần cô, nhưng Lạc Lạc lại không thể nhìn rõ bộ mặt thật của hắn. Dù sao thì hiện giờ Lạc Lạc cũng chỉ là thân xác phàm, năng lực quỷ hạn chế rất nhiều, mà kẻ kia rất có khả năng là boss cuối cùng. Nhưng anh trai thì lại nhìn rõ gương mặt của boss. Chỉ là khuôn mặt đó rất kỳ lạ, trông thì trẻ trung nhưng lại rất già nua. Lạc Lạc nghe thấy câu trả lời của anh trai. Anh trai nhíu mày, trông vừa trẻ lại vừa già. Đó là dáng vẻ quái dị gì chứ? Lúc này Lạc Lạc chợt nhớ ra điều gì. Cô vội vàng lục tìm hồ sơ nhận nuôi của bọn trẻ trong cô nhi viện. Khi thấy bức ảnh của cô bé đeo nơ bướm hồng trên đầu, lập tức hiểu ra tất cả. Họ tên Niếp Tường Linh, tuổi 7, ngày sinh 15 tháng 7 năm 1976. Tình trạng sức khỏe bị bệnh lùn bẩm sinh, cô nhi viện nhận nuôi. Cô nhi viện Lĩnh Bắc. Thời gian nhận nuôi 29 tháng 5 năm 1983. Lạc Lạc từ lâu đã cảm thấy cô bé đó có gì đó không đúng, nhưng không ngờ rằng cô ta thực ra là một bà lão mắc chứng lùn bẩm sinh. Hiện giờ Lạc Lạc nghi ngờ những đứa trẻ mất tích 15 năm trước
trong nhiệm vụ đều có liên quan đến bà ta. Lúc này, tủ sách trong văn phòng đột ngột mở sang hai bên, lộ ra một lối vào tầng hầm tối đen, như đang chủ động mời gọi Lạc Lạc bước vào. Lạc Lạc cảnh giác nhìn chằm chằm. Cô cảm nhận được một luồng tà khí quen thuộc đang ập đến. Anh trai thấy vậy, liền lạnh mặt đứng chắn trước người Lạc Lạc và căn dặn cô phải đi theo sau. Có thể khiến anh nghiêm trọng như vậy, chứng tỏ bên trong cực kỳ nguy hiểm. Lạc Lạc nắm tay anh, khẽ gật đầu. Bên trong hành lang tối đen như mực, vừa bước vào đã ngửi thấy mùi xác chết nồng nặc. Lạc Lạc liếc nhìn bức tường hai bên hành lang, cô khẽ run rẩy. Trên toàn bộ tường hành lang là hàng loạt xác trẻ em bị gắn chặt vào. Trong số những xác đó, có cả bọn trẻ xuất hiện ban ngày trong cô nhi viện. Cuối hành lang, Lạc Lạc nhìn thấy một bệ tế và tượng đá quen thuộc. Chỉ là bức tượng ở đây nhỏ hơn nhiều so với trong biệt thự và bệnh viện tâm thần. Cô móc ra một tờ báo rách nát trong túi. Trên báo, khuôn mặt cô bé mất tích trông giống hệt tượng đá. Đến lượt rồi, Lạc Lạc nhìn bức tượng, khóe môi khẽ cong lên. Cùng lúc đó, âm thanh thông báo từ trò chơi kinh dị vang lên. Chúc mừng người chơi đã hoàn thành nhiệm vụ, tìm được đứa trẻ mất tích cách đây 15 năm. Đúng lúc này bức tượng động đậy. Nó từ từ giơ một ngón tay chỉ về phía Lạc Lạc. Hai dòng máu đỏ chảy ra từ đôi mắt trống rỗng, đồng thời vang lên tiếng nói đau đớn tuyệt vọng của một bé trai. Cứu cứu em với. Toàn bộ khung cảnh trong tầng hầm lập tức biến đổi. Trong cô nhi viện cũ nát, một nhóm trẻ con đang đánh đập một cô bé có vẻ ngoài kỳ dị. Đấm đá túi bụi. Đánh chết con quái vật xấu xí này đi. Tên xấu xí này nhìn kinh tởm quá. Cô bé bị đánh mặt mũi bầm tím. Cô vừa khóc vừa cầu xin tha thứ. Nhưng tiếng khóc của cô lại khiến những kẻ bạo hành càng thêm phấn khích. Lúc này một giọng nói dịu dàng bỗng vang lên. Không được tùy tiện bắt nạt người khác đâu, nếu không mình sẽ mách với cô viện trưởng đấy. Một bé gái cài nơ bướm màu hồng trên đầu đã ngăn chặn cuộc bạo hành này. Từ đó, cô bé xem cô bé như thiên sứ nhỏ của mình. Ngày nào cũng lon ton đi theo phía sau gọi là tỷ tỷ. Nhưng tỷ tỷ lại luôn buồn bã. Đặc biệt là mỗi khi thấy trong viện có bạn nhỏ được nhận nuôi, cô bé lại càng không vui. Cô bé hỏi vì sao tỷ tỷ không vui và liệu mình có thể giúp gì không. Chỉ cần giúp được tỷ tỷ, chuyện gì cô cũng bằng lòng. Cảnh chuyển sang, cô bé dụ dỗ. Cô bé xuống tầng hầm của cô nhi viện. Thấy tầng hầm tối tăm ẩm ướt, cô bé bắt đầu cảm thấy sợ. Cô không hiểu vì sao tỷ tỷ lại dẫn mình đến đây. Lúc này nụ cười trên mặt cô bé dần biến mất, ánh mắt trở nên hung tợn. Không phải em nói chỉ cần giúp được tỷ tỷ, chuyện gì em cũng chịu sao? Giờ chính là lúc cần đến em rồi. Một con dao gọt hoa quả đột nhiên xuất hiện trên tay cô và đâm thẳng vào bụng cô bé. Cô bé kinh hãi trợn tròn mắt, không hiểu vì sao người tỷ tỷ luôn dịu dàng lại muốn giết cô. Sau khi đâm dao vào bụng cô bé không rút dao ra mà từ từ rạch dọc bụng cô bé. Trong mắt cô tràn đầy điên cuồng, lấy từ trong túi ra một tượng đá to bằng bàn tay, nhét vào bụng cô bé. Bởi vì tượng đá đã nói với cô, chỉ cần tìm được cơ thể phù hợp là có thể tạo ra một vị thần vĩ đại. Vị thần ấy sẽ thực hiện mọi điều ước của cô. Sau khi cô bé chết, thi thể bắt đầu biến đổi kỳ dị. Cơ thể người vốn có mọc đầy những khối thịt đáng sợ, cuối cùng hóa thành một bức tượng đen xì như con cóc ghẻ. Trên người tỏa ra luồng tà khí kỳ dị. Cô bé vui đến mức ánh mắt rực sáng. Cuối cùng đã dung hợp thành công với tượng đá. Trước khi ước nguyện chỉ cần hiến tế bằng máu thịt và linh hồn con người là đủ. Thế là cô ta lừa hết đứa trẻ này đến đứa trẻ khác xuống tầng hầm, dùng bọn trẻ làm vật hiến tế để cầu nguyện, thực hiện ước vọng của mình. Lúc này tất cả hình ảnh tan biến. Nước mắt máu từ tượng đá nhỏ xuống bàn tế. Giúp ta giải thoát. Thật ra nó rất sợ hãi. Nó sợ những xác chết biến dạng kia, càng sợ hơn những con người mất nhân tính trong dục vọng. Thật muốn quay lại quá khứ. Dù chỉ là một cô bé xấu xí, lúc này mọi sự thật đều được phơi bày. Học thần được sinh ra từ dục vọng của con người, và cô nhi viện chính là nguồn gốc của tất cả. Được, ta giúp ngươi giải thoát. Lạc Lạc lạnh lùng nói. Chỉ cần mổ bụng tượng đá, lấy thứ bên trong ra, mọi chuyện sẽ kết thúc. Nhưng ngay khi cô chuẩn bị ra tay, tầng hầm bỗng nhiên rung chuyển dữ dội. Cô bé cài nơ bướm màu hồng bất ngờ xuất hiện trong tầng hầm. Đôi mắt nó ánh lên màu xanh lục, nhìn chằm chằm vào Lạc Lạc và Văn Ngôn. Thật khiến ta phiền lòng. Giữ lại hai người các ngươi là vì muốn các ngươi làm ba mẹ mới của ta, nhưng các ngươi lại không nghe lời. Lạc Lạc nghe xong liền tỏ vẻ ghét bỏ. Tôi không muốn có đứa con gái lớn tuổi thế này đâu.
Lớn đầu rồi còn giả làm trẻ con. Đúng là lão biến thái. Trong mắt cô bé hiện lên sát khí. Tôi ghét những bà mẹ không nghe lời. Nó giơ tay nhẹ nhàng vung lên. Tất cả xác chết trên tường lập tức tỉnh lại. Từng cái một. Xác chết thối rữa giãy giụa bò ra khỏi tường, tiến về phía Lạc Lạc. Tượng đá nhắc nhở, các ngươi cẩn thận. Hiện tại nó đang có toàn bộ sức mạnh của ta. Trong một lần ước nguyện, cô bé muốn có được toàn bộ sức mạnh của nó. Thế mà nó ngu ngốc đồng ý thật. Lạc Lạc híp mắt, nghiêng đầu. Tôi cũng ghét những đứa trẻ không nghe lời. Gặp loại tiểu ác ma này, chỉ có vặn gãy cổ nó mới là cách hiệu quả nhất. Lúc này anh trai đột nhiên bước ra chắn trước mặt, nghiêm nghị. Nơi này giao cho anh. Tiểu Lạc, hãy lấy thứ trong bụng tượng đá ra. Một kẻ sở hữu toàn bộ sức mạnh của tà thần. Không giống như hai bản phân thân rác rưởi ở biệt thự và viện tâm thần kia. Cô bé cười lạnh, đừng phí công vô ích. Các ngươi không thể nào lấy được thứ đó đâu. Luồng tà khí đen kịt đột nhiên bao phủ lấy tượng đá. Ngón tay của Lạc Lạc vừa chạm vào tà khí, liền lập tức thối rữa. Lạc Lạc hơi cau mày. Tà khí trên người cô bé quá mạnh. Sát na đụng phải tà khí, quỷ lực của hắn liền bị ô nhiễm. Trừ khi tự kết liễu chính mình lúc này, giải phóng toàn bộ quỷ lực mới có thể đối kháng. Khi đang cân nhắc có nên tự đâm mình hay không, anh trai bỗng nắm lấy tay hắn. Vết thương rướm máu lập tức liền lại. Kẻ nào dám làm hại Tiểu Lạc đều phải chết. Giọng của Văn Ngôn lạnh đến thấu xương. Ánh mắt hắn sắc như chớp, sát khí ngút trời. Tay nắm chặt thanh kiếm đạo dính máu. Nhưng cô bé lại cong môi cười nhẹ. Ta công nhận ngươi rất đặc biệt, nhưng hiện tại ngươi chỉ là một tà thần khiếm khuyết, không thể đối đầu với toàn bộ sức mạnh của tà thần hoàn chỉnh. Nói xong, vô số xúc tu đen ngòm tấn công về phía Văn Ngôn. Văn Ngôn dùng dao nhọn chém hết xúc tu thành từng đoạn. Nhưng ngay giây sau, những xúc tu đó lại nối liền như cũ. Lúc này những xác chết thối rữa trong tường đã dần bao vây lấy Lạc Lạc và Văn Ngôn. Lạc Lạc ánh mắt u ám. Hắn nhìn thấy trên tay anh trai có nhiều vết đen giao nhau chằng chịt. Đó là vết thương do xúc tu để lại. Có vẻ hiện giờ anh trai vẫn chưa phải đối thủ của cô bé này. Anh trai, lần này để Tiểu Lạc bảo vệ anh. Lạc Lạc đột ngột lao ra chắn trước mặt anh trai, rồi cầm lấy con dao nhọn trong tay anh, đâm thẳng vào ngực mình. Anh trai thấy thế, con ngươi co rút lại. Tiểu Lạc, hắn nghẹn ra hai chữ từ cổ họng, ánh mắt đầy đau đớn. Cơ thể Lạc Lạc ngã vào lòng anh trai, hơi thở yếu ớt. Anh trai phải bảo vệ thi thể của muội đấy nhé. Lời vừa dứt, nàng hoàn toàn mất đi sinh khí. Anh trai còn chưa kịp đau lòng, linh hồn của Lạc Lạc đã rời khỏi thể xác. Da nàng trắng bệch, môi đỏ tươi như máu, đôi mắt phát ra ánh sáng quỷ dị. Khoảnh khắc này, quỷ khí đáng sợ còn lấn át cả tà khí trong tầng hầm. Sắc mặt cô bé thay đổi liên tục. Nó cảm thấy Lạc Lạc trước mắt cực kỳ nguy hiểm. Khóe miệng Lạc Lạc nở nụ cười vô cùng hiền lành. Ngươi chẳng phải muốn ta làm mẹ ngươi sao? Vậy thì mẹ sẽ bù đắp cho con một tuổi thơ trọn vẹn. Những xúc tu đen lại lao tới, nhưng lần này mục tiêu là Lạc Lạc. Ánh mắt Lạc Lạc lướt qua một tia lạnh lẽo. Trong chớp mắt vô số bàn tay quỷ xuất hiện từ phía. Chỉ trong tích tắc, các xúc tu bị xé vụn. Giết hắn cho ta. Cô bé gào thét điên cuồng. Khí tức trên người Lạc Lạc khiến nó càng thêm hoảng loạn. Từng cái xác biến dạng áp sát Lạc Lạc. Nhưng đối với hắn, chúng hoàn toàn vô hại. Sau lưng hắn, toàn bộ quỷ khí tụ lại thành một cái đầu lâu đen khổng lồ. Đầu lâu há miệng ra, chớp mắt đã nuốt sạch toàn bộ đám xác chết. Cô bé lập tức nổi da gà. Bao năm qua, đây là lần đầu tiên nó thực sự cảm thấy sợ. Ta sẽ không chết đâu. Ta sở hữu toàn bộ sức mạnh của tà thần. Nhưng câu nói tiếp theo của Lạc Lạc khiến nó gần như sụp đổ. Thịt tà thần có vẻ ngon đấy. Thịt của một cô bé sở hữu sức mạnh tà thần chắc chắn còn ngon hơn. Ta chưa từng ăn thịt trẻ con đâu. Thật đáng mong chờ. Cô bé run sợ cực độ. Nỗi sợ cái chết khiến nó phát ra nguồn sức mạnh càng tà ác hơn. Vô số khuôn mặt người lao vào cắn xé Lạc Lạc, nhưng tất cả đều vô ích với hắn. Quỷ khí cuồn cuộn nghiền nát mọi thứ. Gương mặt cô bé dần trở nên già nua. Trong tầm nhìn của Lạc Lạc, chỉ còn lại một mụ đàn bà da nhăn như vỏ cây, tóc bạc trắng, cơ thể xấu xí như bà lão không thể nào. Ta là bất tử. Ta đã ước nguyện rồi. Ta sẽ không bao giờ chết. Ánh mắt Lạc Lạc cụp xuống, đầy khinh miệt. Đúng là ngươi đã ước được trường sinh với tà thần. Nhưng khi tà thần biến mất thì sao? Đôi mắt đục ngầu của cô bé càng hiện rõ nỗi sợ. Không, hắn không thể biến mất. Chỉ cần hắn còn tồn tại, ta có thể trẻ lại. Nó lê cái thân xác tàn tạ,
bò về phía tượng đá. Nhưng Lạc Lạc giẫm mạnh lên tay nó, lập tức làm gãy xương. Một kẻ ích kỷ như vậy, vì tư lợi cá nhân mà hại chết biết bao sinh mạng. Cô bé gào lên tuyệt vọng, ta không sai. Ta chỉ muốn sống tốt hơn một chút thôi mà. Ta sai ở chỗ nào chứ? Đúng lúc này, tượng đá vẫn im lặng bấy lâu bỗng cất tiếng, tỷ tỷ, quay về với chúng ta đi. Thật ra cô nhi viện chính là nhà của chúng ta. Chúng ta đều là người thân của tỷ tỷ. Vô số cánh tay nhỏ bé từ trong tượng đá vươn ra từ phía sau, cùng hàng chục gương mặt non nớt, đáng thương. Tất cả đều nở nụ cười hạnh phúc, đưa tay về phía cô bé. Khuôn mặt già nua của cô bé thoáng hiện sự xúc động, và rồi bật khóc nức nở. Nó vừa bò về phía tượng đá vừa xin lỗi, xin lỗi. Xin lỗi cuối cùng nó cũng bò lên đến bàn tế, muốn nắm lấy những bàn tay nhỏ ấy. Nhưng ngay giây sau, cổ họng nó đã bị vài bàn tay nhỏ bóp chặt. Chết đi đồ tiện nhân, đồ đàn bà độc ác. Chính ngươi hại bọn ta. Chúng ta sẽ không bao giờ tha thứ cho ngươi đâu, đồ ác quỷ. Móng tay sắc nhọn đâm rách da thịt cô bé. Chỉ trong chốc lát, da thịt nó bị xé rách từng mảng. Khóe môi Lạc Lạc khẽ giật. Hắn còn tưởng những thứ nhỏ trong tượng đá thực sự bộc phát lòng thương, muốn tha thứ cho cô bé kia. Cô bé rất nhanh chỉ còn lại một bộ xương. Tượng đá nở nụ cười mãn nguyện với Lạc Lạc. Thù lớn của ta đã báo, giờ ta không còn gì nuối tiếc. Ngươi có thể lấy thứ bên trong cơ thể ta rồi. Bên trong bụng tượng đá rất mềm. Lạc Lạc mò mẫm bên trong, cuối cùng cũng sờ được một vật cứng. Khi hắn lấy vật đó ra, tượng đá cất tiếng, vật này là một người đàn ông bí ẩn tặng cho tỷ tỷ. Sau khi ta trở thành tà thần, người đàn ông ấy đã từng đến gặp ta một lần. Khí tức của hắn rất khủng khiếp. Ngươi phải cẩn thận. Nói xong câu cuối cùng, tượng đá bắt đầu giãn nứt rồi hóa thành tro bụi. Chính vật này đã biến một con người bình thường thành tà thần. Lạc Lạc chăm chú quan sát mảnh đá vỡ trong tay. Cầm trong tay, hắn không cảm nhận được chút khí tức lạ nào. Tuy nhiên ánh mắt của anh trai vẫn nhìn chằm chằm vào mảnh đá đó, trong mắt lộ vẻ lo lắng mơ hồ. Đó là xương cốt của một tà thần đã diệt vong. Xương của hắn rất mạnh mẽ, chỉ cần dính chút máu thịt từ xương hắn cũng đủ để tạo ra một tà thần mới. Tuy nhiên tà thần được tạo ra chỉ là những kẻ cấp thấp. Nghe vậy, ánh mắt Lạc Lạc sáng rực. Xương tà thần đúng là đại bổ mà. Lúc quay về, hắn sẽ đem mảnh xương này hầm canh uống. Anh trai, vết thương trên người anh sao rồi? Lạc Lạc nhìn vết bầm đen trên tay anh trai, càng ngày càng nặng hơn, thậm chí làn da cũng đang mục rữa. Không sao đâu, những vết thương này sẽ tự lành. Anh trai mỉm cười, đặt thi thể Lạc Lạc lên tế đàn. Tiểu Lạc, anh sẽ đưa em quay về thân xác. Miệng anh bắt đầu niệm chú bằng một thứ ngôn ngữ xám xịt. Cảm nhận được cơn đau sắc bén từ cơ thể, Lạc Lạc vội vàng chui vào lại trong xác mình. Vài giây sau, cô mở mắt ra. Ngay giây tiếp theo, anh trai ôm chặt cô vào lòng. Tiểu Lạc, anh nhẹ nhàng gọi tên cô, trong giọng khàn khàn ẩn chứa sự dịu dàng tột cùng. Em đây, anh à. Lạc Lạc ôm lấy anh, dụi vào chóp mũi, dụi vào cằm của anh trai. Quen với vòng tay lạnh lẽo này rồi, cô lại nảy sinh chút tham luyến. Nhưng khi thấy vết bầm đen nơi cổ anh, cô chợt khựng lại. Tiểu Lạc, anh có lẽ không thể giữ em bên cạnh mãi được nữa. Vết bầm đen lan rất nhanh, chỉ trong nháy mắt đã lan khắp gương mặt của anh. Anh ơi, anh sao thế? Vết thương do tà khí để lại, bình thường thì không nghiêm trọng đến vậy. Khóe môi anh khẽ nở một nụ cười nhẹ. Anh sắp biến mất rồi. Anh cảm nhận được thế giới này đang sụp đổ sau khi tà thần biến mất. Và anh cũng sắp biến mất. Anh thật sự không nỡ xa em, Tiểu Lạc à. Lạc Lạc nhẹ nhàng đưa tay chạm vào mặt anh. Nửa khuôn mặt anh đã bắt đầu thối rữa. Nhân lúc vẫn còn có thể hôn, Lạc Lạc nhanh chóng hôn lên nửa mặt còn nguyên vẹn của anh. Vậy thì, tạm biệt anh nhé. Tiểu Lạc sẽ nhớ anh lắm. Lạc Lạc nói với vẻ không nỡ rời xa. Ban đầu cô còn định giữ lại thi thể anh để làm tiêu bản, nhưng xem ra kế hoạch đã đổ bể. Thật là đứa bé không có lương tâm. Anh cười khẽ. Anh muốn giơ tay vuốt má Lạc Lạc, nhưng giờ đôi tay anh đã mục nát cả rồi. Không thể dùng đôi tay dơ bẩn này chạm vào mặt em được. Thấy mục tiêu chiến lược sắp chết, hệ thống giả chết bấy lâu cũng bắt đầu cuống lên. Ký chủ, tiến độ chiến lược chỉ còn 1% nữa là hoàn thành. Thời gian cuối cùng rồi, nhanh kéo phun hảo cảm đi. Lúc này Lạc Lạc mới nhớ ra, mình còn nhiệm vụ chiến lược hóa chưa xong. Cô nhìn anh trai với ánh mắt phức tạp. Cô đã sống quá lâu rồi, chỉ ở bên nhau vài ngày ngắn ngủi. Cô thật sự chưa thể động lòng với người anh biến thái này.
Thậm chí cô còn không hiểu nổi sự hảo cảm của anh đến từ đâu. Nhìn khuôn mặt anh đang mục nát dần, cô cúi xuống hôn lên gương mặt ấy, hôn lên gương mặt của anh trai. Tiểu Lạc, yêu em. Ánh sáng sắp lụi tắt trong mắt anh trai lại sáng lên đôi chút. Cuối cùng hắn vẫn không nhịn được, khẽ nói rằng Tiểu Lạc là một tiểu lừa đảo thích nói dối. Lúc này, âm thanh hệ thống bất chợt vang lên. Độ hảo cảm của mục tiêu công lực cộng 1. Độ hảo cảm hiện tại 100%. Chúc mừng ký chủ hoàn thành nhiệm vụ công lược. Đồng thời hệ thống của trò chơi kinh dị cũng vang lên. Trò chơi tử vong của tà thần kết thúc sớm. Chúc mừng người chơi Lạc Lạc vượt ải thành công. Thế giới này sẽ hoàn toàn biến mất sau 10 giây nữa. Lúc này, nửa khuôn mặt còn lại của anh trai cũng sắp hoàn toàn thối rữa. Tiểu Lạc, đừng nhìn. Giọng hắn mang theo chút cầu xin. Hắn không muốn trong khoảnh khắc cuối cùng, Lạc Lạc nhìn thấy bộ dạng xấu xí đến không chịu nổi của hắn. Nhưng bất ngờ, hắn đâm dao nhọn vào ngực mình. Khóe môi nở nụ cười mang nét điên loạn. Bỗng nhiên anh nghĩ ra một ý hay. Tặng trái tim ta cho Tiểu Lạc. Sau này Tiểu Lạc mang bên người, chẳng khác nào ta luôn ở bên cạnh em. Trái tim đỏ tươi đập trong tay anh trai. Mắt Lạc Lạc run lên một chút. Cô nhận lấy trái tim của anh trai, tay còn lại vuốt ve khuôn mặt hắn. Còn anh trai thì mỉm cười mãn nguyện, từ từ nhắm mắt lại. Lúc này ánh sáng trắng bao trùm cơ thể Lạc Lạc, cũng báo hiệu sẽ bước vào phó bản tiếp theo. Trong kho đạo cụ của hệ thống trò chơi, bỗng dưng xuất hiện hai món đồ. Trái tim của tà thần và cốt bệnh của tà thần. Trái tim tự nhiên là trái tim của anh trai, còn khúc xương bệnh đó là đoạn xương được moi ra từ bụng bức tượng đá. Lạc Lạc triệu hồi cốt bệnh ra, dùng ngón tay đo kích cỡ rồi thì thầm. Hơi nhỏ nhỉ, không đủ để nấu canh. Vì vậy cô thử đưa vào miệng cắn trực tiếp. Chỉ nghe rắc một tiếng, hai chiếc răng của Lạc Lạc văng ra. Cả người và hệ thống đều đơ ra tại chỗ. Lạc Lạc không nhịn được mắng cái thân thể này quá yếu. Hệ thống câm nín đến co giật cả khóe miệng. Ta chỉ hỏi một khả năng thôi. Có thể nào là xương của tà thần quá cứng? Tên ký chủ ham ăn này, cái gì cũng dám ăn. Lạc Lạc khinh khỉnh ném cốt bệnh trở lại kho đồ. Đồ rác rưởi, đến quỷ cũng không thèm ăn. Ánh mắt cô nhìn sang trái tim của anh trai. Trái tim đỏ tươi ấy vẫn toát ra sức sống mãnh liệt, khiến Lạc Lạc có ảo giác anh trai vẫn còn sống. Cô có một linh cảm rằng họ nhất định sẽ gặp lại. Phó bản trò chơi mới bắt đầu. Trong lớp học ngột ngạt và u ám, cánh quạt trần cũ kỹ quay chậm chạp trên đầu. Tất cả học sinh đều ngồi nghiêm chỉnh tại chỗ, giả vờ chăm chú nghe giảng. Lạc Lạc ngồi trên ghế băng. Trên bàn học sách vở xếp thành một hàng dày cộp. Mà lúc này, trong tay cô đang cầm một chiếc điện thoại nắp gập đời cũ. Chỉ thấy trên màn hình hiện lên một tin nhắn từ Quy Quy. Khi Lạc Lạc nhìn thấy nội dung tin nhắn, lông mày hơi nhíu lại. Một đêm nọ, Tiểu Minh học đến rất khuya trong thư viện trường, mãi mới chuẩn bị về ký túc xá. Nhưng trên đường quay về, bất ngờ gặp phải một nhóm lưu manh. Ban đầu bọn chúng chỉ định bắt nạt Tiểu Minh, nhưng vô tình dùng gạch đập vỡ đầu anh ấy. Tiểu Minh bị đập ngất, ngã xuống đất, máu me đầy mặt. Bọn lưu manh tưởng rằng đã đánh chết anh. Để phi tang thi thể, chúng đã dùng dao chặt xác Tiểu Minh thành từng khúc, rồi ném ra khắp các góc trường học. Hiện tại, Tiểu Minh, người bị chặt xác, đang đi khắp nơi tìm lại thân thể. Khi bạn nhận được tin nhắn này, hãy chuyển tiếp cho người tiếp theo nhé. Nếu không, Tiểu Minh sẽ đến tìm bạn vào ban đêm. Loại tin nhắn nguyền rủa kiểu này từng rất thịnh hành trong vài năm đầu khi mạng xã hội mới phổ biến. Sau này vì bị mắng quá nhiều mà dần dần biến mất. Nhưng tin nhắn nguyền rủa xuất hiện trong trò chơi kinh dị chắc chắn không phải là tin nhảm nhí bình thường. Lạc Lạc không chuyển tiếp tin nhắn. Nếu Tiểu Minh thật sự đến tìm cô cũng không ngại giao lưu thân thiện một trận. Ngay lúc này, hệ thống trò chơi kinh dị vang lên trong đầu cô. Chào mừng người chơi đến với trò chơi kinh dị. Phó bản trò chơi đã kích hoạt. Tên phó bản, kẻ biến mất. Chế độ chơi, 6 người. Nhiệm vụ, giúp hắn tìm lại thân thể và sống sót tại trường học trong 7 ngày. Vai trò trong game, vô dụng. Một tên học sinh đội sổ, thành tích kém cỏi. Bối cảnh trò chơi, một học sinh mờ nhạt trong lớp. Người này mất tích, nhưng phản ứng của mọi người lại rất thờ ơ. Không ai quan tâm đến sự an toàn của anh ta. Cho đến khi một tin nhắn nguyền rủa lan truyền khắp trường học, những điều kinh hoàng bắt đầu xảy ra. Sau khi tiếp nhận nội dung phó bản,
Lạc Lạc ngáp một cái. Cũng không biết con ếch bốn mắt trên bục giảng đang nói cái quỷ gì nữa. Nghe mà buồn ngủ luôn. Ngay lúc này, Lạc Lạc bỗng cảm thấy một luồng âm khí. Dù rất nhạt, nhưng với thân phận là quỷ nhà ma, cô dễ dàng cảm nhận được. Cô ngẩng đầu, nhìn lên chiếc quạt trần đang quay trên trần nhà. Giáo viên trên bục giảng chú ý đến động tác của Lạc Lạc, tức giận quát, Lạc Lạc, tập trung nghe giảng, không thì ra ngoài đứng. Lạc Lạc lập tức đứng dậy, được thôi. Giáo viên nói xong liền bước ra khỏi lớp học. Đứng ở hành lang, sắc mặt giáo viên giận đến tái xanh. Chuyện nhỏ này làm học sinh dưới lớp cười lén râm ran. Nhưng ánh mắt Lạc Lạc xuyên qua khung cửa kính, vẫn chăm chú nhìn lên quạt trần, đồng thời miệng lẩm nhẩm đếm ngược 54, 32, đến khi đếm đến 1. Chiếc quạt trần bỗng quay dữ dội. Cánh quạt quay nhanh đến mức chỉ còn lại tàn ảnh. Ngay sau đó, nó rơi thẳng xuống từ trần nhà. Cánh quạt quay với tốc độ cao, lập tức cắt vào mặt của vài học sinh. Thậm chí có nam sinh bị cắt rách cả cổ họng. Máu phun tung tóe khắp nơi. Trong lớp vang lên tiếng hét hoảng loạn. Lạc Lạc ngáp một cái, tỏ vẻ nhạt nhẽo. May mà cô né kịp, nếu không thì áo sẽ bị dính bẩn. Lớp học xảy ra sự cố, buổi học bị dừng lại. May mắn là, ngoài một học sinh bị cắt cổ nặng thì những người còn lại chỉ bị thương nhẹ. Ban đầu bị hoảng sợ, nhưng khi nghe nói được nghỉ học, tất cả lại vui mừng hò reo. Lúc này có một nam sinh đột nhiên nói, à đúng rồi, mấy người có nhận được tin nhắn nguyền rủa đó không? Nhắc đến tin nhắn nguyền rủa, có vài người trong lớp lộ vẻ mặt khác thường. Những người chưa nhận thì tò mò hỏi, tin nhắn nguyền rủa gì cơ? Cái này cũng không biết à? Cả trường gần như ai cũng nhận rồi đó. Không biết ai rảnh rỗi đến thế, bịa ra cái tin nhắn đó. Còn viết thêm ở dưới là nếu không chuyển tiếp sẽ chết. Có người chửi, loại tin nhắn rác này chỉ có đồ ngu mới tin. Nam sinh nói chuyện đầu tiên từ tốn đáp, nhưng cái bạn bị cắt cổ họng kia hôm qua vừa nhận được tin nhắn nguyền rủa đó, mà cô ấy đã không chuyển tiếp. Lời vừa dứt, cả lớp im phăng phắc. Trên tường trắng vẫn còn vết máu chưa khô. Khuôn mặt ai nấy đều phủ một tầng u ám. Tin nhắn nguyền rủa chỉ là trùng hợp sao? Sau khi tan học, học sinh trong lớp dần dần tản ra. Tiểu Lạc đi về phía một người đàn ông. Cô hỏi anh ta có phải là người chơi không? Người đàn ông nhướng mày, vẻ mặt tò mò, sao cô biết? Phải biết rằng trò chơi kinh dị này vốn không chủ động tiết lộ thân phận người chơi. Người chơi phải tự tìm ra nhau. Đối mặt với câu hỏi của người đàn ông, Tiểu Lạc im lặng 2 giây. Có thể nào là vì anh trông hơi già không? Đây là một trường trung học cơ sở. Ai đời học sinh trung học lại có gương mặt từng trải hơn 30 tuổi thế này? Nghe vậy, Trình Đông xấu hổ gãi đầu. Anh ta đã trải qua 8 lần phó bản, cũng xem như là người chơi kỳ cựu rồi. Nhưng khi nhìn vào khuôn mặt của Tiểu Lạc, trong mắt anh thoáng qua chút kinh nghiệm. Một cô gái xinh đẹp như vậy lại bị kéo vào trò chơi vớ vẩn này, không biết có thể sống được bao lâu. Lúc này lại có 2 nam 2 nữ bước đến. Họ có vẻ ngoài trưởng thành, không giống học sinh trung học. Xem ra đều là người chơi cả. Mọi người tự giới thiệu đơn giản, sau đó bắt đầu bàn bạc về nhiệm vụ lần này. Theo lời nguyền, trong thông tin nhiệm vụ, Tiểu Minh bị nguyền rủa, đang tìm kiếm cơ thể của mình khắp nơi. Và nhiệm vụ của họ chính là tìm ra cơ thể của Tiểu Minh. Hơn nữa, phải tìm ra cơ thể đó trước Tiểu Minh. Nếu để anh ta tìm thấy trước, tình hình của họ sẽ ngày càng nguy hiểm. Họ còn nghi ngờ rằng, mỗi lần Tiểu Minh tìm thấy một khối đá, lực lượng của anh ta sẽ mạnh thêm một phần. Nếu để anh ta tìm đủ tất cả các khối, người chơi tuyệt đối không sống nổi 7 ngày. Nhưng trường học thì quá rộng, hiện giờ họ không có chút manh mối nào. Lúc này, Tiểu Lạc khẽ nhếch môi cười. Manh mối ư? Tìm bọn côn đồ chuyên chặt xác người kia, chẳng phải sẽ tìm được đầu mối về cơ thể sao? Nghe vậy, Trình Đông liếc nhìn Tiểu Lạc. Ý tưởng của cô giống hệt tôi. Cơ thể thì khó tìm, nhưng tìm vài tên sát nhân thì dễ hơn nhiều. Chúng ta lập một nhóm chat. Nếu ai có được manh mối thì chia sẻ ngay trong nhóm. Nhớ kỹ, tuyệt đối không được hành động bừa bãi. Trình Đông giơ điện thoại lên, mở trang mạng xã hội. Tiểu Lạc đã thêm bạn với Trình Đông. Lúc đang chuẩn bị thoát ra, điện thoại lại rung lên lần nữa. Là một thông báo kết bạn mới. Đối phương dùng ảnh đại diện đen toàn bộ. Tên tài khoản là Vương Giả. Dòng trạng thái ghi,
Bản thân đã chết. Có chuyện thì đốt vàng mã. Chuyện nhỏ gọi hồn. Chuyện lớn đào mộ. Tiểu Lạc đang do dự nên từ chối hay chấp nhận, thì hệ thống đột nhiên hiện bong bóng, phát hiện mục tiêu công lược. Xin mời ký chủ bắt đầu công lược mục tiêu. Độ hảo cảm hiện tại của mục tiêu 0%. Tiểu Lạc lập tức lộ ra vẻ mặt như bị táo bón. Vậy là chủ nhân của tài khoản QQ này là mục tiêu công lược lần này của tôi. Tiểu Lạc chấp nhận lời mời kết bạn. Trình Đông lặng lẽ liếc nhìn cô một cái. Trần Sinh nói, bây giờ việc chúng ta cần làm là điều tra danh tính học sinh bị hại trước. Trong phó bản không có chỉ dẫn rõ ràng, nên người chơi phải tự tìm hiểu. Sau khi điều tra, họ phát hiện học sinh bị hại tên là Lộ Diễn Dã, cũng chính là Tiểu Minh trong lời nguyền. Trên bức tường phía sau lớp học có một bức ảnh lớp chụp chung. Để tăng tính chân thực cho trò chơi, ảnh của người chơi cũng xuất hiện trong bức hình. Trong ảnh đó, có một người tỏa ra khí âm nhàn nhạt. Đó là một nam sinh cao gầy, đứng ở rìa bức ảnh lớp. Tóc hơi dài che mất nửa khuôn mặt, khiến người khác không nhìn rõ diện mạo. Nhưng nếu nhìn kỹ, sẽ phát hiện rằng người đó giống hệt Lộ Diễn Dã. Tiểu Lạc tiếp tục cúi đầu nhìn điện thoại. Vì sau khi chấp nhận kết bạn với Vương Giả, đối phương gửi cho cô một loạt tin nhắn, đau quá. Cơ thể tôi đau quá, cô nhìn xem. Cô có thấy cơ thể tôi không? Trên màn hình điện thoại đột nhiên rỉ ra máu đỏ sẫm. Dương Uyển Uyển thấy vậy, lập tức chỉ vào điện thoại của Tiểu Lạc hét lên. Lúc này mọi người đều nhìn thấy, trên màn hình điện thoại của Tiểu Lạc đang không ngừng rỉ máu tươi ra. Điện thoại của cô sao lại chảy máu vậy? Tiểu Lạc chớp mắt, đó là một câu hỏi hay. Tại sao điện thoại lại chảy máu nhỉ? Nhưng yên tâm đi, tôi có băng dán cầm máu. Nói xong liền móc từ túi ra một miếng băng cá nhân, rồi dán nó lên màn hình điện thoại. Mọi người thấy vậy đều méo miệng. Nếu cách này có tác dụng thì đúng là gặp quỷ rồi. Nhưng chuyện kỳ quái đã xảy ra. Chỉ thấy trên màn hình điện thoại, mọi vết máu lập tức biến mất không còn dấu vết. Như thể tất cả chỉ là ảo giác của mọi người lúc nãy. Tôn Tiểu Lộ trợn mắt không thể tin nổi. Thật sự có tác dụng. Tiểu Lạc thấy cô gái ngốc này thật sự tin rồi, cũng không giải thích vì sao điện thoại lại rỉ máu. Là do âm khí hóa thành. Loại trò lặt vặt này với cô ta mà nói thật quá nhàm chán. Chỉ cần vỗ nhẹ một cái, âm khí liền tiêu tán. Dương Uyển Uyển tuy cũng kinh ngạc thoáng qua, nhưng nhanh chóng nói với Tiểu Lạc, cô chẳng phải đã bị theo dõi rồi sao? Cẩn thận một chút đó nhé. Từ giọng điệu của cô ấy, Tiểu Lạc nghe ra một chút hả hê. Nhưng cô hoàn toàn chẳng để tâm. Lúc này, cô đang nhắn tin rất nhiệt tình với Vương Giả. Tôi không thấy cơ thể của anh đâu, nhưng nếu anh muốn tôi xem cũng được. Tôi thích kiểu có cơ bắp đều, trông mạnh mẽ một chút nha. Vương Giả gửi một loạt dấu 3 chấm. Sao anh không nói gì vậy? Là vì bản tính anh không thích nói chuyện sao? Phản hồi vẫn là một chuỗi dấu 3 chấm. Tiểu Lạc thấy vậy liền cong môi cười khẽ, hơ hơ. Đàn ông à, anh đã thành công thu hút sự chú ý của tôi. Sau khi gửi tin nhắn đó, phía bên kia ngay cả dấu chấm cũng không gửi lại. Đối mặt với sự tán tỉnh của Tiểu Lạc, hệ thống gần như hóa đá tại chỗ. Nó nghi ngờ nghiêm trọng rằng ký chủ đang quấy rối công lực mục tiêu qua mạng. Khi đang đi trong sân trường vắng tanh, ngoài vài người chơi thì chẳng thấy học sinh nào khác. Tiểu Lạc đột nhiên cảm thấy một luồng khí lạnh lan khắp người. Ngay sau đó, điện thoại rung lên. Tiểu Lạc mở điện thoại ra, thấy Vương Giả đã nhắn lại, tôi đến tìm cô rồi. Tôi đang ở ngay sau lưng cô. Tiểu Lạc quay người lại, thấy một nam sinh toàn thân đẫm máu, đứng sau một gốc cây. Cơ thể anh ta gầy gò, cao gầy dị thường. Nấp sau gốc cây, chỉ lộ nửa gương mặt. Đôi mắt đỏ máu nhìn xuyên qua mái tóc rối bời, chăm chú nhìn chằm chằm vào Tiểu Lạc. Tiểu Lạc vẫn bình tĩnh như không, lấy điện thoại ra mở khung trò chuyện. Trông anh có vẻ hơi chó đấy. Phía bên kia không trả lời, nhưng Tiểu Lạc để ý thấy khóe miệng bên phải của nam sinh hơi co giật. Cô tiếp tục nhắn tin, tôi không thích đàn ông quá gầy. Nếu cùng nhau làm chuyện xấu thì xương anh sẽ làm tôi đau đấy. Ánh mắt của nam sinh khẽ né đi chỗ khác. Làn da tái nhợt đột nhiên hiện lên sắc hồng nhàn nhạt, rõ ràng bằng mắt thường. Đúng lúc này, tiếng hệ thống vang lên. Độ hảo cảm của mục tiêu công lược tăng 50. Độ hảo cảm hiện tại 50%. Chỉ một câu nói mà độ hảo cảm tăng vọt đến vậy. Hệ thống hoàn toàn đơ người.
Xem ra mục tiêu công lực lần này là một tên thiếu thốn tình cảm trầm trọng. Y như mục tiêu công lực lần trước, một cơn gió nhẹ thổi qua, tiếng lá cây xào xạc khẽ vang lên. Chớp mắt một cái, cô nam sinh đã biến mất. Âm thanh tin nhắn rung lên ngay sau đó. Tôi không biến thái đâu, Tiểu Lạc nhếch môi cười. Giải thích dư thừa như vậy đúng là ngây thơ. Cô trêu ghẹo gửi một tin, lúc nào rảnh thì thử xem. Đối phương không phản hồi nữa. Nhưng âm thanh nhắc của hệ thống vang lên liên tục. Độ hảo cảm của mục tiêu công lực tăng 1. Độ hảo cảm hiện tại 51%. Độ hảo cảm hiện tại 52%. Cuối cùng dừng lại ở mức 60%. Hệ thống không nhịn được mà chê bai. Nhìn cái bộ dạng mất giá kia kìa. Ký chủ à, nếu cô trêu thêm vài câu nữa, có lẽ hắn ta sẽ tự đóng gói mình mà mang tới cho cô luôn đấy. Tự tay tặng luôn. Tiểu Lạc cất điện thoại, chuẩn bị quay lại ký túc xá. Khi đi ngang qua sân thể dục, cô cảm nhận được dưới đó có rất nhiều xác chết. Hơn nữa còn có một luồng oán khí mạnh mẽ đang bao phủ sân. Cô bình tĩnh nhướng mày nhẹ một cái. Ngôi trường này, thú vị đấy. Cùng lúc đó, tại ký túc xá nam sinh, Trương Cường, người nhận được tin nguyền rủa, mặt trắng bệch. Anh ta luôn cảm thấy cái tin nhắn nguyền rủa này thật kỳ quái. Hơn nữa cái cách chết của Tiểu Minh lại giống Lộ Diễn đến lạ. Lẽ nào anh ta thật sự quay lại? Trần Đại Hải trực tiếp tát một cái vào mặt Trương Cường. Câm cái mồm thối của mày lại. Mày mà dám nói chuyện của Lộ Diễn ra ngoài, tao sẽ là người đầu tiên giết mày. Trương Cường ôm mặt run rẩy, anh yên tâm. Em tuyệt đối sẽ không nói lung tung. Hơn nữa chuyện của Lộ Diễn em cũng dính líu vào. Sao em có thể đi nói cho người khác được chứ? Miệng thì mắng mỏ hung dữ, nhưng trong lòng Trần Đại Hải vẫn hơi sợ. Bầu trời bên ngoài dần dần tối lại. Thời tiết trong phòng thì lại oi nóng. Lúc đêm khuya, Trần Đại Hải bất ngờ bị lạnh đến tỉnh dậy. Một luồng khí lạnh thấu xương, khiến anh ta rùng mình một cái. Một giọt chất lỏng lạnh lẽo nhỏ xuống trên mặt Trần Đại Hải. Ký túc xá rách nát thế này, giữa đêm khuya sao lại giò nước chứ? Trần Đại Hải không nhịn được mà chửi ầm lên. Nhưng ngay sau đó lại thấy có gì đó không ổn. Bởi vì anh ta đang nằm giường dưới. Dù có giò nước cũng không thể nhỏ trúng mặt anh ta. Hơn nữa vừa nãy anh ta la to như vậy, sao những người khác lại không phản ứng gì? Anh ta nhìn về phía giường của các bạn cùng phòng. Bình thường tiếng ngáy ầm ĩ như sấm, nhưng giờ cả ký túc xá lại tĩnh lặng như chết. Cứ như trong ký túc xá chỉ còn lại một mình anh ta. Trần Đại Hải sờ tay lên mặt lau chất lỏng, rồi đưa lên mũi ngửi thử. Mùi máu tanh lập tức xộc vào mũi. Đúng lúc đó, một giọt lạnh nữa lại nhỏ lên trán anh. Trần Đại Hải tái mét mặt mày. Anh ta nghĩ đến tin nhắn nguyền rủa, nghĩ đến thi thể tan nát của Lộ Diễn, nghĩ đến đôi mắt mở to khi bị phân xác. Chẳng lẽ hắn thật sự đã quay về? Nghĩ tới đó, anh ta mò lấy điện thoại dưới gối. Dưới ánh sáng yếu ớt, anh từ từ ngẩng đầu lên. Kết quả là ngay giây sau hét lên như bị giết. Chỉ thấy một thi thể bê bết máu, dựa vào mặt dưới của giường tầng trên. Máu đỏ tươi nhỏ xuống từ gương mặt nát bấy. Khóe miệng của xác chết chậm rãi nứt ra, cười rồi nói, tìm được một người rồi. Sáng hôm sau, Trương Cường và mấy người cùng phòng bị chuông báo thức đánh thức. Lão đại, dậy đi. Trương Cường theo thói quen gọi một tiếng. Nhưng ngay sau đó anh phát hiện có điều gì đó sai sai. Sao trong ký túc xá lại có mùi máu tanh nồng đến vậy? Chuyện giết Lộ Diễn trước kia khiến anh ta đặc biệt nhạy cảm với mùi máu. Anh gắng kìm nén nỗi sợ, nhìn về phía giường Trần Đại Hải. Nhưng giây tiếp theo liền sợ đến tè ra quần. Chỉ thấy trên đầu Trần Đại Hải là một cái lỗ lớn be bét máu, có thể thấy rõ cả não trắng hiếu bên trong. Trên thân thể anh ta cắm đầy những cây đinh sắt dày đặc, trông chẳng khác nào một con nhím đẫm máu. Trương Cường ngồi bệt xuống đất, ánh mắt đờ đẫn. Là hắn. Hắn đã trở lại. Hắn trở lại báo thù rồi. Cách chết của Trần Đại Hải giống hệt con mèo của Lộ Diễn năm xưa. Năm đó hắn hành hạ và giết con mèo đó. Giờ Lộ Diễn trở lại làm ma, dùng đúng cách đó để trả thù hắn. Cùng thời điểm đó, tại ký túc nữ phòng 403, Tiểu Lạc lười biếng tỉnh dậy. Bị chuông báo thức đánh thức sớm như vậy khiến cô khó chịu. Cô theo thói quen mở QQ trên điện thoại. Tin nhắn trên cùng là do Vương Giả gửi, lạnh quá. Nội dung kỳ lạ khiến cô nhíu mày, anh đang ở đâu? Tôi cũng không biết. Nơi này rất tối. Tối thui, Tiểu Lạc lặp lại 3 chữ ấy trong miệng.
Lúc này trong phó bản đang là sáng sớm. Lúc này trời đã hoàn toàn sáng. Nơi vừa tối vừa lạnh đó. Xem ra Lộ Diễn cũng không biết mảnh thi thể của mình bị giấu ở đâu. Nhưng anh ta có thể cảm nhận được môi trường quanh thi thể. Lạc Lạc bắt đầu đoán được một nơi. Có thể là chỗ ẩn giấu mảnh thi thể. Cô nhắn lại, đừng sợ. Tôi sẽ tìm được anh. Trong lòng anh ta cảm thấy ấm áp. Đúng lúc này, hệ thống bất ngờ thông báo độ hảo cảm của mục tiêu công lược tăng thêm, độ hảo cảm hiện tại 65%. Khóe môi Lạc Lạc khẽ nhếch lên. Đúng là một con ma rẻ tiền. Tin tức Trần Đại Hải bị sát hại nhanh chóng lan khắp trường học. Trương Cường sợ đến mức tinh thần gần như sụp đổ. Miệng liên tục lẩm bẩm, hắn quay lại rồi, đừng giết tôi. Tôi xin anh, đừng giết tôi. Phản ứng quá mức này cũng khiến các người chơi nghi ngờ. Hắn là một trong những kẻ đã hại chết Lộ Diễn. Nhưng còn chưa kịp hỏi được gì hữu ích, Trương Cường đã chết trong một nhà vệ sinh bỏ hoang. Các người chơi suy luận được vài thông tin. Lộ Diễn đang dùng lời nguyền để tìm ra những kẻ đã sát hại anh ta, nhưng lại không thể xác định được chỗ thi thể mình bị vứt. Vậy nên nhiệm vụ của họ vẫn là giúp Lộ Diễn tìm lại thi thể. Hiện tại Lộ Diễn chỉ nghĩ đến việc báo thù. Nếu anh ta giết hết những kẻ đã hại mình, thì người chơi cũng sẽ mất đi manh mối về mảnh thi thể. Đúng lúc này, trên đầu vang lên tiếng ma sát chói tai. Trần Đông lập tức ngẩng đầu. Chỉ thấy trong lớp, chiếc quạt trần mới thay đang quay cuồng với tốc độ cao. Không ổn, chạy mau. Trần Đông hét lớn. Nhưng anh ta còn chưa kịp chạy, chiếc quạt trần đang quay dữ dội đột nhiên rơi xuống đúng vị trí của Trần Đông. Chỉ còn cách vài phân là lưỡi quạt đã cắt trúng cổ anh ta rồi. Gương mặt Trần Đông lập tức trắng bệch. Đúng lúc anh ta vẫn còn chưa hoàn hồn, điện thoại của Lạc Lạc bỗng rung lên. Cô lấy điện thoại ra xem. Quả nhiên lại là tin nhắn từ tên nhóc đó, không vui. Hắn ở gần em quá. Anh ghét hắn. Muốn giết hắn quá. Qua màn hình thôi cũng ngửi thấy mùi giấm nồng nặc. Chiếc quạt rơi xuống đột ngột. Quả nhiên là chiêu của Lộ Diễn. Lạc Lạc khẽ nhếch môi, nhắn lại, em chỉ thích anh. Vừa gửi xong, hệ thống liền thông báo độ hảo cảm của mục tiêu công lược tăng thêm. Độ hảo cảm hiện tại 75%. Hệ thống không nhịn được mà cảm thán. Mục tiêu công lược này đúng là kiểu yêu đương não tàn. Nói vài lời ngon ngọt là lập tức mềm lòng. Trong trường liên tục xảy ra chuyện. Học sinh ai nấy đều hoang mang lo sợ. Nhưng còn chưa kịp bình tĩnh lại, hôm đó lại có thêm một người chết thảm. Mà người đó cũng là một trong những kẻ đã giết Lộ Diễn. Khi Lạc Lạc nhìn thi thể của những người kia, ánh mắt không hề dao động. Cô nhắn cho Lộ Diễn, còn lại mấy tên. Đối phương trả lời, còn một. Lạc Lạc đáp lại, đừng ra tay vội. Lộ Diễn chưa hiểu gì thì Lạc Lạc lại nhắn tiếp, nếu anh giết hết bọn chúng, tôi sợ sau khi họ thành quỷ lại quay sang hại anh. Cô nói thật lòng, vì trên thi thể của 3 người chết đều mang theo oán khí nặng nề. Nếu lại chết thêm một người nữa. Lạc Lạc nghĩ ngợi một chút, rồi gửi lời nhắc vào nhóm người chơi, cẩn thận người chết. 3 ngày sau đó, Lạc Lạc đã tìm đủ tất cả mảnh thi thể của Lộ Diễn. Còn tên giết người cuối cùng cũng chết thảm trong lớp học. Lạc Lạc ghép từng bộ phận của Lộ Diễn lại với nhau, sau đó khâu từng đường kim cho anh ấy. Khi thấy khuôn mặt giống hệt anh trai, Lạc Lạc theo bản năng ôm lấy và hôn một cái. Ngay sau đó hệ thống phát ra âm báo độ hảo cảm của mục tiêu cộng 15. Độ hảo cảm hiện tại 90%. Lộ Diễn đỏ mặt đứng dậy, Tiểu Lạc, cơ thể anh bị em nhìn hết rồi, em phải chịu trách nhiệm với anh. Nói rồi, ánh mắt còn len lén liếc nhìn Lạc Lạc. Khóe môi Lạc Lạc co giật. Cô chỉ là giúp khâu lại thi thể thôi. Người ngoài không biết còn tưởng cô đã nằm trên anh ta rồi. Nhưng khi nhìn gương mặt giống hệt người anh đó, cô lại không nhịn được mà thở dài. Thấy vậy, Lộ Diễn lập tức lộ ra vẻ đáng thương vô tội, giống hệt một chú chó lớn bị chủ bỏ rơi. Tiểu Lạc, tại sao lại thở dài? Chẳng lẽ em không muốn ở bên anh sao? Lạc Lạc trả lời thật lòng, không phải. Chỉ là em nhớ bạn trai cũ của mình thôi. Cô lại nhớ anh trai rồi. Trước đó cô đã nghe hệ thống nói rằng muốn làm mềm khúc xương kia được lấy từ bụng tượng đá ra. Cách duy nhất là dùng máu tà thần ninh trong 49 ngày. Mà anh trai chính là tà thần. Máu của hắn có thể dùng để nấu xương. Nhưng bây giờ Lộ Diễn chỉ là một lệ quỷ. Máu chẳng có chút tác dụng nào. Đến giờ Lạc Lạc vẫn chưa từ bỏ ý định nấu canh xương bổ dưỡng.
Nhưng lời này lọt vào tai Lộ Diễn lại. Trong tai Lộ Diễn, lời đó nghĩa là Lạc Lạc vẫn nhớ bạn trai cũ. Với một con lệ quỷ nhỏ nhen, chiếm hữu cực mạnh, ánh mắt hắn lập tức đỏ rực như máu. Tiểu Lạc lại có bạn trai cũ. Ta muốn giết hắn. Khóe môi Lạc Lạc co giật dữ dội hơn. Bạn trai cũ tôi chết rồi. Nghe vậy, ánh mắt lạnh lẽo của Lộ Diễn lập tức rạng rỡ như mùa xuân. Chết rồi tốt quá. Chết rồi thì không ai tranh giành Tiểu Lạc với ta nữa. Lạc Lạc nhìn vẻ mặt ngu ngốc của hắn, không nhịn được nhắc nhở, có bao giờ cô nghĩ rằng cô cũng chết rồi. Lần này đến lượt khóe miệng Lộ Diễn co giật. Tối hôm đó, không thể về ký túc xá nữ. Lạc Lạc dứt khoát dẫn Lộ Diễn đến nhà nghỉ nhỏ đối diện trường. Và đêm hôm ấy, trong khi các người chơi cứ ngỡ sắp qua ải, ngoại trừ Trần Đông mang theo chuỗi hạt trốn thoát, tất cả những người còn lại đều chết thảm trong đêm. Và kẻ giết họ chính là 4 tên hung thủ đã hóa thành lệ quỷ trong ngôi trường này. Trong nhà nghỉ nhỏ, Lạc Lạc không hay biết gì, đang ngủ trong vòng tay Lộ Diễn. Còn Lộ Diễn thì thức trắng đêm, vì hắn luôn mong chờ Lạc Lạc tỉnh dậy, rồi thử xem cơ thể mình có đủ người hay không. Kết quả là Lạc Lạc ngủ như heo chết. Còn cái gọi là thử một lần xem sao đâu. Miệng phụ nữ ngay cả quỷ cũng bị lừa. Lộ Diễn lẩm bẩm đầy oán niệm, thì bên ngoài bỗng vang lên tiếng gõ cửa quái dị. Lộ Diễn cảm nhận được điều gì đó. Ánh mắt hắn lập tức trầm xuống. Hắn nhẹ nhàng dịch đầu Lạc Lạc ra một bên, rồi đứng dậy. Sau khi mở cửa, Lộ Diễn liền thấy 4 con lệ quỷ đầy máu me đang đứng ở cửa. Trên người họ tỏa ra oán khí cực nặng. Ánh mắt đầy căm hận nhìn chằm chằm vào Lộ Diễn, là ngươi hại chết bọn tao. Không ngờ chứ. Sau khi chết, bọn tao cũng biến thành quỷ. Cái đồ vô dụng này, khi còn sống bị bọn tao hành hạ, chết rồi cũng đừng mong được yên thân. Bọn tao sẽ khiến mày đến quỷ cũng không làm nổi. 4 con lệ quỷ lập tức vây lấy Lộ Diễn, ánh mắt tràn đầy thù hận điên cuồng. Lộ Diễn mặt không cảm xúc đóng sập cửa lại. Ngón tay hắn đặt lên môi, làm động tác xuyệt, nói nhỏ, im lặng chút. Đừng đánh thức Tiểu Lạc. Khuôn mặt bê bết máu của Trần Đại Hải nở nụ cười mèo mó. Ngươi muốn bảo vệ người phụ nữ trong kia à? Yên tâm đi, bọn tao nhất định sẽ lột da cô ta, rồi cắt thịt từng miếng đem nướng ăn. Nghe vậy, Lộ Diễn lập tức bùng nổ sát khí. Kẻ nào dám làm tổn thương Tiểu Lạc đều phải chết. Có anh ở đây, sẽ không ai được phép làm hại Tiểu Lạc. Lúc này cửa khách sạn đột nhiên mở ra. Tiểu Lạc uể oải ngáp một cái thật dài, nhìn đám quỷ trước cửa. Cô lười biếng nói, sáng sớm ồn ào thế nhỉ? Hay là chặt hết lưỡi mấy người luôn nhé? Lộ Diễn lập tức chắn trước mặt cô. Tiểu Lạc, vào phòng trước đi. Anh sẽ xử lý bọn chúng. Giọng của Trần Đại Hải khàn khàn và khó nghe. Lộ Diễn, mày nghĩ mày thật sự bảo vệ được nó sao? Mày chỉ là một lệ quỷ. Bọn tao cũng là lệ quỷ. Khi còn sống mày đã không đánh lại 4 đứa tao, chết rồi lại càng không phải đối thủ. Ánh mắt Lộ Diễn lóe lên oán niệm dữ dội. Dù có hồn phi phách tán cũng phải bảo vệ được Tiểu Lạc. Tiểu Lạc thấy bạn trai ma của mình bị bắt nạt, liền nổi giận. Cô kéo tay Lộ Diễn, kéo anh về sau lưng mình. Các người thích đánh hội đồng à? Trùng hợp ghê, tôi cũng thích. Chỉ là tôi thích một mình đánh cả đám. Vừa dứt lời, trên tay Tiểu Lạc đột nhiên xuất hiện một chai chất lỏng không rõ. Sau đó cô ngửa cổ uống cạn một hơi. Đám lệ quỷ nhìn kỹ lại, tưởng là vật phẩm gì đặc biệt. Nhìn kỹ mới phát hiện đó là một chai thuốc trừ sâu. Chiêu này khiến cả đám lệ quỷ sững sờ. Con nhỏ này bị điên à? Tưởng nói xong câu ngầu lòi sẽ có chiêu gì ghê gớm, không ngờ lại uống luôn thuốc trừ sâu. Chẳng lẽ nó tưởng chết rồi biến thành quỷ là có thể đấu lại bọn mình à? Cả đám lệ quỷ cười nhạo không nể nang. Thuốc trừ sâu cấp trong trò chơi kinh dị, uống vào chết ngay. Tiểu Lạc vừa uống xong thì ngừng thở ngay lập tức. Lộ Diễn vội vàng đỡ lấy cơ thể cô, mắt đỏ hoe. Tiểu Lạc, đừng chết, đừng rời xa anh. Lúc này một bàn tay nhẹ nhàng vỗ lên vai Lộ Diễn, ngoan, em vẫn ở đây mà. Nghe thấy giọng Tiểu Lạc, Lộ Diễn lập tức tỏ ra tủi thân. Em làm anh tưởng em bỏ anh lại rồi chứ. Yên tâm đi, chưa ăn sạch anh thì em không bỏ được đâu. Ngay khoảnh khắc Tiểu Lạc hiện linh hồn, khí quỷ kinh khủng bắt đầu lan tỏa khắp nơi. Trong sâu thẳm linh hồn của Trần Đại Hải tràn ngập nỗi sợ hãi. Chuyện quái gì thế này? Tiểu Lạc mỉm cười nhìn đám người kia. Lệ quỷ dám bắt nạt bạn trai tôi. Nợ cũ này,
phải tính cho rõ ràng. Giờ thì nên xử thằng nào trước đây? Ánh mắt đầy thích thú của cô rơi vào người Trần Đại Hải. Thôi bắt đầu từ mày đi. Vừa nãy mày nói muốn cắt thịt tao đem nướng. Tao thấy ý đó cũng không tệ. Dù sao tao cũng khá thích ăn thịt nướng, nhất là thịt của quỷ nướng. Tiểu Lạc liếm môi. Không biết trong cửa hàng hệ thống có bán bột ớt. Với bột thì là không nhỉ? Con nhỏ này tà môn quá. Rút lui đi. Trần Đại Hải muốn bỏ chạy. Ba lệ quỷ còn lại cũng hoảng loạn bỏ trốn. Thế nhưng ngay giây sau, cầu thang và các phòng khách sạn biến mất. Chỉ còn lại một hành lang dài ngoằng. Gương mặt tái nhợt của Tiểu Lạc nở nụ cười rợn người. Sau lưng cô, một cái đầu lâu khổng lồ mở to miệng. Miệng đầy máu tươi. Dường như đang háo đói, trực chờ bữa tiệc thịnh soạn. 4 lệ quỷ bị ép đến góc tường, không còn đường trốn. Không thể chạy thoát. Trần Đại Hải mặt mày dữ tợn, muốn liều chết cùng Tiểu Lạc. Nhưng chưa kịp ra tay, thì gương mặt quỷ khổng lồ sau lưng Tiểu Lạc đã lập tức nuốt chửng hắn ta. Tiếng nhai răng rắc vang lên rợn người. Ba lệ quỷ còn lại sợ chết khiếp, bỏ chạy tán loạn. Nhưng vẫn bị đầu lâu kia nuốt sạch từng đứa một. Từ đây, 4 lệ quỷ mà trò chơi kinh dị tỉ mỉ chuẩn bị cho người chơi đều bị Tiểu Lạc tiêu diệt trong một hơi. Tiểu Lạc thật lợi hại. Ánh mắt Lộ Diễn nhìn cô ngày càng rực cháy. Tiểu Lạc mỉm cười, cô là bạn trai tôi đương nhiên phải bảo vệ cô rồi. Lộ Diễn lộ chút buồn bã trong giọng nói. Nhưng tôi mới là đàn ông mà. Lẽ ra tôi phải bảo vệ Tiểu Lạc chứ. Tiểu Lạc xoa đầu Lộ Diễn. Nhìn cái dáng yếu ớt của cô kìa. Kiếp sau hẵng bảo vệ tôi nhé. 3 ngày cuối cùng trong phó bản trôi qua yên bình. Khi Trình Đông nghe tin cả 4 lệ quỷ đã bị xử lý, anh ta vô cùng sửng sốt. Nhưng Tiểu Lạc không giải thích. Làm thế nào mà 4 lệ quỷ đó bị xử đẹp? Trình Đông cũng khôn ngoan không hỏi thêm. Anh ta đoán, có lẽ là do Lộ Diễn đã giết hết chúng. 3 ngày trôi qua trong chớp mắt. Tiếng nói cơ giới lạnh lùng của hệ thống vang lên. Trò chơi kết thúc. Chúc mừng người chơi Tiểu Lạc hoàn thành nhiệm vụ. Tiểu Lạc đã chuẩn bị sẵn sàng từ trước. Cô xoa đầu Lộ Diễn. Bạn học à, tớ phải rời trường vài hôm vì có việc. Đừng nhớ tớ quá nhé. Lộ Diễn một giây cũng không muốn rời xa cô. Cô ấy đáng thương nắm chặt tay Tiểu Lạc. Tớ có thể đi cùng Tiểu Lạc không? Tiểu Lạc vuốt lại mái tóc rối cho cô ấy. Ngoan, đợi tớ quay lại. Tớ thích cô khi ngoan ngoãn thế này. Nghe vậy, Lộ Diễn ngoan ngoãn gật đầu. Tớ nghe lời Tiểu Lạc. Ngồi yên đợi cô về. Bộ dạng ấy giống như một chú cún con bị chủ bỏ lại ở nhà. Nhưng Tiểu Lạc biết rõ đó chỉ là sự ngoan ngoãn giả vờ. Đừng buồn nhé. Tớ sẽ quay lại rất nhanh thôi. Cô hôn nhẹ lên khóe môi Lộ Diễn. Sau khi chia tay với Lộ Diễn, một cột sáng truyền tống bao phủ lấy người cô. Và Tiểu Lạc biến mất tại chỗ. Ngay khi cô biến mất, ánh mắt Lộ Diễn lập tức trở nên âm trầm. Tiểu Lạc, phải làm gì đây? Mới có thể giữ em mãi mãi bên cạnh mình. Sau 2 ngày nghỉ ngơi trong phòng chờ, một luồng ánh sáng trắng lại lóe lên. Tiểu Lạc nhanh chóng bước vào phó bản mới. Trên sân trường âm u nổi lên cơn gió lạnh kỳ quái. Cửa sổ ký túc xá bên cạnh bị thổi kêu kéo kẹt. Bỗng một người chạy tới ôm chặt lấy cô. Tiểu Lạc cuối cùng cũng về rồi. Giọng nói dịu dàng pha chút tủi thân của hắn vang lên. Tiểu Lạc hôn nhẹ lên khóe môi Lộ Diễn, xem như bù đắp 2 ngày xa cách. Bạn học Lộ, 2 ngày qua có nhớ tôi không? Lỗ tai Lộ Diễn đỏ bừng. Thành thật gật đầu, rất nhớ Tiểu Lạc. Anh muốn trói Tiểu Lạc lại bên mình, không rời xa dù chỉ một giây. Ngón tay Tiểu Lạc chạm vào xương quai xanh của anh ấy. Vết thương khâu lại trên người Lộ Diễn đã hoàn toàn lành lặn. Ngoài làn da trắng bệch ra, trông chẳng khác gì người bình thường. Đi dạo quanh sân trường chút nhé. Ánh mắt Tiểu Lạc lóe lên, nắm tay Lộ Diễn. Dưới lòng sân trường toàn là xác chết. Cô muốn xem có phát hiện được gì không. Đúng lúc này, bảng hệ thống hiện lên nhiệm vụ phó bản lần này. Giải mã 7 điều bí ẩn không thể lý giải trong trường học. Thời gian chơi, 10 ngày. Vai trò, học sinh đội sổ vô dụng. Thành tích tệ hại, đứng chót lớp. Nội dung cốt truyện. Bất kỳ trường học nào cũng đều có những truyền thuyết kỳ dị. Trường Bách Hoa nơi bạn đang học được xây trên một đảo nghĩa địa hoang. Trong khuôn viên trường thường xuyên xảy ra những chuyện kỳ dị kinh hoàng. Về sau, những chuyện kỳ lạ này trở thành truyền thuyết trong học sinh, thậm chí còn là điều cấm kỵ trong trường. Sau khi tiếp nhận thông tin, Tiểu Lạc tiếp tục dạo bước.
Trên sân có rất nhiều nam sinh đang chơi bóng. Bên cạnh đường chạy, có thể thấy nhiều cặp đôi đang tản bộ. Vừa đặt chân đến sân với Lộ Diễn, một quả bóng rổ bất ngờ rơi xuống từ trên cao. Suýt chút nữa thì đập trúng đầu Lộ Diễn. Thằng nhóc kia, mày mất tích mấy ngày rồi mà còn biết mò về à? Một nam sinh vừa chửi vừa bước tới. Quả bóng khi nãy rõ ràng là cố tình ném sang. Ánh mắt Lộ Diễn lóe lên tia đỏ, nhìn chằm chằm vào hắn ta. Tiểu Lạc nhận ra, nam sinh đó là bạn cùng lớp với cô ở phó bản trước. Cô nhớ Lộ Diễn lúc trước trong lớp là một đứa đáng thương thường bị bắt nạt. Tiểu Lạc đoán, nam sinh này chắc cũng từng bắt nạt Lộ Diễn. Thế là cô không nói một lời, nhặt quả bóng dưới đất lên. Dưới ánh nhìn của tất cả mọi người, cô bất ngờ ném mạnh bóng về phía tên kia. Tiếp đó là tiếng gãy mũi vang lên rõ mồn một. Nam sinh đó bị ném đến choáng váng, ngất lịm. Tiểu Lạc thản nhiên phủi bụi trên tay. Ai dám bắt nạt bạn trai tôi nữa, lần sau ném luôn cục sắt cho biết nhé. Sức răn đe khủng khiếp khiến cả sân bóng im phăng phắc. Lộ Diễn thì xúc động đến đỏ cả mắt. Được Tiểu Lạc che chở cảm giác thật tuyệt. Nhưng ánh mắt của Tiểu Lạc vẫn dán chặt vào mặt đất. Khi máu từ mũi tên nam sinh kia chảy xuống, một cảnh tượng kỳ lạ xảy ra. Vệt máu rơi trên đất lập tức biến mất. Sân trường biết hút máu à? Thú vị thật đấy. Tiểu Lạc tò mò hỏi Lộ Diễn. Khi cô còn học ở đây, đã từng nghe về việc có học sinh mất tích bí ẩn chưa? Lộ Diễn suy nghĩ một lúc rồi lắc đầu. Nhưng rất nhanh sau đó cô nhớ ra điều gì đó. Mỗi năm trường đều tổ chức một kỳ thi cuối kỳ rất nghiêm ngặt. Nếu thi không đạt, sẽ bị đưa đến lớp đào tạo đặc biệt. Nhưng những học sinh đã vào đó đều không bao giờ quay lại. Chỉ còn vài ngày nữa là đến kỳ thi cuối kỳ. Ánh mắt Tiểu Lạc chợt lóe lên. Xem ra những học sinh bị đưa đi đó rất có thể chính là xác dưới sân trường. Lại là bẫy của tà thần sao? Một đám mây đen dày đặc bao phủ lên ngôi trường. Sáng hôm sau, chuông vào lớp vang đúng giờ. Tiểu Lạc bước vào lớp với dáng vẻ ung dung. Bỗng cô nhìn thấy một gương mặt quen thuộc. Bạn học Trình Đông, lâu quá không gặp. Tiểu Lạc vui vẻ chào hỏi hắn ta. Nhưng khóe miệng Trình Đông thì co giật dữ dội. Chỉ dám chào lại từ xa. Ghi, hắn ta đã nhận ra ánh mắt giết người của Lộ Diễn. Hắn ta đâu có quên ở phó bản trước. Chỉ vì đứng gần Tiểu Lạc một chút, suýt nữa đã bị cái quạt trần rơi xuống cắt cổ. Lộ Diễn mang bữa sáng đã chuẩn bị sẵn đến. Bánh bao chiên nóng hổi và cháo đậu đỏ gạo lứt. Tiểu Lạc nhận lấy bữa sáng. Lộ Diễn lập tức ghé mặt lại gần. Với vẻ chờ đợi, Tiểu Lạc, anh muốn được thưởng mà. Giọng nói dịu dàng nhưng mang chút dụ hoặc mờ ám. Hệ thống không nhịn được lầm bầm, ký chủ thật biết làm nũng ghê. Muốn hôn thì nói thẳng đi. Tiểu Lạc cười nhếch mép, đặt nụ hôn lạnh mềm lên má anh ấy. Lộ Diễn cười mãn nguyện, gương mặt tái nhợt ửng hồng. Nhưng đúng lúc ấy, Tiểu Lạc cảm thấy có ánh nhìn nóng bỏng bám theo mình. Ai đang lén theo dõi mình trong bóng tối. Hành động thân mật của hai người rơi vào mắt của nhóm người chơi mới trong lớp. Họ nghi ngờ Tiểu Lạc cũng là người chơi, nhưng thấy cô thân mật với NPC như vậy, lại cảm thấy chắc chỉ là một NPC mà thôi. Tiểu Lạc vừa ăn sáng, vừa nhìn lên bảng nội quy treo trên tường lớp. 1. Học sinh phải tuân thủ nghiêm thời gian biểu. Không được đi trễ, về sớm hay cúp học. 2. Cấm nhuộm, uốn tóc và trang điểm. Không được làm móng hay có hành vi kỳ dị trái với học sinh. Hai điều đầu vẫn là nội quy phổ biến, nhưng từ điều thứ 3 trở đi thì càng lúc càng quái lạ. 3. Thư viện không có quản lý. Nếu gặp ai tự xưng là quản lý thư viện, tuyệt đối không được tin bất kỳ lời nào của hắn. 4. Vào ngày mưa cấm ra sân trường. 5. Dãy phòng học số 4 chỉ có 6 tầng. Nếu nhìn thấy tầng thứ 7 thì chứng tỏ bạn hoa mắt. 6. Cấm chơi mấy trò gọi hồn lúc nửa đêm trong trường. 7. Đồng phục trường là màu xanh lam. Nếu thấy học sinh mặc đồng phục đỏ, tuyệt đối không được nói chuyện với họ. 8. Vào thứ 6 hàng tuần, tầng 6 dãy nhà số 4 sẽ xuất hiện thêm một bậc thang. Nếu lỡ bước lên đó, đừng quay đầu lại. 9. Người đứng đầu kỳ thi cuối kỳ mỗi năm sẽ nhận được phần thưởng đặc biệt từ nhà trường. Học sinh nhất định phải học thật chăm chỉ nhé. Nội dung trên bảng nội quy chi chít chữ, mỗi dòng càng xem càng khiến người ta lạnh sống lưng. Từ điều thứ 3 đến điều thứ 9, nội dung kỳ quái, khiến Tiểu Lạc nhớ lại những sự kiện không thể lý giải trong nhiệm vụ lần này. Lúc này,
Khóe môi cô bỗng cong lên thành một nụ cười tinh quái. Bạn học Lộ à? Chúng ta chơi một trò thú vị nhé. Lộ Diễn nghiêng đầu, cưng chiều nhìn cô. Trò gì thú vị vậy? Tiểu Lạc chỉ vào bảng nội quy, ánh mắt sáng rực. Chúng ta cùng phá hết các nội quy đi. Chắc chắn sẽ rất vui. Ở phó bản lần này, cô không định tìm người chơi khác. Cô chỉ muốn chơi đùa với Lộ Diễn. Ánh mắt Lộ Diễn khẽ run lên. Sau đó gật đầu, được. Tiểu Lạc muốn làm gì, anh đều đi cùng em. Vậy thì bắt đầu với nội quy đầu tiên, trốn học. Nói xong, cô nắm lấy tay Lộ Diễn rồi chạy ra khỏi lớp. Gió hè oi ả thổi tung mái tóc Tiểu Lạc. Ánh mắt Lộ Diễn tràn đầy dịu dàng và lưu luyến. Cô chỉ mong được nắm tay Tiểu Lạc mãi thế này, vĩnh viễn không rời xa. Hai người cùng nhau chạy đến thư viện trường. Nội quy số 3, thư viện không có quản lý. Nếu gặp ai tự xưng là quản lý, thì đừng tin bất kỳ lời nào họ nói. Bên trong thư viện vắng lặng, không có học sinh nào. Các kệ sách xếp đầy những đầu sách khác nhau. Ánh mắt Tiểu Lạc dừng lại ở một quyển sách. Cô tiện tay rút nó ra. Tổng tài bá đạo mang thai bỏ trốn. Bà xã tổng tài, đừng hòng chạy thoát. Không hứng thú, Tiểu Lạc đặt sách lại kệ. Sau đó rút thêm quyển nữa. Tổng tài và thư ký riêng. Bí mật nơi văn phòng không ai hay biết. Đôi mắt Tiểu Lạc chợt sáng lên. Hứng thú mở sách ra đọc. Nhưng nội dung bên trong chỉ toàn là tổng tài xử lý tài liệu mật, thư ký thì ghi chép. Khóe môi Tiểu Lạc co giật. Cô lầm bầm, nhét sách trở lại kệ. Thư viện rác thật. Bảo sao chẳng có học sinh nào thèm đến. Lúc này, hệ thống nghi ngờ ký chủ muốn đọc truyện cầu huyết. Ai ngờ bị cái tựa đề đánh lừa. Ngay sau đó, Tiểu Lạc đột nhiên nhìn về phía thư viện trống không. Không định ra chào hỏi chút à? Quản lý đáng xấu hổ kia. Nhưng cô không nhận được hồi âm nào. Nếu đã không muốn xuất hiện, vậy thì đừng trách tôi dùng biện pháp mạnh. Cô mở cửa hàng game, mua một can xăng. Sau đó đá đổ nó xuống sàn gỗ. Rồi bật lửa lên. Ngọn lửa nhỏ lay động trong không gian không có gió. Nếu quản lý không chịu ra mặt, cô thật sự không ngại đốt trụi cả thư viện. Lúc này, một luồng gió lạnh lẽo từ trong thư viện thổi ra. Ngọn lửa trên bật lửa lập tức tắt ngúm. Bạn học này, chơi lửa trong thư viện là hành vi cực kỳ nguy hiểm đấy. Một người đàn ông bước ra từ sau kệ sách. Ngũ quan anh tuấn, sống mũi cao, đeo kính gọng kim loại đen, vô cùng cuốn hút. Toàn thân toát ra khí chất nho nhã mà lười biếng. Tiểu Lạc khẽ rùng mình. Cô cảm nhận được một luồng khí nguy hiểm trên người hắn. Đứng đó thôi cũng đủ khiến người khác bị mê hoặc. Một tên nguy hiểm như vậy, nhất định phải tìm cơ hội tiêu diệt. Lúc này, quản lý thư viện đột nhiên tiến lại gần rất nhanh. Bạn học này, hình như em có địch ý với tôi. Tiểu Lạc lập tức lùi lại tạo khoảng cách. Ngài quản lý nói đùa rồi. Tôi là một học sinh ngoan ngoãn tuân thủ quy định. Sao có thể có ác ý với ngài được? Quản lý bất đắc dĩ đẩy gọng kính lên. Học sinh ngoan thì không đem xăng đến đốt thư viện đâu. Em đúng là phiền phức mà. Tiểu Lạc có hơi chột dạ. Tôi chợt nhớ ra hôm nay căng tin có bánh bao thịt heo. Tôi không làm phiền thầy nữa, xin cáo từ. Nói xong, cô lập tức kéo Lộ Diễn rời khỏi thư viện. Lộ Diễn nhận ra sự thay đổi cảm xúc của Tiểu Lạc. Tiểu Lạc, em sợ hắn à? Tiểu Lạc khẽ gật đầu. Dù đã rời khỏi thư viện, cô vẫn cảm thấy có ánh nhìn lạnh băng bám theo. Cứ như có con rắn chân tuột bò trên lưng, khiến người ta cực kỳ khó chịu. Đột nhiên, cô nghĩ đến điều gì đó. Lộ Diễn từng bị sát hại ngay trước cửa thư viện. Đám kẻ bắt nạt tuy độc ác, nhưng dù sao cũng là học sinh. Sau khi giết người mà vẫn đủ lý trí để phân xác, quá mức tỉnh táo rồi. Nhưng nếu chúng bị tà thần xúi giục để ra tay với Lộ Diễn thì... Lộ Diễn đã nhìn ra suy nghĩ của cô. Em nghi ngờ quản lý à? Tiểu Lạc đưa tay xoa đầu Lộ Diễn. Bất cứ kẻ nào dám làm hại anh, em sẽ không tha cho bất kỳ ai. Ban đầu cô chỉ nghi ngờ, nhưng nghĩ đến việc anh trai cũng là tà thần, thì nghi ngờ này trở thành chắc chắn. Cái chết của Lộ Diễn rất có thể là âm mưu giữa các tà thần. Có lẽ quản lý thư viện chính là tà thần mà nhà trường đang tế tự. Tuy bây giờ chưa đánh lại được hắn, nhưng vài ngày nữa nhất định sẽ xử được hắn. Đúng lúc này, sắc mặt của Tiểu Lạc chợt thay đổi. Chết rồi, cô kéo tay Lộ Diễn, lao nhanh về một hướng nhất định. Lộ Diễn đầy lo lắng. Rốt cuộc có chuyện gì khiến Tiểu Lạc hoảng loạn đến vậy? Chỉ thấy Tiểu Lạc lo lắng nói, mau lên, nếu không, mấy cái xúc xích nướng trong căng tin sẽ bị giành hết mất. Buổi chiều,
Khi Tiểu Lạc chuẩn bị quay lại lớp, một cánh tay bất ngờ vươn ra từ hành lang, nắm lấy cánh tay cô. Một thân hình đè sát lại, môi lạnh buốt và bá đạo áp lên môi cô. Tiểu Lạc cảm thấy môi mình đau rát. Lộ Diễn, chỉ mới không gặp nhau một lúc, anh đã điên đến vậy sao? Sao lại hành động mất kiểm soát thế này? Cô đẩy nhẹ người đối phương, nhưng sắc mặt lập tức biến đổi. Bởi vì người trước mặt cô không phải Lộ Diễn. Văn Ngôn, cô vô thức thốt ra đầy nghi hoặc. Giọng nam trầm thấp vang bên tai cô, vẫn quyến rũ như trước. Lâu không gặp, ngay cả anh trai cũng không gọi nữa à? Tiểu Lạc lập tức đau đầu như muốn nổ tung. Sao anh trai lại xuất hiện ở đây? Chẳng phải anh đã... Tiểu Lạc đành cứng đầu hỏi thẳng nghi vấn. Đôi mắt đỏ rực như máu của hắn lấp lánh ánh sáng yêu dị. Sao thế? Tiểu Lạc không muốn gặp anh sao? Tiểu Lạc xoa thái dương, mệt mỏi. Cô đã biết Lộ Diễn và anh trai là cùng một người. Chỉ là do một số nguyên nhân, hai người không có ký ức chung. Nhưng giờ anh trai đã xuất hiện. Vậy thì Lộ Diễn là gì? Cô cảm thấy đầu óc rối loạn. Anh trai dường như nhìn thấu tâm tư cô, khóe môi nhếch lên một nụ cười nguy hiểm. Bây giờ Tiểu Lạc thích thằng nhóc kia à? Ánh mắt Tiểu Lạc dao động, không muốn trả lời câu hỏi này. Cảm giác này cứ như bạn trai cũ đã chết bất ngờ xuất hiện, khiến người ta trở tay không kịp. Nhưng sau vài giây do dự, Tiểu Lạc quyết định tôi muốn cả hai. Cô điều chỉnh hơi thở, lấy lại bình tĩnh. Anh trai, sao anh lại xuất hiện ở đây? Anh vẫn chưa trả lời em. Anh trai cố kìm nén dục vọng trong mắt, khẽ đáp, anh vẫn luôn ở đây. Chỉ là ở một không gian khác mà thôi. Vậy còn Lộ Diễn thì sao? Tiểu Lạc hơi chột dạ, tránh ánh nhìn, không dám đối diện với anh trai. Văn Ngôn khẽ siết nắm tay, trong mắt lướt qua một tia đỏ rực, nhưng sau đó lại hóa thành bất đắc dĩ. Hắn là tôi ở không gian này, dù không cam tâm, nhưng nghĩ đến việc tự mình cắm sừng chính mình, thì cũng chỉ đành chấp nhận. Thì ra ngôi trường này tồn tại song song hai không gian. Lộ Diễn thuộc thế giới bề mặt, nơi đó tương đối an toàn và bình thường. Còn Văn Ngôn thuộc thế giới bên trong, tràn ngập những thứ tiêu cực và hắc ám. Học sinh và giáo viên ở đó đều đã biến thành quái vật. Giờ đây hai thế giới đang nhanh chóng dung hợp. Đến lúc đó, hắn và Lộ Diễn cũng sẽ hợp nhất. Bản thân ở thế giới trong đã hoàn toàn sa ngã, trở thành một tà thần. Tất cả ký ức về Tiểu Lạc cũng đã thức tỉnh. Ánh mắt Văn Ngôn lúc này ánh lên tia nguy hiểm không thể nhận ra. Hắn rất muốn chiếm hữu Tiểu Lạc cho riêng mình. Nhưng Lộ Diễn cũng là hắn. Nếu Lộ Diễn biến mất, hắn ở thế giới bên trong cũng sẽ tan biến. Nếu không vì điều đó, hắn chẳng ngại giết Lộ Diễn để độc chiếm Tiểu Lạc. Tiểu Lạc hoàn toàn không biết những ý nghĩ biến thái của anh trai. Đột nhiên cô nghĩ đến điều lệ thứ 8 trong nội quy trường học. Vào mỗi thứ 6, tầng 6 của tòa nhà học thứ 4 sẽ xuất hiện thêm một bậc thang. Nếu dẫm lên bậc thang đó, tuyệt đối không được quay đầu. Bậc thang ấy rất có thể chính là cánh cổng dẫn đến thế giới bên trong. Lúc này, tiếng bước chân vang lên trong hành lang. Anh trai cúi xuống thì thầm bên tai Tiểu Lạc. Hai thế giới vẫn chưa hợp nhất hoàn toàn. Anh không thể gặp người của thế giới bề mặt, nhưng anh sẽ luôn dõi theo Tiểu Lạc trong bóng tối. Tiểu Lạc cuối cùng cũng hiểu ra, ánh mắt vẫn luôn dõi theo cô trong bóng tối kia chính là anh trai. Tiếng bước chân trong hành lang mỗi lúc một gần, và anh trai cũng đã biến mất. Tiểu Lạc ngẩng đầu, thấy sắc mặt Lộ Diễn đang âm u khó đoán, trong mắt lóe lên chút chột dạ. Lộ Diễn, sao lại tới đây? Lộ Diễn nhìn chằm chằm vào cô, khóe môi rách toạc, cổ còn có vết đỏ khả nghi. Cổ em sao thế? Tiểu Lạc điềm nhiên đáp, mũi cắn đấy. Trong mắt Lộ Diễn vụt qua vẻ ảm đạm, gắng gượng giữ nụ cười trên mặt. Anh dịu dàng nói, xem ra muỗi ở đây nhiều thật. Tiểu Lạc, mau cùng tớ về lớp nhé. Cô nắm chặt lấy tay Tiểu Lạc. Khi quay đi, trong đáy mắt bùng lên tia điên cuồng mãnh liệt. Tiểu Lạc chỉ có thể là của mình tôi. Ai dám giành Tiểu Lạc với tôi, đều phải chết. Vừa quay lại lớp học, Tiểu Lạc đã ngửi thấy một mùi máu tanh nồng nặc. Mùi máu lan khắp không khí. Cô nghiêng đầu nhìn sang, liền thấy một học sinh bị lột da. Đồng phục học sinh của hắn bị nhuộm đỏ hoàn toàn bởi máu. Khuôn mặt nát bấy không phân rõ nét, chỉ còn đôi mắt đỏ rực toát lên vẻ lạnh lẽo rợn người. Thì ra đây chính là học sinh mặc đồng phục đỏ. Ngay khi hắn bước vào lớp học, không khí trong lớp lập tức thay đổi. Một số học sinh bắt đầu run rẩy vì sợ.
Màu đỏ trên đồng phục hắn không phải đỏ thật, mà là đỏ vì máu nhuộm. Học sinh bị lột da ấy ngồi xuống ghế bên cạnh Trần Đông. Trần Đông lập tức tê dại ra đầu, cả người như ngồi trên đống lửa, như mắc xương trong cổ họng, vì con ma bàn bên đang nhìn chằm chằm vào hắn ta. Bạn cùng bàn, tôi có đẹp không? Giọng nói âm u, sắc lạnh, khiến Trần Đông dùng mình nổi da gà. Điều lệ số 7, đồng phục trường là màu xanh dương. Nếu thấy học sinh mặc đồng phục đỏ, tuyệt đối không được trò chuyện. Trần Đông cắn chặt môi, không dám lên tiếng. Con ma bạn bàn thấy vậy, ánh mắt lộ vẻ giận dữ. Tôi đang nói chuyện với cô đấy, sao không trả lời tôi? Tôi có đẹp không hả? Môi Trần Đông tái mét, cắn đến bật máu, nhưng vẫn không dám hé răng. Anh ta nghĩ chỉ cần không đáp lời thì con ma sẽ bỏ qua cho mình. Nhưng ngay sau đó, bàn tay lạnh như băng máu siết lấy cổ họng anh. Sao không nói chuyện với tôi? Có phải anh thấy tôi xấu xí nên không muốn nhìn mặt? Đồ đàn ông nông cạn. Trần Đông muốn chửi thề cho hả giận. Rõ ràng anh ta đang làm theo điều lệ để giữ mạng. Sao con ma này lại cứ bám giết không buông? Anh ta không nhịn được nữa, quay đầu cầu cứu Tiểu Lạc bằng ánh mắt đầy khẩn thiết. Nhưng Tiểu Lạc chỉ khoanh tay xem kịch vui. Cứu tôi đi, Tiểu Lạc. Tôi sẽ đưa hết phần thưởng của mình cho cô. Trần Đông hét lớn, hy vọng Tiểu Lạc sẽ ra tay vì tiền. Quả nhiên, mắt Tiểu Lạc lóe lên ánh vàng. Cô đột nhiên đứng bật dậy, bước tới cạnh Trần Đông, giơ tay tát một cái cực mạnh vào mặt nữ quỷ. Tát bay cô ta luôn. Không chỉ nữ quỷ sững sờ, mà cả lớp học đang hóng chuyện cũng choáng váng. Bạn học Trần Đông à? Nội quy trường chỉ bảo là không được nói chuyện với người mặc đồng phục đỏ, chứ đâu có cấm đánh họ. Cái dáng ngồi chờ chết của anh trông ngu thật đấy. Trần Đông muốn khóc mà không có nước mắt. Anh ta cũng muốn phản kháng mà, nhưng đánh lại sao nổi. Anh đã thử đâu, sao biết chắc là không đánh lại. Tiểu Lạc liếc Trần Đông bằng ánh mắt càng khinh bỉ hơn. Con người đúng là như vậy, gặp thứ đáng sợ thì lập tức sợ hãi, thậm chí quên luôn cả việc phản kháng. Sau khi cứu xong Trần Đông, Tiểu Lạc quay về chỗ ngồi của mình. Lộ Diễn lấy khăn giấy từ ngăn bàn, cẩn thận lau sạch tay cho cô. Tiểu Lạc, những chuyện làm bẩn tay như thế này, để anh làm là được rồi. Cô ta hơi giận. Tiểu Lạc lại đi giúp người đàn ông khác. Ánh mắt của Tiểu Lạc chỉ cần đặt lên mình anh là đủ. Những kẻ khác muốn lại gần đều phải chết. Nhưng đôi khi anh sợ Tiểu Lạc sẽ giận, nên không dám ra tay. Trước mặt cô, anh luôn cố gắng tỏ ra ngoan ngoãn. Biết rồi, bạn học Lộ đáng yêu à? Tiểu Lạc cười khẽ, xoa đầu Lộ Diễn. Lộ Diễn lập tức ánh mắt ngoan hiền trở lại. Cùng lúc đó, nữ quỷ bị Tiểu Lạc tát bay khi nãy lết từ góc lớp bò ra. Con đàn bà đáng chết, tao phải giết mày. Cả người cô ta bê bết máu, kéo lê trên sàn một vệt máu dài rợn người. Càng lúc càng gần đến chân Tiểu Lạc, cô liền giơ chân đạp cô ta bay trở lại. Cút ra chỗ khác, đừng làm phiền tôi học bài. Nhưng nữ quỷ vẫn không chịu bỏ cuộc. Cô ta dường như nhớ lại cài đặt nhiệm vụ của mình, lại bò đến trước mặt Tiểu Lạc. Bạn học, tôi có đẹp không? Bạn học, nói chuyện với tôi đi. Bạn học, làm ơn nói một câu thôi mà. Nữ quỷ như sắp phát điên. Chỉ cần đối phương không vi phạm nội quy, năng lực tà ác của cô ta sẽ bị hạn chế. Nhưng nếu Tiểu Lạc lên tiếng trò chuyện, mọi ràng buộc trên người cô ta sẽ lập tức được gỡ bỏ. Việc đầu tiên sẽ là lột da con nhỏ này. Nhưng Tiểu Lạc vẫn phớt lờ hoàn toàn, khiến nữ quỷ vô cùng thất vọng. Cô ta im lặng vài giây, rồi đột nhiên đổi tông. Bạn học à, tôi nói cho bạn một bí mật. Hiệu trưởng với cô chủ nhiệm lớp mình có quan hệ mờ ám đấy. Mà đừng thấy cô chủ nhiệm to con đô con vậy, chứ thật ra cô ta là... Ngay lúc đó, cả đám học sinh đều vểnh tai chờ nghe phần sau. Quả nhiên, bất kể người hay quỷ, mê tám chuyện là bản năng trời sinh. Tiểu Lạc cũng bị gợi lên hứng thú. Rồi sao nữa, kể tiếp đi. Cuối cùng cũng thành công nhử Tiểu Lạc cắn câu. Nữ quỷ lập tức cười ha ha. Ác khí trên người cô ta bùng phát mạnh mẽ, khuôn mặt đầy máu càng thêm dữ tợn. Con đàn bà chết tiệt này, dám tát vào khuôn mặt xinh đẹp của tao, tao sẽ lột sạch da mày. Nhưng giây sau đó, Tiểu Lạc lại cho cô ta thêm cái tát trời giáng. Tôi hỏi tiếp rồi sao? Nói nhanh phần tiếp theo. Nữ quỷ bị tát đến ngơ ngác. Kịch bản sao lệch quá vậy? Nhưng khi nhìn vào đôi mắt lạnh lẽo của Tiểu Lạc,
cô ta lại cảm nhận được nỗi sợ từ chênh lệch cấp bậc. Cô ta sờ gò má đau rát bị tát, cuối cùng run rẩy quỳ xuống đất, rồi kể nốt chuyện 8 giờ giang. Từ đó, những người chơi khác nhận ra Tiểu Lạc cũng là người chơi. Hơn nữa còn là người chơi sở hữu năng lực đặc biệt. Nữ quỷ bị lột da đáng sợ là vậy, mà trước mặt cô ấy lại không dám ho he. Tan học, Trần Đông tìm đến Tiểu Lạc, nói muốn hợp tác. Nếu Tiểu Lạc không ra tay giúp đỡ, những người chơi bình thường như họ có thể bị xóa sổ bất cứ lúc nào. Tiểu Lạc nhướng mày, hợp tác thì được, nhưng anh phải cho tôi biết, liệu anh có giá trị để hợp tác không? Trần Đông đương nhiên cũng hiểu điều đó. Trong trò chơi kinh dị này, người lo chưa xong thân mình đầy rẫy, ai lại đi lo cho kẻ chẳng liên quan. Mấy đứa kiểu thánh mẫu ấy là dễ chết nhất đấy. Nghĩ vậy, anh ta hạ thấp giọng. Tôi phát hiện ra bí mật về kỳ thi cuối kỳ trong văn phòng hiệu trưởng. Thông tin này có thể trao đổi. Ánh mắt Tiểu Lạc lóe sáng. Hợp tác vui vẻ nhé. Về bí mật kỳ thi cuối kỳ, học sinh có thành tích kém sẽ bị đưa vào lớp huấn luyện đặc biệt. Còn học sinh đạt hạng nhất sẽ được tặng một điều ước. Dù điều ước đó là gì, trường học đều sẽ giúp thực hiện. Tiểu Lạc lập tức nghĩ đến một khả năng. Rất có thể trường học dùng hình thức hiến tế những học sinh thi kém để cầu xin các tà thần thực hiện một điều ước cho người đứng nhất. Tại ngôi trường này, học sinh học kém chẳng qua chỉ là vật hiến tế mà thôi. Nghe đến tà thần, sắc mặt Trần Đông lập tức tái nhợt. Nghĩa là lần này đối thủ của bọn họ là tà thần. Trước đây anh từng gặp rồi, cũng có phó bản xuất hiện tà thần. Thứ đó còn đáng sợ hơn cả quỷ. Đúng vậy, và tôi nói cho cô tin buồn hơn nữa. Hiện tại tôi không đánh lại tà thần đó. Lạc Lạc nhận thua, cắt đứt luôn hy vọng bám váy người mạnh của Trần Đông. Lúc này anh lại nhớ tới nội quy trường. Ngoài thư viện ra, các nội quy còn lại đều cần điều kiện đặc biệt để kích hoạt. Hiện tại, điều số 6 là dễ thực hiện nhất. Cấm chơi trò gọi hồn trong trường sau nửa đêm. Nhưng, tại sao nhà trường lại cấm học sinh chơi trò gọi hồn? Chẳng lẽ họ sợ trò chơi ấy sẽ triệu hồi ra thứ gì đó kinh khủng? Lạc Lạc hỏi Trần Đông. Anh biết trò gọi hồn gồm những trò gì không? Thật ra anh không biết chơi mấy trò này. Dù sao thì anh vốn đã là một con ma. Trần Đông liệt kê vài cái, ví dụ như bút tiên, đĩa tiên, vân vân. Lúc anh còn đi học, mấy trò gọi hồn này rất phổ biến trong trường, đặc biệt là bút tiên. Cách chơi cũng đơn giản, chỉ cần một tờ giấy trắng và một cây bút, rồi đọc mấy câu chú là có thể triệu hồi bút tiên. Khi cây bút bắt đầu di chuyển, nghĩa là bút tiên đã tới. Sau đó có thể hỏi bút tiên vài câu, nhưng tuyệt đối không được hỏi bút tiên bạn chết như thế nào. Kết thúc trò chơi phải tiễn bút tiên đi một cách lễ phép. Hồi đó anh từng chơi thử với bạn cùng lớp, nhưng không triệu hồi được bút tiên. Nhưng nếu chơi trong trò chơi kinh dị này, thì khả năng gọi thành công có lẽ là 10%. Nghe xong, Lạc Lạc cảm thấy chán ngắt. Có trò gọi hồn nào thú vị hơn không? Trần Đông nghĩ một lúc, nuốt nước bọt. Có thể thử trò chơi 4 góc. Trò chơi này trong các trò gọi hồn không nổi bằng bút tiên, nhưng độ kinh dị lại đứng đầu trong tất cả. Từng có người sau khi chơi xong trò này trở nên ngơ ngẩn như mất hồn, luôn cảm thấy có thứ gì đó vô hình quanh mình. Địa điểm chơi trò này tốt nhất nên là một căn phòng trống vắng. Đợi đến sau 12 giờ đêm rồi chơi. 4 người đứng ở 4 góc của căn phòng. Sau đó, người đầu tiên bước đến vị trí của người trước mặt, vỗ nhẹ lên vai người kia. Người bị vỗ vai tiếp tục đi đến góc tiếp theo. Theo quỹ đạo này thì sẽ có một người bước vào góc không ai đứng. Lúc này người đó ho một tiếng rồi tiếp tục đi. Thời gian dần trôi qua, bạn sẽ phát hiện không ai ho nữa. Vậy bàn tay vỗ vai bạn là người hay là ma? Trần Đông vừa tưởng tượng đến cảnh đó thì toàn thân run rẩy. Anh ta không dám chơi trò gọi hồn này đâu. Nỗi sợ hãi trong bóng tối mới là điều đáng sợ nhất. Thế nhưng Tiểu Lạc lại vô cùng hứng thú khi nghe xong. Cô bỗng nảy ra một ý tưởng. Nếu tìm 4 con quỷ chơi trò 4 góc này thì sao? Rốt cuộc sẽ xảy ra chuyện gì? Tối đến, Tiểu Lạc đã tập hợp đủ 3 đồng đội quỷ. Là Tâm Du Du bị quấn vài xác, và một người bạn lệ quỷ của cô ta, Lộ Diễn, dù giờ đang nhập vào xác của chính mình, nhưng vẫn là một ác quỷ ngoan cố. Trần Đông nhận ra thú vui kỳ lạ của Tiểu Lạc. Quỷ chơi trò gọi quỷ. Anh ta cảm thấy thương cảm cho con quỷ xui xẻo bị triệu hồi tối nay, có chút đồng cảm. Thời gian dần trôi đến nửa đêm 12 giờ.
Bàn ghế trong lớp đã được dọn sẵn từ trước. Căn phòng tối đen không thấy gì. Họ đứng vào từng góc theo đúng luật chơi, chờ đợi trò chơi bắt đầu. Lộ Diễn đứng sau lưng Tiểu Lạc. Theo lời hắn ta, chỉ có hắn mới được chạm vào vai Tiểu Lạc. Đúng 12 giờ đêm, Tiểu Lạc nhếch môi bắt đầu hành động đầu tiên. Mắt cô ta có thể nhìn rõ mọi thứ, không gặp chút trở ngại nào mà đi đến góc trước mặt, vỗ nhẹ lên vai Tâm Du Du. Âm thanh rất khẽ, nhưng trong lớp học yên tĩnh lại cực kỳ rõ ràng, khiến Tâm Du Du rùng mình một cái. Dù là một con quỷ, nhưng gan hắn lại hơi nhỏ. Hắn chậm rãi đi đến góc tiếp theo, rồi vỗ lên vai bạn quỷ Lưỡng Tiểu. Lưỡng Tiểu tiếp tục đi đến góc kế và vỗ vào Lộ Diễn. Lúc này theo như diễn biến bình thường, góc trước mặt Lộ Diễn lẽ ra phải trống. Bước đến góc tiếp theo không ai ở đó. Theo quy tắc, hắn ho nhẹ một tiếng, sau đó tiếp tục đến vị trí tiếp theo, nhìn về phía bóng dáng của Tiểu Lạc. Khóe miệng hắn mang theo nụ cười dịu dàng, tay nhẹ nhàng đặt lên vai Tiểu Lạc. Không có ngôi nhà ma nào xuất hiện. Trò chơi cứ thế lặp đi lặp lại. Cho đến 10 phút sau, ở nơi lẽ ra không có ai, bỗng nhiên xuất hiện một bóng đen. Mà bóng đen ấy lại đúng ngay góc phía trước Tiểu Lạc. Hắn vừa đi vừa xoay cổ tay. Khi khoảng cách càng lúc càng gần, chỉ thấy phía sau đầu bóng ma đột nhiên hiện ra một khuôn mặt dữ tợn, kinh dị đến rợn người. Ánh mắt hắn tham lam nhìn chằm chằm Tiểu Lạc. Chờ khoảnh khắc Tiểu Lạc vỗ lên vai hắn, để nuốt chửng cô gái này chỉ trong một ngụm. Thế nhưng Tiểu Lạc lại giả vờ như không hề hay biết, chậm rãi giơ tay lên, làm động tác chuẩn bị vỗ vào vai bóng ma. Bóng ma đã há cái miệng đầy máu ra đầy hưng phấn, chuẩn bị một bữa đại tiệc. Nhưng giây tiếp theo, một tiếng bạt tai vang dội trời đất vang lên. Bóng ma hét lên một tiếng thảm thiết, bị đánh bay ra ngoài. Toàn bộ cơ thể bị đập vào tường, nửa khuôn mặt bị tát đến nát bét, cái đầu cũng vặn vẹo như sợi thừng. Tiểu Du Du thấy vậy không nhịn được mà sờ mặt mình. Thì ra lúc Tiểu Lạc tát hắn, đã khống chế lực đạo đến mức này. Tiểu Lạc mỉm cười bước đến trước mặt bóng ma. Bóng ma vậy mà lại không nhịn được mà run lên. Trực giác nói cho hắn biết người phụ nữ trước mặt cực kỳ nguy hiểm, phải mau chạy thôi. Nhưng ngay lúc hắn chuẩn bị bỏ trốn, Lộ Diễn và Tâm Du Du lập tức cùng nhau vây quanh. Bóng ma thấy vậy trợn tròn mắt há hốc mồm. Tại sao ba con người trước mặt lại chẳng có lấy một chút khí tức của con người? Bất đắc dĩ hắn chuyển ánh mắt sang Tâm Du Du, vì cảm thấy Tâm Du Du có vẻ yếu đuối nhất, có lẽ dễ thoát ra nhất. Khi hắn lao tới, Tâm Du Du liền hét lên một tiếng chói tai, một tiếng gào thét nhức óc. Ma đáng sợ quá đi. Vì quá sợ hãi, làn da trên mặt Tâm Du Du bắt đầu nứt toác, lộ ra khuôn mặt thật đầy máu thịt bên trong. Bóng ma thấy vậy đồng tử co rút lại, cũng hét lên một tiếng thảm thiết như gặp ma. Cảnh tượng quá mức kinh khủng. Bóng ma không có chuẩn bị tâm lý, suýt nữa bị dọa cho bất tỉnh. Hắn quay phát lại nhìn về phía Lương Tiểu, cố gắng chạy về phía hắn. Nhưng lúc này cổ của Lương Tiểu đột nhiên bị rách toạc, chỉ còn một lớp da mỏng manh dính với cái đầu. Đôi môi đỏ tươi mấp máy gọi lớn, tôi chết thảm quá. Bóng ma lại phát ra tiếng gào thảm thiết. Hắn lập tức đổi hướng lao về phía Lộ Diễn. Cơ thể Lộ Diễn không nhúc nhích chút nào, nhưng toàn thân hắn bất ngờ xuất hiện đầy vết rách, những vết thương rõ ràng. Gương mặt tuấn tú phát ra khí tức u ám trong bóng tối, một luồng đáng sợ ma quái, tựa như ác quỷ vừa bò ra từ địa ngục. Bóng ma sợ đến nỗi tè ra 3 miếng tã lót. Cuối cùng chỉ còn lại Tiểu Lạc. Trên người Tiểu Lạc hắn cảm nhận được chút nhân khí duy nhất, nhưng nghĩ đến cú tát kinh hoàng của cô, linh hồn hắn lại run rẩy. Thôi thì biết đâu con người này chỉ là khỏe thôi. Vừa nãy hắn không phản ứng kịp, nên mới bị cô ta đánh lén. Thế là hắn đổi hướng lao về phía Tiểu Lạc. Tiểu Lạc thấy vậy, khóe môi khẽ nhếch lên. Ngay khoảnh khắc bóng ma lao tới, sau lưng cô bỗng hiện ra một chiếc đầu lâu khổng lồ. Nó há cái miệng đầy máu ra, vô số cánh tay ma quái giãy giụa trong miệng, như muốn bò ra khỏi cái miệng đó. Lúc này bóng ma hoàn toàn hóa ngốc, ngồi phịch xuống đất một cách tuyệt vọng, khóc òa lên. Chúng ta đều là ma mà, sao lại có thể tấn công nhau chứ? Tiểu Lạc cười tủm tỉm nhìn hắn. Chỉ cần ngươi trả lời vài câu hỏi của ta, nếu câu trả lời khiến ta hài lòng, sẽ cho ngươi trở về. Bóng ma có chút không dám tin lời Tiểu Lạc, nhưng lúc này hắn chẳng còn lựa chọn nào khác. Trước đó Tiểu Lạc đã nhờ Trần Đông tìm hiểu, nghe nói trong trường có vài học sinh rất nổi loạn, từng vào lúc nửa đêm cố tình chơi trò gọi hồn trong lớp học. Nhưng lúc đó không xảy ra chuyện kỳ lạ nào cả. Thế nhưng trò chơi gọi hồn lại được đánh giá là một trong những sự kiện kỳ bí của trường. Rốt cuộc là vì sao? Tiểu Lạc từ trên người bóng ma ngửi được một mùi máu mơ hồ.
Trong lòng nảy sinh vài suy đoán. Cô hỏi bóng ma, ngươi chết thế nào? Bóng ma gãi đầu. Nội quy trường nói tòa nhà dạy học số 4 chỉ có 6 tầng. Nhưng hôm đó hắn rõ ràng nhìn thấy tầng thứ 7. Nói đến đây ánh mắt hắn đầy sợ hãi. Khi bước lên đó vì tò mò, chuyện kỳ quái đã xảy ra. Hắn rõ ràng đi lên cầu thang, nhưng lại đến tầng 1 của tòa nhà. Chỉ là tòa nhà trước mắt đã thay đổi hoàn toàn. Hắn nhìn thấy bạn học bên cạnh, tất cả đều biến dạng khuôn mặt. Các góc trong trường học đều đầy đổ nát hoang tàn. Sau đó những người bạn học từng quen thuộc lần lượt lôi hắn vào từng phòng. Nhưng hắn không biến mất, mà hóa thành một con ma, lang thang trong các góc của trường. Giống như những bạn học kia, ngấu nghiến những người sống xâm nhập vào. Cho đến hôm nay khi hắn bị triệu hồi, cơ thể hắn không tự chủ được, bị cuốn vào trò chơi này. Sau khi bóng ma thành thật khai báo, Tiểu Lạc nhớ lại lời anh trai từng nói. Trong ngôi trường này còn tồn tại một không gian khác. Không gian ấy đầy bóng tối và tà ác, là bộ mặt thật của ngôi trường này. Xem ra cô không đoán sai. Bậc thang thừa ra ở tầng 6. Quả nhiên chính là lối vào. Lộ Diễn đứng bên cạnh bổ sung. Vì vậy những học sinh từng chơi gọi hồn tưởng như vẫn an toàn. Thực ra không hề an toàn chút nào. Thật ra họ đã sớm bị ngôi nhà ma triệu hồi ăn mất rồi. Sau đó những ngôi nhà ma biến thành hình dáng của họ, tiếp tục ở lại trong trường. Thì ra đó mới là sự thật của trò chơi gọi hồn. Sau khi Tiểu Lạc thả bóng ma, cô quyết định theo hắn đến không gian khác. Cô bảo Lộ Diễn ở lại bảo vệ thân thể mình. Lộ Diễn vốn muốn đi cùng cô, nhưng bị Tiểu Lạc từ chối thẳng thừng, nói rằng đi một mình sẽ tiện hơn. Tiểu Lạc nghi ngờ, không gian kia rất có thể ẩn chứa tà thần. Dù Lộ Diễn là ác quỷ, nhưng không phải đối thủ của tà thần. Bậc thang kia chỉ xuất hiện vào mỗi thứ 6. Tiểu Lạc không có kiên nhẫn chờ đợi. Nếu đi theo bóng ma, có lẽ sẽ tìm được lối vào khác. Lộ Diễn cúi đầu gật đầu, được thôi. Nhưng em nhất định phải cẩn thận. Hắn biết mình quá yếu. Nếu đi cùng Tiểu Lạc, có thể sẽ trở thành gánh nặng. Tiểu Lạc khẽ cong môi cười, dứt khoát rút dao ra, đâm thẳng vào cổ mình. Sau đó thi thể đổ vào lòng Lộ Diễn. Tiểu Lạc đã hóa thành quỷ, lần theo khí tức của bóng ma, biến mất vào bóng tối. Lúc này bóng ma vừa thoát khỏi lớp học, lập tức lao về tầng 6 của tòa nhà học. Tiểu Lạc lặng lẽ theo sát phía sau hắn. Chỉ thấy hành lang trống rỗng, bỗng xuất hiện thêm một bậc thang. Phía trên bậc thang là bóng tối không thể nhìn thấu. Từng luồng khí tức tà ác tỏa ra từ trên cao. Bóng ma nhanh chóng bước lên bậc thang, lập tức theo sát phía sau. Khi bước lên bậc cuối cùng, cảnh tượng trước mắt đột nhiên thay đổi. Chỉ thấy một đôi mắt đỏ rực xoay tròn giữa bầu trời đêm. Ngôi trường trước mắt đã không còn là ngôi trường trước đó. Không khí tràn ngập mùi hôi thối nồng nặc. Khắp nơi trong tầm mắt đều là đổ nát hoang tàn. Lũ quạ dùng mỏ nhọn xé xác thịt thối giữa dưới đất, miệng kêu lên những tiếng quạ quạ chói tai. Trong bối cảnh phó bản từng đề cập, ngôi trường này được xây trên một bãi tha ma, và giờ khung cảnh này chẳng khác gì một bãi tha ma thật sự. Lúc này một bóng người lảo đảo lao về phía Tiểu Lạc. Tiểu Lạc thoáng lộ vẻ chán ghét, nhẹ nhàng nâng tay lên. Bóng người lập tức bị xé tan thành từng mảnh. Sau đó, từng bóng người khác xuất hiện trong bóng tối. Chúng như những cái xác không hồn, lết từng bước về phía Tiểu Lạc. Xác chết bao vây ngày càng nhiều. Tiểu Lạc quyết định tạm lui. Dù sao thì xử lý từng ấy xác chết cùng lúc rất dễ làm kinh động đến kẻ khác. Nhưng đúng lúc đó cổ tay cô bị nắm chặt. Khi Tiểu Lạc quay lại, ánh mắt cô hơi sững sờ. Là anh trai. Người đàn ông có gương mặt tinh xảo tuấn tú, khí chất khác hẳn với Lộ Diễn. Đừng nói gì. Ngón tay anh trai khẽ đặt lên môi cô. Hai người lặng lẽ bước vào một phòng học trong tòa nhà. Đám xác không hồn kia, khi không nghe thấy âm thanh gì nữa cũng rút lui hết. Thi thể đó của anh trai là chuyện gì? Tiểu Lạc tò mò hỏi. Anh trai không trả lời, mà thần thần bí bí đáp lại. Đợi đến sáng em sẽ biết. Tiểu Lạc ngáp một cái. Nếu anh trai không muốn nói, thì cô chờ đến sáng cũng được. Chỉ là hai người họ phải đợi đến sáng trong phòng học sao? Anh trai nhận ra ý nghĩ của Tiểu Lạc. Anh cong môi cười, anh đưa Tiểu Lạc về nhà nghỉ ngơi đã. Thực ra ma quỷ không cần nghỉ ngơi. Chỉ là Tiểu Lạc thời gian qua quen làm người, nên cũng hình thành vài thói quen con người. Tiểu Lạc ngoan ngoãn để anh trai nắm tay, bước ra khỏi cổng trường. Đối diện trường là trạm xe buýt. Lúc này đã là 0 giờ 58 phút. Chuyến xe cuối cùng là vào lúc 1 giờ. Cùng với tiếng phanh chói tai, một chiếc xe buýt cũ kỹ dừng lại trước biển chờ. Khi bước vào xe ngay lúc đó, Tiểu Lạc lập tức cảm thấy vô số ánh mắt lạnh lẽo đổ dồn về phía mình. Những gương mặt u ám,
đáng sợ đang trừng trừng nhìn chằm chằm vào cô. Thấy mọi chỗ ngồi đều đã kín người, Tiểu Lạc bĩu môi nói với anh trai. Hết chỗ ngồi rồi. Anh trai quét ánh mắt lạnh lẽo nhìn quanh xe buýt. Đám quỷ hồn đang dòm ngó Tiểu Lạc lập tức dùng mình một cái, rồi vội vàng đứng bật dậy khỏi chỗ ngồi. Nếu không ngại, ngồi chỗ của tôi đi. Chỗ tôi ngồi thoải mái hơn, rộng rãi hơn nhiều. Gần cửa sổ, tầm nhìn cũng tốt. Thậm chí có con quỷ còn lấy áo của mình lau chùi sạch sẽ ghế. Ngồi đây đi. Tôi vừa lau rồi, sạch lắm. Anh trai dịu dàng hỏi. Tiểu Lạc muốn ngồi chỗ nào? Tiểu Lạc chọn chỗ mà con quỷ vừa lau sạch để ngồi xuống. Thuận miệng nói với con lệ quỷ, cảm ơn nhé. Lệ quỷ run rẩy nói không dám không dám. Anh trai ngồi cạnh Tiểu Lạc. Sau đó lạnh lùng nhìn đám quỷ nói, biến hết đi. Đừng để mùi hôi trên người các ngươi làm Tiểu Lạc ngửi thấy. Đám quỷ trong xe buýt lập tức rút hết về phía cuối xe. Không con nào dám ngồi xuống. Tiểu Lạc cười tít mắt tựa đầu vào vai anh trai. Thật lòng cảm thán, không gian rộng ghê á. Khi hai người đến biệt thự, Tiểu Lạc bỗng phát hiện một bí mật. Dù trường học cách biệt thự không xa, nhưng xét theo dòng thời gian trong phó bản trước, hai nơi này không cùng một mạch thời gian. Thời gian ở biệt thự từng là mùa đông, còn bây giờ lại là mùa hè. Vậy nên, biệt thự này không phải ngôi nhà cũ của hai anh em họ, nhưng cấu trúc bên trong thì giống hệt. Bí mật trong đó ngày càng mờ ảo khó lường. Anh trai bế Tiểu Lạc đến phòng của mình. Trên tường vẫn dán kín ảnh của Tiểu Lạc. Anh nhẹ nhàng đặt Tiểu Lạc xuống giường. Tiểu Lạc thì hai tay ôm lấy cổ anh. Anh trai ngủ cùng Tiểu Lạc nha. Được gặp lại anh trai, cô thật sự rất vui. Dù biết Lộ Diễn và Văn Ngôn là cùng một người, nhưng anh trai vẫn chiếm vị trí đặc biệt trong lòng cô. Dù sao cũng là người đàn ông đầu tiên bị cô ăn sạch sành xanh, nên địa vị hoàn toàn khác biệt. Lúc này đây, dưới hình dạng nữ quỷ, cô càng quyến rũ mê hoặc hơn. Vẻ đẹp đến mức khiến người ta nín thở. Yết hầu anh khẽ động. Sự kiềm chế vốn có lập tức sụp đổ. Khung cảnh biệt thự vào ban đêm rất đẹp. Ngày hôm sau, Tam Nguyệt rửa mặt xong rồi đi xuống lầu. Anh trai đã tự tay chuẩn bị bữa sáng. Lâu rồi không ăn món ăn do anh trai nấu. Cơn tức giận vì cả đêm không ngủ cũng tan biến ngay lập tức. Sau khi ăn sáng xong, Tiểu Lạc cùng anh trai đến trường đi học. Ban ngày, toàn bộ ngôi trường bị bao trùm bởi tà khí đáng sợ. Những xác chết chen chúc tối qua đã biến mất không dấu vết. Thay vào đó là những học sinh ma mắt trống rỗng. Toàn bộ trường không có lấy một hơi thở của người sống. Thì ra đây chính là bí mật ban ngày của trường. Thật ra, toàn bộ học sinh ở đây đã chết hết rồi. Thi thể của họ bị chôn dưới sân trường. Đến ban đêm sẽ bò lên từ dưới đất. Linh hồn của họ cũng bị giam giữ trong trường. Ban ngày lang thang khắp trường. Còn vì sao trong trường lại xuất hiện hai không gian khác nhau? Là bởi vì trong trường này ẩn chứa một tà thần rất mạnh. Và tà thần này có năng lực phân tách không gian. Bản thể của nó là con quạ, thuộc loại tà thần cổ xưa. Thực lực rất mạnh, nhưng lại hèn nhát, tham sống sợ chết. Chỉ cần có chút động tĩnh là bỏ chạy ngay. Và kẻ còn mạnh hơn cả con quạ chính là người quản lý thư viện đó. Thân phận thật sự của hắn là chủ nhân của con quạ. Có thể làm chủ một tà thần cổ xưa, thì thực lực của hắn đáng sợ đến cực điểm, khiến cho Tiểu Lạc lúc gặp hắn cảm thấy đánh không lại. Chỉ còn vài ngày nữa là đến kỳ thi cuối kỳ của trường. Chờ đến khi có kết quả, học sinh có thành tích kém sẽ bị đem làm vật tế. Lúc tế lễ thì con quạ đó thường sẽ xuất hiện. Trước đó anh trai từng nói hai thế giới đang dung hợp. Khoảng 7 ngày nữa sẽ hoàn toàn dung hợp. Việc này cũng liên quan đến năng lực của con quạ. Không gian do năng lực của nó tạo ra sẽ không tồn tại mãi mãi. Vì vậy cứ cách một thời gian sẽ dung hợp lại, rồi lại phân tách lần nữa. Nhưng anh trai thật ra không muốn dung hợp với Lộ Diễn. Hắn càng muốn chiếm hữu tiểu viện một mình, cho nên hắn muốn Tiểu Lạc ở lại bên hắn vài ngày. Và Tiểu Lạc cũng đồng ý với đề nghị này. Thế là trong vài ngày sau đó, hai người cùng nhau đến trường ban ngày. Buổi tối về nhà thì cùng nhau trao đổi việc học, tiện thể điều tra chân tướng một hiện tượng kỳ lạ khác trong trường. Điều lệ trường số 4. Khi trời mưa không được ra sân trường. Tiểu Lạc đã đợi vài ngày, cuối cùng cũng đợi được lúc trời mưa. Cô Treo cùng anh trai đến sân trường, chỉ thấy máu đỏ sẫm đang thấm ra từ mặt đất. Rất nhanh đã nhuộm đỏ đế giày của Tiểu Lạc. Có thể tưởng tượng được, dưới sân trường rốt cuộc đã chôn bao nhiêu xác chết. Sau đó mưa ngày càng lớn. Đột nhiên mặt đất bắt đầu rung chuyển dữ dội. Toàn bộ trường học sụp đổ trên diện rộng. Từng tòa giảng đường nứt toác thành từng mảnh. Tiểu Lạc và anh trai lùi lại đứng ngoài rìa sân. Anh trai ánh mắt nghiêm trọng nói rằng hai thế giới đang dung hợp. Vẫn chưa đến ngày thi cuối kỳ, nhưng thế giới đã dung hợp rồi.
Xem ra con quạ này muốn dùng toàn bộ thầy trò trong trường làm tế phẩm. Trên sân trường, từng cái xác trồi đầu lên từ dưới lòng đất. Chúng điều khiển cơ thể cứng đờ, như thể bị triệu hồi vậy, tiến về trung tâm sân trường. Từng con quạ đen bay lượn trên không trung, tiếng kêu su ca vang xuyên màng nhĩ con người, cho đến khi một con quạ khổng lồ hơn đáp xuống đỉnh núi Sư Sơn. Những con quạ khác trên trời lập tức hóa thành mưa máu, rơi xuống đất. Con quạ biến thành một nam tử tuấn tú nhã nhặn, ngồi trên đỉnh Sư Sơn. Hắn một tay chống cằm, khóe môi mang theo nụ cười đầy hứng thú, nhìn chằm chằm vào Tiểu Lạc. Lúc này trong trường đầy rẫy tiếng la hét thảm thiết. Hai thế giới đã dung hợp, ngôi trường ở thế giới kia cũng đã sụp đổ. Thầy cô và học sinh chưa kịp chạy thoát, có người bị bê tông rơi trúng nghiền nát thành thịt vụn, có người thân thể chỉ còn lại nửa. Họ lê thân thể tàn khuyết, ra sức bò ra ngoài. Toàn bộ ngôi trường như hóa thành địa ngục trần gian. Và vào lúc này, Tiểu Lạc đột nhiên cảm nhận được một ánh nhìn sâu thẳm. Quay đầu lại thì thấy Lộ Diễn đang đứng cách đó không xa. Ánh mắt đỏ rực như máu rơi lên người Tiểu Lạc, lại rơi lên người anh trai bên cạnh. Khóe miệng Tiểu Lạc giật giật. Cảnh tượng cô luôn tránh né cuối cùng cũng xảy ra. Người cũ và người hiện tại cuối cùng cũng chạm mặt. Tiểu Lạc, hắn là ai? Ngoài dự đoán là hắn không hề gây chuyện. Khóe môi nở nụ cười nhưng mang theo cay đắng. Đôi mắt càng đầy vẻ yếu đuối đáng thương, phảng phất mang chút mùi trà xanh. Lúc Tiểu Lạc còn đang do dự không biết giải thích sao, anh trai đột nhiên cúi xuống hôn lên mặt cô, dùng hành động tuyên bố chủ quyền. Ta là ai có quan trọng không? Anh trai khiêu khích liếc nhìn Lộ Diễn một cái. Lộ Diễn ánh mắt u ám khẽ rùng mình. Rõ ràng là cùng một khuôn mặt, tại sao người đàn ông này lại đáng ghét đến vậy? Tiểu Lạc, em không cần anh nữa sao? Hắn không để ý đến anh trai, mà lại nhìn chăm chú vào Tiểu Lạc, như chú chó Golden bị chủ nhân vứt bỏ, u sầu đến mức khiến người ta đau lòng. Tiểu Lạc phiền não day chán, mở lời, chuyện này để giải thích thì hơi phức tạp, nhưng mà tôi hy vọng các anh đừng quá để ý đến sự tồn tại của nhau. Dù sao thì cả hai người đều là người tôi thích nhất. Cô phát ngôn y hệt cha nữ, cân bằng hai bên. Anh trai mím môi, ánh mắt mang theo chút bất mãn. Trong lòng em, giữa anh và tên kia ai quan trọng hơn? Tiểu Lạc cố nén lại cơn muốn trợn mắt. Tên anh trai biến thái này rõ ràng đang cố ý. Đúng lúc đó, Lộ Diễn đột nhiên nắm lấy tay cô, cười nói, Tiểu Lạc, trong lòng em ai quan trọng không quan trọng. Chỉ cần có thể ở bên cạnh em là anh đã mãn nguyện rồi. Vì em, anh sẵn sàng chấp nhận bên cạnh em còn có người khác. Chỉ cần Tiểu Lạc đừng bỏ rơi anh là được. Bộ dáng trà xanh của Lộ Diễn khiến Tiểu Lạc hơi cảm động. Lộ Diễn, yên tâm đi. Trong lòng tôi, anh vẫn chiếm một chút ưu thế nho nhỏ. Khóe môi Lộ Diễn nở nụ cười rạng rỡ. Anh nghiêng người hôn lên má bên kia của Tiểu Lạc. Ánh mắt đắc ý liếc anh trai một cái. Giữa hai người nổi lên sóng ngầm, sát khí dâng trào. Con quạ ngồi trên núi Sư Sơn không vui rồi. Cái mùi yêu đương xến xúa này còn khiến người ta buồn nôn hơn cả mùi xác thối trên núi Sư Sơn. Này, mấy người có phải quên mất sự tồn tại của ta rồi không? Con quạ bị ép làm khán giả lên tiếng đầy chua chát. Khoe ân ái sẽ chết sớm đấy. Ta phải giết chết 3 con chó nam nữ trước mặt. Không nhắc thì ta thật sự suýt nữa quên mất ngươi rồi. Tiểu Lạc nheo mắt lại. Đã đến lúc kết thúc tất cả mọi chuyện. Con quạ đầy hứng thú nhìn về phía Lộ Diễn. Vị học sinh này, ta cho ngươi một cơ hội. Chỉ cần ngươi giết chết tên đàn ông kia, làm tế phẩm dâng cho ta sẽ thực hiện điều ước của ngươi, thế nào? Hắn là tà thần cổ xưa, tự nhiên nhìn thấu điều ước của Lộ Diễn, chính là muốn được ở bên người con gái kia mãi mãi. Thế nhưng Lộ Diễn lại không hề dao động. Khi cô giáo chủ nhiệm nói phần thưởng cho người đứng nhất, hắn từng có chút động tâm, muốn ước được ở bên Tiểu Lạc mãi mãi. Nhưng hắn càng quan tâm đến ý nguyện của Tiểu Lạc. Ngươi là con chim thối tha, tâm địa còn đen hơn cả lông. Tiểu Lạc sắc mặt lạnh lùng, không để tâm đến chiêu ly gián của nó. Lan khí ma quái dày đặc ập tới trong chớp mắt, như vô số ác quỷ đang gào khóc. Một bàn tay ma khổng lồ che trời phủ đất từ trên giáng xuống, nhắm thẳng vào con quạ mà đập tới. Đồng tử con quạ co rút mạnh, mở ra hai cánh lông đen khổng lồ, nhanh chóng bay vọt lên không trung. Khó khăn lắm mới tránh được cú tấn công. Một tiếng ầm vang lên chấn động, toàn bộ trường học rung chuyển không ngừng. Trên sân trường in lại dấu bàn tay khổng lồ. Khi Tiểu Lạc nhìn thấy đôi cánh khổng lồ của con quạ, hai mắt lập tức sáng rực, suýt nữa nước miếng trào ra khỏi khóe miệng. Anh trai, em muốn ăn cánh gà nướng. Cô giơ tay chỉ vào đôi cánh của con quạ. Cánh to như vậy phải nướng mới ngon. Anh trai cưng chiều gật đầu nói.
Anh sẽ chặt cánh nó đem về cho Lộ Lạc ăn. Con quạ nghe thấy lời Tiểu Lạc giữa không trung, suýt nữa ngã nhào xuống. Đúng là bắt nạt quá đáng rồi. Đi chết hết cho ta. Con quạ tức giận bùng cháy. Nó vỗ cánh. Những luồng ánh sáng đen như dao lao về phía Tiểu Lạc. Nhìn kỹ mới thấy, tất cả ánh sáng đen đó đều là lông của quạ. Tiểu Lạc đập vỡ toàn bộ lông vũ bay tới, rồi vẻ mặt đầy chán ghét. Con quạ này rụng lông hơi nghiêm trọng đấy. Không phải là bị cúm gia cầm chứ? Con quạ tức đến kêu quác quác điên cuồng, hiển nhiên đang chửi rất thô tục. Lúc này anh trai vẫn đứng im dưới đất không động đậy. Đột nhiên, trên lưng anh mở ra đôi cánh lớn hơn nữa. Khác với cánh chim của con quạ, đôi cánh của anh được bao phủ bởi lớp vảy. Lớp vảy ánh lên sắc đen kim loại. Từng đường vân đen lan rộng trên khuôn mặt anh trai. Đôi con ngươi đỏ rực bắn ra tia sáng lạnh lẽo. Trong mắt Tiểu Lạc lóe lên chút kinh ngạc. Đây chính là hình thái tà thần của anh trai sao? Đôi cánh của anh trai. Cô đột nhiên rơm rớm nước mắt, nảy ra một ý nghĩ kỳ lạ. Nhưng ngay sau đó lại lắc đầu, phủi bỏ ý nghĩ tội lỗi vừa rồi. Con quạ nhìn xuống Lộ Thị từ trên không. Trong mắt lóe lên một tia sợ hãi không dễ nhận ra. Luồng sát khí quen thuộc này, chẳng lẽ là hắn? Lộ Thị giơ tay lên, lạnh lùng nói, Tiểu Lạc, muốn ăn cánh của nó, đó là vinh hạnh của nó. Chỉ cần Tiểu Lạc muốn, anh đều sẽ giúp em có được. Con quạ mắng một câu tục tĩu, không nói hai lời, lập tức chọn chạy trốn. Thế nhưng ngay giây sau, cơ thể nó truyền đến cơn đau xé ruột gan. Máu bắn tung lên không trung rồi rơi xuống. Cơ thể cũng rơi tự do với tốc độ chóng mặt. Mà trong tay Lộ Thị, rõ ràng đang cầm một cái cánh nhuốm máu. Ngay lúc con quạ tưởng rằng mình toi đời rồi, nó bỗng nghĩ ra điều gì đó. Tên này chẳng qua chỉ là bản sao khi nó phân tách không gian. Chỉ cần không gian phân tách hoàn toàn biến mất, hắn cũng sẽ biến mất ngay lập tức. Trong khoảnh khắc ngàn cân treo sợi tóc, con quạ vội vã hợp nhất hai không gian. Nó lập tức đóng lại không gian bị phân tách, và cơ thể của Lộ Tà Thần trên không cũng lập tức biến mất. Con quạ thấy vậy, cười lạnh một tiếng, chỉ là bản sao mà thôi. Dù ngươi có mạnh đến đâu, vận mệnh vẫn nằm trong tay ta. Tiểu Lạc thấy anh trai biến mất, sắc mặt cũng không thay đổi nhiều, chỉ nghiêng đầu nhìn sang Lộ Diễn bên cạnh, khẽ gọi một tiếng, anh trai. Đúng lúc này, âm thanh của hệ thống chó vang lên, đinh. Độ hảo cảm cộng 1. Độ hảo cảm hiện tại 100%. Chúc mừng ký chủ đã thành công chinh phục mục tiêu nhiệm vụ. Khí tức trên người Lộ Diễn đột nhiên thay đổi. Luồng quỷ khí trước kia lập tức bị tà khí mạnh mẽ lấn át. Tiểu Lạc, để anh xé nốt cái cánh còn lại của nó cho em. Cho em ăn. Khóe miệng Lộ Diễn cong lên cùng độ cong với anh trai. Hai người đã hoàn toàn hợp nhất. Toàn bộ ký ức cũng hiện lên trong đầu Lộ Diễn. Biệt thự, bệnh viện tâm thần và trại trẻ mồ côi. Từng chút ký ức sống chung với Tiểu Lạc đều ùa về. Nhưng nghĩ đến chuyện tự mình đội nón xanh cho chính mình, Lộ Diễn cảm thấy lòng dạ rối bời. Hắn đem nỗi bực tức đó trút hết lên đầu con quạ. Còn con quạ thì cứ tưởng sau khi xử lý Lộ Tà Thần, mạng mình coi như giữ được. Nhưng khi nhìn thấy Lộ Diễn, trên người tỏa ra khí tức máu tanh còn khủng khiếp hơn. Tiếng hét thảm không ngớt vang lên. Tiểu Lạc phớt lờ tiếng kêu la của con quạ. Ánh mắt cô luôn chú ý đến hướng thư viện. Người quản lý thư viện là chủ nhân của con quạ. Liệu hắn có để thú cưng của mình bị giết dễ dàng như vậy? Quả nhiên không ngoài dự đoán. Một bóng người đột nhiên xuất hiện. Người đàn ông nho nhã nhẹ nhàng vung tay. Lộ Diễn lập tức bị một luồng sức mạnh vô hình chặn lại. Con quạ mất cánh nhìn thấy người đàn ông, lập tức biến trở lại thành hình dạng chim, khóc lóc nhào vào lòng người đàn ông. Hu hu hu, chủ nhân, ở đây toàn là người xấu. Toàn thân đẫm máu, con quạ khóc lóc thê thảm vô cùng. Việc đầu tiên khi thấy chủ nhân là mách lèo. Người đàn ông nhẹ nhàng vuốt ve cơ thể con quạ. Vết thương của nó lập tức lành lại. Anh ta mỉm cười nói lời xin lỗi. Tuy thú cưng của tôi hơi nghịch ngợm một chút, nhưng dù sao tôi cũng là chủ của nó, không thể làm ngơ được. Cặp cánh đó xem như là quà bồi tội của tôi. Giọng anh ta ôn hòa, nhưng lại ẩn chứa sức mạnh kỳ dị khiến lòng người yên tâm. Tiểu Lạc nhàn nhạt liếc anh ta một cái, lầm bầm, cánh đó vốn là của tôi mà. Nếu không phải tạm thời không đánh lại người đàn ông này, cô đã cho hắn và con quạ vào nồi hầm rồi. Hầm chung luôn ấy. Nhưng cô rất biết điều, đánh không lại thì phải nhẫn, sau này tìm cơ hội tính sổ sau. Người đàn ông liếc nhìn Lộ Diễn đầy ẩn ý, nhưng rồi lập tức thu lại ánh mắt. Anh ta nheo mắt cười, tôi xin cáo từ trước. Hy vọng lần sau còn gặp lại hai người. Nói xong, người đàn ông biến mất ngay tại chỗ. Và tòa thư viện trong trường cũng kỳ lạ biến mất cùng lúc. Đúng lúc đó,
Hệ thống trò chơi phát lên âm thanh thông báo, đinh. Trò chơi kết thúc. Chúc mừng người chơi Tiểu Lạc hoàn thành nhiệm vụ. Cùng lúc đó, Trần Đông, người sống sót, cũng nhận được thông báo khác. Tà thần đã chết. Trường học Bách Hoa sẽ bị hủy sau 5 phút. 10 người chơi rời đi ngay lập tức. Nếu ở lại, hệ thống sẽ coi là thất bại nhiệm vụ. Trần Đông nghe xong thông báo liền sững sờ. Hắn thắng rồi mà chẳng hiểu chuyện gì luôn. Tiểu Lạc bên này nghe được đồng hồ đếm ngược của hệ thống, lập tức cho cánh quạ, ném vào kho đồ của mình. Thực phẩm khó khăn lắm mới kiếm được, không thể bỏ quên. Làm xong cô mới quay sang nói với Lộ Diễn, anh trai, em phải rời đi rồi. Lần chia tay này cô không hề thấy buồn, vì đã biết được sự đặc biệt của anh trai. Cô có linh cảm hai người sẽ còn gặp lại ở bản đồ tiếp theo. Lộ Diễn thì giật giật khóe miệng. Sao hắn cảm thấy trong lòng Tiểu Lạc mình còn không bằng hai cái cánh chim. Hắn có chút mong đợi hỏi, Tiểu Lạc, em không còn lời nào muốn nói với anh sao? Tiểu Lạc chớp mắt, bất ngờ tiến lên một bước kéo áo hắn ra. Sau đó nghiêm túc nói, còn 4 phút 30 giây nữa. Chúng ta chiến nhanh gọn thôi.